Cảm ơn bạn đã ghé thăm kênh. Đừng quên nhấn subscribe để không bỏ lỡ bất kỳ khoảnh khắc nào bạn nhé. Kỷ nguyên băng giá tận thế xuất hiện, ta thức tỉnh hệ thống máy bán hàng vô hạn. Mỗi ngày đều nhận được xu hệ thống, có thể mua mọi thứ trước tận thế. Rau xanh và thịt heo, đồ dùng sinh hoạt, thậm chí cả vũ khí, chỉ cần xu hệ thống đủ nhiều thì thứ gì cũng có thể mua. Hôm nay nhận được 20 đồng, vui lòng kiểm tra, hiện dư 25 đồng. Đúng 0 giờ, hệ thống đã phát xu ngày thứ 3. Tuy mỗi ngày chỉ có 20 đồng ít ỏi, nhưng ít ra vẫn có hy vọng sống sót. Hesi, chỉ là xu hệ thống rốt cuộc đổi kiểu gì? Ta đã thử đủ mọi cách. Tiền mặt trong nhà, nhẫn vàng, đồ gia dụng, thiết bị điện không cái nào đổi được. Sáng sớm hôm sau, dùng vài đồng mua thực phẩm, nấu một nồi cháo thịt. Bỗng nhiên có tiếng gõ cửa. Người đến là hàng xóm Vương Mông, một bác sĩ ngoại khoa. Tiểu Phàm, vết thương của cậu cần tháo chỉ rồi. 1 tuần trước, cùng cha mẹ ra ngoài tìm vật tư thì bị cướp. Để bảo vệ ta, cha mẹ đều bị sát hại. Tiểu Phàm mau chạy đi, con trai đừng trả thù, phải sống cho tốt. Mang theo vết thương chạy về nhà, may mà Vương Mông kịp thời cứu chữa, đưa ta từ Quỷ Môn Quan trở về. Mông tỷ, chị đến rồi. Vào đi, tôi vừa mới vào nhà, đột nhiên chân chị trượt một cái, suýt chút ngã nhào. Chị sao vậy? 2 ngày rồi tôi chưa ăn gì cả. Tôi hơi bất ngờ, dù sao chị cũng là bác sĩ duy nhất khu này, sống nhờ chữa bệnh đổi vật tư, mới sống sót tới giờ. Cháo tôi vừa nấu, chị ăn chút gì trước đi. Thế cậu thì sao? Cứ ăn đi, tôi còn dự trữ mà. Vương Mông nhận lấy bát, nhìn tôi đầy biết ơn, rồi bắt đầu ăn ngay. Ăn xong rồi, chị ấy mở túi y tế, bắt đầu tháo chỉ cho tôi. Ủa, cậu còn tìm được thuốc sao? Lúc trước đi tìm vật tư, tôi có chuẩn bị sẵn. Băng bó rồi, cậu đã khử trùng trước khi nấu chưa? Nấu rồi thì được. Lát nữa sẽ hơi đau đấy, cậu cố chịu chút nhé. Không sao, chị tháo đi. Chốc lát sau xử lý xong vết thương. Sao chị lại rơi vào cảnh 2 ngày không có gì ăn vậy? Còn nhớ thầy Vương tầng 5 không? Nhớ, ông ấy sao rồi? Ông ấy bị thương, chân bị rạch một vết dài 20 cm. Hôm đó ông ấy mang về một túi đồ ăn lớn, nhưng người nhà ông ấy không ai chịu lấy đồ ra chữa trị. 2 hôm trước xác ông ấy bị ném ra ngoài. Tôi lắc đầu thở dài. Vết thương đó tìm Vương Mông vẫn có thể chữa được, nhưng cũng hiểu không thể chữa miễn phí mãi được. Lúc cha mẹ tôi còn sống luôn quan tâm chị ấy, cho nên tôi là người duy nhất được chị ấy chữa miễn phí. Ngày càng nhiều gia đình từ bỏ cứu chữa. Tôi vốn không tích trữ thực phẩm, mất luôn nguồn thực phẩm duy nhất, nên 2 ngày trước là cạn lương thực. Mông tỷ, tiếp theo chị định thế nào? Nếu không ai đến nhờ tôi chữa bệnh, tôi định tham gia đội của khu, ra ngoài tìm vật tư. Mấy tháng nay tôi chỉ quanh quẩn trong khu, chẳng biết gì về thế giới bên ngoài, cũng không biết có ai chấp nhận tôi không. Vương Mông hiểu rõ trong lòng, không có thiết bị y tế, thuốc men cũng đã dùng hết, chị ấy không còn nhiều tác dụng với đội. Thậm chí vẻ ngoài xinh đẹp còn có thể gây thêm nhiều rắc rối. Hiện tại tôi đã có hệ thống, Vương Mông lại là người quen biết lâu năm, đáng tin. Hơn nữa trong tận thế, tôi cần một bác sĩ bên cạnh. Mông tỷ, chị ở lại đi, tôi có tích trữ thực phẩm. Hơn nữa tôi cũng đã hồi phục, đến lúc đó tôi sẽ ra ngoài tìm vật tư. Chị trong nhà giúp tôi. Nghe tôi nói xong, nước mắt Vương Mông kìm nén bao lâu cuối cùng cũng rơi. Sau khi cha mẹ mất tích, trong khu này người duy nhất chị ấy tin tưởng được chỉ có tôi. Tiểu Phàm, cảm ơn cậu. Hi hi, cả khu tìm chị chữa bệnh đều phải trả phí, chỉ mình tôi là miễn phí. Chỉ vì điều này, tôi không thể để cậu gặp chuyện được. Chuyển qua ở đi, 2 người sống chung còn tiết kiệm được nhiều củi nữa. Tôi đi thu dọn đồ đạc dọn sang ngay. Sau khi Vương Mông chuyển đến, cả ngày chị ấy đều bận rộn chẻ củi, nấu ăn, dọn dẹp phòng ốc, chu đáo như một cô vợ nhỏ. Tôi đến, Vương Mông mệt mỏi cả ngày nên ngủ sớm. Lúc tôi chuẩn bị ngủ, thì tiếng thông báo hưng phấn của hệ thống vang lên. Hôm nay hệ thống chuyển vào 40 đồng. Vui lòng kiểm tra. Số dư hiện tại 48 đồng. Vãi, tăng tiền thật kìa. Quá phấn khích khiến tôi bắt đầu phân tích lý do tiền tăng. Hệ thống không thể tự ý cộng thêm, nhất định có quy luật. Suy nghĩ một lúc, tôi nghĩ đến Vương Mông. Chẳng lẽ hành động nhận nuôi Vương Mông khiến hệ thống tăng số tiền mỗi ngày? Ngày hôm sau, tôi làm bộ từ một phòng khóa khác, lấy ra thịt ba chỉ và cải thảo mua từ hệ thống. Vừa thấy nguyên liệu, Vương Mông liền hỏi, vì cải thảo tươi quá, không giống đồ đông lạnh. Thịt ba chỉ thậm chí còn hơi ấm. Mừng ngày đầu chị chuyển đến. Một bữa ăn nhiều như vậy có hơi lãng phí không? Đây là phần cho một bữa thôi, yên tâm đi, thực phẩm tích trữ đủ dùng. Tôi sẽ không tiêu xài bừa bãi đâu. Vậy thì được, tuy có hơi ngạc nhiên,
Nhưng chị ấy không hỏi thêm, ngoan ngoãn bắt đầu nấu cơm. Điểm này tôi rất hài lòng. Tôi lát nữa sẽ đi mượn điện sạc thiết bị. Chị cứ ở nhà đợi tôi. Mục đích sạc điện là để mở chức năng định vị overland trong điện thoại. Lúc trước cha tôi từng đánh dấu một số địa điểm có vật tư, muốn tham gia nhóm có xe đi ra ngoài. Phải chứng minh giá trị bản thân. Những địa điểm vật tư này chính là thư tiến cử. Tôi đi cùng cậu được không? Không cần đâu, bên tòa nhà 3 cũng không có gì đáng ngại. Ăn xong tôi đến căn hộ 304 ở tòa nhà 3. Sạc đầy điện thoại một lần, trả công bằng 2 cân thịt, đắt cắt cổ. Tôi vốn có thể mua sạc dự phòng từ hệ thống, nhưng giá của nó đủ mua 10 cân thịt rồi. Còn máy phát điện, loại rẻ nhất cũng hơn 1.000 tệ, chi bằng tích tiền mua khẩu súng thì thiết thực hơn. Chú Lưu, tình hình hiện tại bên tòa nhà 3 sao rồi? Đợt di dân lớn đã đi mất ngày mồng 1 tháng 3. Số người ở lại đầu tận thế, hơn 200 người, giờ còn chưa đến 50 người sống sót. Cái gọi là di dân lớn ông nói, chính là 3 tháng trước. Khi chuyên gia chính phủ xác định thảm họa tận thế lần này sẽ kéo dài ít nhất vài chục năm, nên đã ra một quyết định khó khăn. Tiến hành di dân toàn quốc, đích đến là các quốc gia gần xích đạo. Chính phủ mở đường đi trước, người dân muốn đi theo. Phải có xe địa hình vượt chướng ngại tốt. Hơn nữa còn phải là xe chạy bằng xăng, còn cần tự chuẩn bị thực phẩm dọc đường. Bên tòa 3 các người đoàn kết thế, mà sống sót chưa đến 50 người sao? Đoàn kết nghĩa là nhiều gánh nặng hơn, xe có thể dùng thì quá ít, vật tư kiếm được chia đều. Đôi khi còn không bằng các người tự thân vận động. Tôi nói chuyện phiếm với ông ta một lúc, rồi quay về nhà, lấy bút ghi lại các địa điểm vật tư đánh dấu trên bản đồ. Sáng hôm sau, tôi đến cổng khu dân cư. Chào anh, đội các anh có người quen không? Tôi ở tòa nhà 6, chú Triệu còn nhớ tôi không? Cháu là Trần Phàm bên tòa 6, cháu có thể đi cùng đội các chú không? Lương thực cháu thu được có thể chia một nửa làm lệ phí. Nửa tiếng sau, tôi đã chặn lại 5-6 nhóm muốn xuất hành. Mỗi nhóm đều đã có nguồn lương thực riêng. Phần lớn không muốn chia sẻ cho người ngoài. Đúng lúc đó, một giọng nói gọi tôi lại. Cậu là Trần Phàm phải không? Là tôi, cậu là ai? Người đó lại gần nhìn kỹ. Là Từ Lượng đầy phấn khích. Hồi nhỏ tụi tôi từng chơi chung. Sau bị tôi đánh một trận thì không qua lại nữa. Tôi cứ tưởng hắn đến kiếm chuyện, nên đã chuẩn bị tinh thần. Phàm ca, là em đây. Xin lỗi chút nhé. Cô gái kia tên là Bạch Tiểu Linh. Năm đó chính là vì Từ Lượng bắt nạt cô ấy, tôi mới ra tay dạy dỗ hắn. Ngẩn người gì vậy? Ha ha. Chẳng lẽ cậu nghĩ bị đánh một trận hồi nhỏ tôi vẫn còn ghi hận à? Cậu xem đi, giờ Tiểu Linh vẫn ở với bọn tôi, sống rất ổn đấy thôi, thẳng thắn ghê. Đi tìm vật tư à? Tụi tôi chỉ có một chiếc xe nát, chen chúc một tí cũng đủ chỗ, cùng đi cho vui. Được thôi, mấy người đi cùng Từ Lượng tôi cũng đều quen, xem như giải tỏa ân oán cũ. Thời kỳ tận thế băng giá bắt đầu, tôi dẫn đội đến được một ao cá phủ xương đầu tiên. Còn bất ngờ thu hoạch được rất nhiều thịt vịt đông lạnh. Phàm ca, trong nhà chỉ còn mình anh thôi à? Ai? Khi ra ngoài tìm vật tư, bố mẹ tôi đã bị rớt. Gia đình các cậu thì sao? Bố tôi khi khoan lớp bằng bắt cá thì bị rơi xuống. Mẹ tôi vì cứu ông ấy cũng chớt theo. Những người khác cũng bắt đầu kể về hoàn cảnh gia đình, đều chớt do tai nạn hoặc bệnh tật. Chỉ có bố mẹ tôi là bị người ta rớt. Sao các cậu lại ra ngoài lập đội riêng? Trước khi khởi động, chúng tôi vì tranh giành đàn lợn chớt ở trang trại khu Nam, đã đánh nhau với một nhóm người, chớt mất 7-8 người. Về sau vì phân chia vật tư không đều, mọi người cãi nhau tan rã, rồi chia thành nhiều nhóm nhỏ. Chúng tôi không hợp với người già, nên tự lập nhóm riêng. Chuyện như vậy nửa năm cũng rất bình thường. Gần đây các cậu đi hướng nào? Đi về phía đông thành phố, khu rừng cách 30 km, thu thập củi, thuận tiện khai hoang. Khai hoang là gì? Là khám phá những nơi chưa ai từng đến, vừa vất vả lại nguy hiểm. Nếu đã lập đội rồi, tôi biết một cái ao cá, có lẽ sau tận thế không nhiều người biết. Mọi người ánh mắt sáng lên, nhiều ao nhỏ phủ tuyết dày, trắng xóa cả một vùng, đến cả chủ áo cá cũng khó tìm được. Phàm ca, hút thuốc đi, cậu còn kiếm được thứ này, khó lắm đó, ha ha ha. Tất cả đều còn trẻ, nhanh chóng tán được bạn gái. 3 tiếng trôi qua vèo vèo, đến nơi tôi nói rồi. Quy tắc cũ, Tử Dương, cậu đứng đây trông xe. Mọi người tiếp tục tiến vào, tìm trong tuyết nửa tiếng. Gần như không chịu nổi thì tôi nhìn thấy vài cây ống sắt đứng trong tuyết. Chính là chỗ này rồi, lấy một ít củi làm ấm trước. Mọi người ấm lên. Tôi bắt đầu chỉ huy theo trí nhớ, bắt đầu đồng loạt hoạt động. Ổ cá. Thấy cá rồi. Mọi người vây lại xem. Ao nhỏ hơn một mẫu mà cá cũng nhiều. Sau đó tiếp tục bắn cá. Trần Tiểu Băng kiểm tra quanh đó, chuẩn bị nấu ăn cho mọi người. Khoan bằng vất vả,
mỗi mười mấy phút lại phải ra gần lửa sưởi ấm. Phàm ca, nhanh đến xem vịt kìa, tớ tìm thấy vịt rồi. Hóa ra là Bạch Tiểu Linh lúc nhặt củi. Thấy một khúc gỗ cắm trong tuyết. Và một cái bẫy nữa, cả một cái lưới theo đó. Bên trong là một nhóm vịt chớt bị bao quanh. Nhìn thấy thu hoạch thế này, mọi người càng chăm chỉ hơn, làm việc đến 4 giờ chiều. Mỗi người vác hàng chục cân trên lưng. Không ai kêu mệt. Trên mặt ai cũng là niềm vui vì thu hoạch. Đồ nhiều quá, sẽ không chở hết. Chỉ còn cách chôn dưới tuyết, lần sau đến lấy. Tử Dương, cậu đi che dấu chân chúng ta vừa đi qua. Làm thêm dấu chân đi ngược chiều. 8 giờ 30 tối, mọi người mới về khu tập thể. Thu hoạch hôm nay chia thành 6 phần. Mỗi người mang về nhà. Mọi người về nghỉ sớm đi. Ngày mai chúng ta đi sớm. Cố gắng mang hết đồ về. Kẻo lâu ngày xảy ra chuyện. Sau một ngày tiếp xúc, tôi đặc biệt tiết lộ mình có vài điểm vật tư. Để họ đến những người sắp hết lương thực đến có hy vọng. Nên khi tôi ra lệnh, không ai phản đối. Ngay cả người lãnh đạo cũ Từ Lượng cũng vậy. Về nhà Vương Mộng giúp tôi tháo đồ trên lưng. Không vì được đồ ăn mà vui, mà là ngay lập tức kiểm tra vết thương cho tôi. Sáng hôm sau tỉnh dậy thấy hệ thống tiền thật sự tăng lên. Một đêm tăng thêm 140 đồng. Ăn sáng do Vương Mộng nấu xong rồi ra ngoài. Chào buổi sáng Phàm ca. Đợi lâu chưa? Chỉ vài phút là các cậu tới. Tôi lấy ra một đôi giày đi nước đưa cho Trần Bảo Thịnh. Haha, vừa thừa một đôi. Cậu đổi đi, không thì chân bị đóng băng mất. Tháo đồ đi Phàm ca, đôi giày này mua từ hệ thống giá 30 đồng. Giờ mỗi ngày thu nhập 140 đồng. Tôi không tiếc tiền mua cho đồng đội một đôi giày. Tôi có một nhà dưới lâu, chắc các cậu đều biết. Đứa nhỏ vài năm trước leo cành ngã gãy chân đó. Tôi biết. Năm này chắc cũng 15, 16 tuổi Sao rồi. tự nhiên lại nhắc đến nó? Tôi nghĩ là thế này. Bên ngoài có một số thế lực rất lớn. Nếu một ngày nào đó chúng ta gặp chuyện lớn thì... Bây giờ được gọi là tận thế. Còn chúng ta, con người là loài sống tập thể. Mỗi người chiến đấu một mình chắc chắn không lâu dài. Nếu có điều kiện, tôi nghĩ chúng ta nên mở rộng đội nhóm. Tôi nhìn mọi người, quan sát phản ứng của họ. Tôi muốn đưa đứa nhỏ đó vào, tôi khá hiểu nó. Con người không có vấn đề, tất nhiên cuối cùng vẫn là các cậu quyết định. Tôi hiểu rồi, việc tăng người không thể một mình quyết định. Hơn nữa xe vẫn là của Từ Lượng. Tôi không phản đối. Tôi thấy Phàm ca nói rất có lý. Tôi cũng nghĩ nên như vậy. Nếu không có Phàm ca tham gia, hôm qua chúng ta có thể không thu hoạch được gì. Đã nói đứa nhỏ đó được thì được, nhưng giờ có vấn đề thực tế. Thêm đứa nhỏ là 7 người rồi. Xe ngồi không vừa, về chuyện xe tôi có cách. Chỉ là chưa đến lúc thôi. Mọi người nghe theo Phàm ca, được sự đồng thuận của mọi người, tôi ngay lập tức quay về nhà số 6, gõ cửa nhà Tử Huyên. Phàm ca có việc gì sao? Tôi với vài người ở nhà số 6 gần đây thành nhóm đi tìm vật tư, muốn mở rộng đội nhóm, muốn gia nhập không? Nói xong thì trong nhà im lặng vài chục giây. Rồi cửa mở ra. Tiểu Phàm vào trong nói chuyện tiếp. Vào nhà rồi, nhìn một phát thấy trên ban công có một xác chết. Là chồng của tôi. Tôi định đợi qua cơn bão tuyết mới chôn ông ấy. An ủi vài câu, nói ý định dẫn Từ Huyên ra ngoài tìm vật tư. Cảm ơn cậu Tiểu Phàm, cậu là đứa trẻ tốt. Từ Huyên xin cúi đầu với Phàm ca. Từ giờ về sau nghe lời anh ấy, nghe chưa? Từ Huyên nghe xong, không nói gì lập tức quỳ xuống. Tôi muốn đỡ lên, bà lão giữ tôi lại. Cuối cùng tôi vẫy 3 cái rồi thở dài. Dẫn Từ Huyên đi tìm Từ Lượng cùng họ. Hôm nay không phải khai phá đất mới, dễ thở hơn hôm qua một chút. Từ Huyên để chứng tỏ không phải gánh nặng, không từ chối yêu cầu giảm bớt đồ của chúng tôi. Cắn răng cùng mọi người bê đồ ra bên xe. Trở về khu dân cư đã là hơn 7 giờ tối. Từ Huyên có việc đến tìm tôi. Ngày mai tôi sẽ đến gõ cửa cậu lại đi cùng tôi, đừng tự ý ra ngoài một mình. Biết rồi, Phàm ca, về nhà tận hưởng nước ngâm chân do Vương Mông chuẩn bị. Bên ngoài đột nhiên nghe tiếng gõ cửa. Ai đó? Tôi tìm Phàm ca. Tôi là Tử Huyên. Tử Huyên có việc gì sao? Tôi không mở cửa, bởi vì trước đây đã có việc dùng người quen để lừa. Đó là chuyện đã xảy ra. Phàm ca, tôi tự mình đến. Bà nội tôi mất rồi. Tôi sửng sốt, hôm nay gặp bà nội cậu, cảm thấy có điều gì đó không ổn. Không ngờ bà ấy không muốn làm gánh nặng cho Tử Huyên, đã gửi cậu ấy cho mình. Sau khi đảm bảo an toàn, tôi mở cửa. Bà nội cậu hôm nay không khỏe sao? Chuyện gì vậy? Tôi về nhà tìm thấy bà nội trên ban công. Bà ấy ôm xác ông nội mà ra đi. Đây là thư bà ấy để lại cho cậu. Nội dung thư giống như tôi dự đoán, nhưng phần sau có một tin khiến tôi rất bất ngờ. Nội dung này đừng nói với người khác. Tôi biết rồi,
Vậy nên tôi xem xong liền đến tìm cậu. Tử Huyên. Từ nay tôi là anh cậu. Mạnh mẽ lên, chúng ta đều phải sống sót. Súng và xe chạy xăng chính là niềm tự tin lớn nhất để sinh tồn trong tận thế. Chỉ với một khẩu súng lục, tôi đã thu được 6 chiếc xe chạy xăng cùng rất nhiều vật tư. Hôm nay tôi muốn đi kiểm tra khu biệt thự núi Thiên Trì. Sẽ không lâu đâu nhỉ? Tôi lo không kịp về trước bình minh. Đi đó để tìm một vật. Chắc không mất nhiều thời gian đâu. Được rồi, Phạm ca, cậu sắp xếp. Bà nội của Tử Huyên là người giúp việc trong một gia đình giàu có lần làm vệ sinh. Vô tình phát hiện chủ nhà giấu một khẩu súng trong biệt thự. Khi tận thế xảy ra, gia đình đó khẩu súng vẫn còn trong biệt thự. Bình thường đi đâu lấy xăng? Có biết chỗ Gaza đối diện khu đỉnh Thịnh không? Có chút ấn tượng. Chủ Gaza, không biết lấy dầu ở đâu nhiều vậy? Mọi người quanh đây đều đến đó lấy xăng. Đi đổ xăng họ tính phí sao? Đổi không 8 cân thịt lấy 1 lít xăng. Tôi nghe xong tưởng tượng trong lòng. Tưởng tượng một chút. Tỷ lệ giá cả cũng giống như trước tận thế. Cũng làm tôi thôi nghĩ đến việc dùng hệ thống mua vật tư để bán lại. Ý định đó tiêu tan rồi. Về chuyện dầu, tôi cũng định nói với cậu. Nhà tôi còn lại 4 thùng dầu cuối cùng. Chỉ đủ đi được 800 cây số thôi. Ngày mai chúng ta phải tính chuyện tiếp dầu rồi. Gaza đó kinh doanh công khai như vậy. Không sợ bị ai động đến sao? Gaza có hơn 10 người canh cổng sắt. Không phải ai cũng có thể dễ dàng động vào họ. Cộng thêm người trong vòng vài km đều dựa vào họ để lấy xăng. Động vào họ chắc chắn sẽ gây phẫn nộ. Tử Lượng nói đúng rồi. Giống như Vương Mông vậy. Tại sao lâu như vậy không ai làm hại anh ta cũng cùng lý do đó. Dù không thể cho anh ta thức ăn, cũng không cho phép bác sĩ duy nhất trong khu mất mạng. Bất giác đã đến khu biệt thự núi Thiên Trì. Phạm ca bây giờ tính sao? Tử Lượng, Tử Dương, theo tôi lên trên. Những người khác ở lại canh xe. 3 người mang theo 3 cái rìu cứu hỏa, trang bị nhẹ. 10 mấy phút đến nơi. Biệt thự đã mục nát. Toàn bộ khu biệt thự không còn một căn nhà nguyên vẹn. Sau khi tận thế đến, có rất nhiều người muốn báo thù và khôi phục. Điều đầu tiên họ nghĩ đến là chiếm đoạt khu giàu có. Sống ở đây chẳng khác gì bia đỡ đạn. Tôi một mình lên tầng 3 phòng ngủ chính, tránh tấm trần ở góc. Với tay mò mẫm, khi cảm nhận được cảm giác kim loại trên tay, biết mình đã chạm được đồ, một khẩu súng lục cùng một hộp đạn, cảm giác an toàn tràn đầy. Phạm ca sao rồi? Cậu tìm được thứ cần tìm chưa? Tôi không giấu cậu, lôi khẩu súng ra khỏi người. Ngay lập tức trong xe vang lên tiếng chốt tiệt. Dù có súng, cũng không dám chắc chúng ta hoàn toàn an toàn, bởi vì ta cũng không dám chắc các thế lực khác cũng có súng. Mọi người đừng vì thế mà lơ là cảnh giác. Phán đoán rõ ràng, mọi người trả lời đều rất hưng phấn. Nhanh chóng đến được ao cá. Phân công công việc rõ ràng như trước. Bởi vì đi tìm súng mất thời gian nên đào cá bị trễ. Trở về lúc đã là 6 giờ chiều. Trời đã tối rồi, nếu không sẽ xảy ra chuyện ngoài ý muốn. Bỗng nhiên phía trước chiếu lên một dãy đèn không báo trước. Muốn lùi xe, phía sau cũng đồng loạt bật đèn. Phạm ca tính sao? Cầm vũ khí xuống xe, chạy vào đống tuyết bên cạnh. Cảnh này quá quen thuộc. Ngày xưa mình và bố mẹ cũng bị kẹp giữa như thế này. Đối phương tổng cộng 6 chiếc xe, hơn 20 người ào xuống xe. Thấy chúng tôi không đi xa, họ cũng không vội. Kiểm tra đồ trong xe xong, mới thong thả tiến về phía chúng tôi. Được rồi, các người biết điều rồi. Xe và đồ chúng ta mang hết rồi. Chúng tôi cũng không làm khó các người, đứng đó đừng động đậy. Nói xong, hắn không thèm nhìn chúng tôi. Quay người đầy uy quyền. Tử Lượng và mọi người thấy tôi dẫn đầu chạy, nghĩ rằng chỉ có thể bất lực nhìn xe và đồ bị cướp. Khi họ thất vọng về tôi nhất, tôi bất ngờ rút súng ra. Tiếng súng vang lên phá tan đêm lạnh giá. Súng còn bắn tiếp kìa. Dù là lần đầu có súng, nhưng chẳng có ai. Chết tiệt, có súng thật rồi. Chạy đi, bọn họ chưa gặp tình huống này bao giờ. Trước đây họ dùng ưu thế về số lượng, dùng vũ khí lạnh tay không bắt nạt người thường. Nhân lúc tôi thấy đạn, có người chạy lên một chiếc xe định chạy trốn. Ai ngờ đạp ga xe lao thẳng vào đống tuyết. Hi hi, cho cậu cơ hội mà cậu cũng vô dụng. Còn đứng đấy làm gì? 2 người các cậu đi đưa hắn lại đây. 2 người được tôi gọi tỉnh khỏi ngẩn ngơ. Là 2 người lính cứu hỏa giận dữ lao tới. Anh lớn tha mạng, tôi chỉ làm theo lệnh thôi. Xin ông tha cho tôi. Tôi phớt lờ lời cầu xin của hắn, hét lớn với những người trốn sau xe. Các người định đối đầu với tôi suốt đêm sao? Ra đi, những người sau xe có dám ra không? Vượt qua xe hét to gấu xấu xa. Tôi gọi Tử Lượng đến, thì thầm vài câu vào tai hắn. Tử Lượng nghe xong mắt liền dữ dội. Gật đầu rồi đi.
thấy Tử Lượng lên chiếc xe của đối phương, đạp ga lao về phía nhóm chắn sau xe. Không thể cản được, chỉ biết đuổi theo. Tôi vừa tiến lên vừa bắn. Toàn bộ vụ đụng độ chỉ mất 20 phút, cuộc chiến kết thúc tại đây. Hơn 20 xác chết được dọn lên, ngay cả Bạch Tiểu Linh cũng tự tay chém chết một người. Tôi rất hài lòng vì đội của mình không có kẻ nhát gan. Tử Lượng đi kéo chiếc xe bị mắc kẹt kia ra. Được rồi, Phàm ca, Tiểu Linh, Tử Huyên, đi xem 3 chiếc xe bị hư hỏng kia. Tất cả đồ còn dùng được trên đó đem ra hết. Được rồi, Phàm ca, các cậu mau lại đây nhanh nào. Tử Dương, các cậu 3 người đi lột quần áo của những thi thể bị hư hại không nghiêm trọng. Đừng để lãng phí vật tư. Được rồi, Phàm ca, mọi người nhận lệnh. Tản ra làm việc. Các người là từ đâu tới? Đặc biệt đến cướp của chúng tôi à? Chúng tôi là công ty vận tải gần đây. Lợi dụng trời tối ra cướp, đội các người lẻ loi thế này. Anh lớn, xin tha cho tôi đi. Thật sự không phải cố tình nhắm vào các người. Chưa kịp nói hết câu, tôi đã đâm dao găm vào thái dương hắn một cách mạnh mẽ. Dọn dẹp chiến trường xong, sắp xếp lại chỗ đứng. 9 giờ tối mới bắt đầu quay trở về. Hiện tại trên 4 chiếc xe, mọi người đều có bộ đàm, tổng cộng cướp được 8 cái. Tử Lượng, chiếc vai dâu này hơn hẳn chiếc yêu xà u của cậu nhiều. Cậu nói không phải là nói linh tinh à? Nói thế mới đúng, nếu không nhờ chiếc xe cũ này mười mấy năm tuổi, chúng ta đã đói chết từ lâu rồi. Lúc đầu xin người như chó, giờ dùng xong lại chê người xấu, chỉ hỏi về hiệu suất trên tuyết. Đừng nóng, mẹ ha ha. Phàm ca, chiếc Wrangler của anh thế nào? Để ngày nào đó tôi đổi lái thử. Hi hi, từ ngày mai cho cậu lái đến khi mệt mới thôi. Ngày mai chúng ta nghỉ ngơi một ngày, sắp xếp lại thu hoạch hôm nay. Một trận chiến bất ngờ. Đội thu về 3 chiếc xe chạy xăng, cùng với rất nhiều vật tư. Ngày mai chúng ta nghỉ một ngày, sắp xếp lại thu hoạch hôm nay. Phàm ca, tôi và Bảo Thịnh ở lại canh kho. 4 chiếc xe quá to, tôi sợ có người để mắt tới. Cũng được, có gì gọi qua bộ đàm. Được rồi, Phàm ca, về đến nhà thấy tôi đầy mứu. Vương Mộng lập tức lao đến kiểm tra. Tiểu Phàm, anh bị thương rồi, về muộn vậy. Chuyện gì đã xảy ra? Mộng tỷ, tôi không sao. Trên đường có chút sự cố, đã giải quyết xong rồi. Không sao là tốt rồi, đói rồi phải không? Mau ăn đi. Nhìn thấy Vương Mộng xinh đẹp hiền thục, tôi đột nhiên có thêm một lý do để về nhà. Mộng tỷ, ngày mai đi cùng tôi, đi kiểm tra sức khỏe cho gia đình của mấy người bạn nhỏ của tôi. Sáng hôm sau 7 giờ bị bộ đàm đánh thức. Những người khác làm sao chống lại sự cám dỗ của đống vật tư đó. Đã sớm đến kho chờ đợi. Mấy người dọn dẹp xong vật tư, ngồi quay quanh đống lửa. 17 áo khoác chống gió, 13 quần chống gió, 19 dao chặt cán dài, 5 dao mở nối dài 80 cm, 11 dao cán ngắn, 8 bộ đàm, 17 pin dự phòng, 80 kg bánh quy nén, 2 thùng dụng cụ sửa xe, 1 lèo lớn, các loại dụng cụ nấu ăn ngoài trời. Bạch Tiểu Linh đọc xong danh sách vật tư, có những thứ này, trong thời gian tới, chỉ cần tập trung vào thức ăn và củi thôi. Mọi người về nghỉ ngơi đi. Tôi cùng Tử Lượng đi lấy dầu máy, nhờ xưởng sửa xe bảo dưỡng giúp, xong quay lại sẽ gọi mọi người. Cách 3 km, xưởng sửa xe Dịch Tân. Tử Lượng nói chuyện vài câu với bên kia, rồi lái xe vào bên trong. Không biết ông chủ xưởng sửa xe đi đâu mà kiếm được 6 chiếc xe bồn chở dầu. Đám người này chắc chắn biết một điểm lấy dầu bí mật. Thảo nào có thể sống bằng nghề bán dầu. Sư phụ, bên ngoài lạnh lắm, tôi đợi trong văn phòng của mấy anh được không? Vào với tôi đi. Sau khi vào tôi sững người. Phòng đã được cải tạo có nhiệt độ trên 15 độ. Nhà chúng tôi dùng toàn bộ máy sưởi điện. Để duy trì phát điện thì máy phát phải hoạt động liên tục. Tốn dầu lắm. Hệ thống như vậy chắc tốn điện lắm nhỉ. Thấy tôi chỉ là một thằng nhóc, lại đang rảnh rỗi. Anh ta bắt đầu trò chuyện với tôi. Trong lúc tán gẫu tôi biết được một tin chấn động. Những căn phòng khác đều được họ dùng để nuôi và trồng cây trong nhà. Sư phụ, ông chủ các anh là ai vậy? Tôi có thể gặp một chút không? Chưa kịp để anh ta nghi ngờ, tôi đã nói tiếp. Là thế này, tôi đã lấy được nhiều hạt giống cây trồng ngay từ những ngày đầu tận thế. Đến giờ vẫn đang được bảo quản trong bao nhiệt trên rừng. Nhưng hiện tại tôi chưa chuẩn bị xong thiết bị trồng trọt. Tôi muốn mang một ít hạt giống đến để các anh trồng thử. Xem những hạt giống tôi lưu trữ, đến nay còn dùng được không? Nếu vẫn nảy mầm được, sau này chúng ta có thể giao dịch. Ví dụ dùng hạt giống để đổi lấy nhiên liệu của các anh. Lúc này một người đàn ông hỏi bước ra. Tôi là ông chủ của xưởng sửa xe này. Tôi tên Hoàng Diệp, còn cậu xưng hô thế nào? Trần Phàm, huynh đệ họ Trần, bên này là anh Minh đang pha trà. Nghe nói tôi có hạt giống, thái độ của cả nhóm người bỗng thay đổi hoàn toàn. Cải bó xôi, rau xà lách, cần tây, giá đỗ, cả củ cải tôi đều có. Tôi luôn chuẩn bị những thứ đó, chính là để phục vụ cho việc trồng trọt trong nhà. Cậu có bao nhiêu hạt giống?
Rất nhiều, chỉ là chưa có điều kiện để trồng. Huynh đệ, không giấu gì cậu. Ở đây chúng tôi có hơn 20 mạng người. Lượng lương thực dự trữ khi xưa gần cạn rồi. Người ngoài nhìn vào tưởng chúng tôi sống tốt hơn người khác. Nhưng thực ra ai cũng hiểu rõ, tiếp tục như thế thì cũng chết hết. Ông chủ rất chân thành, không vòng vo nhiều. Chỉ cần kiểm soát được tôi, rồi ép tôi đi lấy hạt giống. Chuyện như thế, chỉ có người trong giai đoạn đầu tận thế mới làm ra nổi. Bây giờ khi lập nhóm có một quy tắc bất thành văn. Chỉ cần đồng đội bị khống chế, thì để giữ lấy vật tư, mọi người trong đội có thể mặc kệ sự sống chết của người bị đe dọa. Chút nữa bảo dưỡng xong tôi sẽ về mang ít cho các anh. Rất nhanh chiếc xe đã được sửa xong. Ông chủ nói không lấy đồng nào tiền công 1 cân thịt cả. Nhưng tôi vẫn thẳng thừng ném lại một con cá hơn 2 cân rồi rời đi. Hơn 10 phút sau, tôi quay lại lần nữa, lấy ra 2 túi hạt giống rau. Huynh đệ Trần, mấy thứ này thật sự tặng miễn phí cho chúng tôi sao? Thật đấy, nếu hạt giống có thể nảy mầm, sau này chúng ta sẽ hợp tác lâu dài, coi như là của ra mắt. Chỉ tốn hơn chục đồng trong hệ thống là có thể đổi lấy. Tình cảm của đám người này đối với tôi thì rất đáng giá. Sau khi về lại khu dân cư, tôi bảo với các bạn phải dẫn theo Vương Mông đi kiểm tra sức khỏe cho người thân của họ. Trước tiên đến nhà Bạch Tiểu Linh. Cha cô ta bị tê còng 3 ngón chân từ 2 tháng trước. Sau đó là lại đến nhà cậu ấy còn có ông bà. Tiếp theo là mẹ của Tử Dương. Ai cũng lo lắng cho tôi hết mức. Tử Lượng và Trần Bảo Thịnh thì không được may mắn như vậy. Người thân ruột thịt đều đã mất. Tình cảnh giống hệt tôi. Buổi trưa tại nhà Bạch Tiểu Linh, tôi đã mua gần 200 đồng tiền nguyên liệu từ hệ thống. Gọi toàn bộ bạn bè trong nhóm và người thân của họ đến. 12 người ngồi ăn cùng nhau, vô cùng náo nhiệt. Ăn mãi đến tận 3 giờ chiều, hôm nay tạm thời đến đây thôi. Một lát nữa chúng ta đi cải tạo lại kho hàng. Trong kho có máy phát điện và máy hàn. Mọi người cùng nhau hoàn thành việc cải tạo kho. Chỉ cần không có thuốc nổ gì đó, thì đừng hòng cậy được cánh cửa kho. Một đêm yên bình, sáng hôm sau khi tôi tỉnh dậy, hệ thống lại mang đến cho tôi một bất ngờ. Chúc mừng ký chủ, vượt mốc hạ gục hơn 10 người, phần thưởng, nâng cấp đội ngũ. Mỗi người thêm vào, mỗi ngày hệ thống thưởng 100 đồng tiền hệ thống. Hôm nay đã nhận được 1.300 đồng tiền hệ thống. Nghĩ lại hồi đầu mỗi ngày chỉ có 20 đồng, từng bị mắng là hệ thống này phế vật. Ha giờ xem ra cái quẻ này cũng không đơn giản đâu. 3 ngày tiếp theo, tôi và vài người bạn ngày nào cũng lặp lại việc như nhau. Cuối cùng cũng vớt hết cá và vịt trong cái ao đó. Tiền hệ thống của tôi cũng vượt mốc 5.000. Phàm ca, chúng ta lại phải chuẩn bị nhiên liệu rồi. Thực ra tôi biết một trạm xăng trên núi ở vùng ngoại ô phía tây thành phố. Xe bình thường không thể lên được, nên tôi dự định ngày mai đến xưởng sửa xe, nói chuyện với họ về việc cải tạo xe. Tiểu Phàm, hôm nay lại có người đến nhờ tôi chữa bệnh. Người ở tòa 18 là một cựu quân nhân. Nhưng triệu chứng của mẹ anh ta có vẻ là viêm phổi. Tôi cũng không có cách nào. Ban đầu tôi không để tâm lắm, nhưng khi nghe đến thân phận của người đó thì trong lòng tôi có suy tính khác. Có thể kéo được quân nhân được huấn luyện bài bản vào nhóm mới tăng khả năng trả thù thành công. Tôi lập tức hỏi Vương Mông về cách trị bệnh này. Cậu ấy nói triệu chứng mới xuất hiện 2-3 ngày nay. Nếu lạc quan thì trước tận thế chỉ cần loại thuốc kháng sinh vài chục đồng là chữa khỏi. Còn nếu nghiêm trọng thì đành chịu. Cậu còn nhớ tên thuốc không? Vương Mông nói ra tên của 2 loại thuốc. Tôi giả vờ ra dáng từ phòng khóa lấy ra đúng 2 loại thuốc đó. Trò chuyện vài câu xã giao với đối phương, biết được vợ con và cha của anh ấy đều đã mất. Chỉ còn lại người mẹ. Tôi có thể trả công chữa trị bằng 1 cân gạo thôi. Không cần, bọn tôi không thiếu chút này. Nếu cậu đã không còn lương thực, tại sao vẫn muốn cứu mẹ mình? Trước đây tôi đã hiến dâng tất cả cho Tổ quốc. Chưa từng báo hiếu được gì, bây giờ chỉ còn lại mẹ tôi. Tôi không thể để bà chết trước tôi. Mọi người có mặt đều bị câu nói ấy chặn đến tận sâu trong lòng. Nửa tháng trước, cha mẹ tôi và cha mẹ anh ấy trên đường vận chuyển vật tư về, bị người ta để ý, họ đều chết trong cuộc xung đột đó. Chỉ còn tôi sống sót trở về. Đám người đó là của công ty đòi nợ. Tôi biết bọn chúng, nghe nói chúng còn giữ nhiều tù nhân. Phần lớn là phụ nữ. Tôi có cách lấy được một khẩu súng. Tôi cần vài người như cậu cùng tôi tiêu diệt bọn chúng. Dù sao thì sớm muộn gì cũng chết. Nếu trước khi chết có thể rớt được chúng thì tôi không ngại. Ai nói sớm muộn gì cũng chết. Tôi có cách để sống sót qua thời kỳ này. Còn về phương pháp gì, bây giờ chưa tiện tiết lộ. Xin tiên sinh Trần cứu mẹ tôi. Từ nay mạng của Chu Hiền Đức này là của ngài. Cuộc nói chuyện giữa tôi và Chu Hiền Đức cũng khiến Từ Lượng và mấy người khác hiểu ra tại sao mỗi lần tôi chỉ dẫn Từ Huyên đi tập bắn. Thì ra là vì chúng tôi có kẻ thù chung. Anh Phàm chưa bao giờ xem chúng tôi là người ngoài. Nếu anh muốn đi báo thù, tính cả tôi nữa. Còn tôi cũng sẽ đi. Tôi gật đầu với mọi người. Sau đó lấy ra bộ đàm cuối cùng, đưa cho Chu Hiển Đức. Cái này,
cậu cầm lấy. Thời gian tới hãy đi tìm vật tư cùng bọn tôi. Trước khi đi, tôi để lại ít đồ ăn. 10 cân gạo, 2 con vịt, 5 con cá. Con trai à, Tiểu Phàm là đứa trẻ tốt. Đã nhận ơn của nó, sau này phải báo đáp người ta đàng hoàng. Nghe rõ chưa? Mẹ, con biết nên làm gì. Nửa đêm, tính cả mẹ con Chu Hệ thống phát đúng giờ, cho tôi 1.500 xu hệ thống. Tôi mở danh sách vũ khí, X47 giá 3.500 xu khiến tôi động lòng. Tiếp tục tích lũy thêm một thời gian nữa là có thể nghĩ đến chuyện báo thù. Ban ngày, tôi hẹn các đồng đội lấy 4 chiếc xe đã cải tạo xong. Tất cả xe có xích chống trượt đều được đưa về Gaza. Anh Phàm, có bộ xích này rồi, chúng ta có thể đến. Nhiều khu vực chưa ai khai thác. Ngày mai, chúng ta sẽ đến trạm xăng ở vùng ngoại ông xem thử. Mọi người về nghỉ sớm đi. Tôi và Bảo Thịnh đều không còn người thân. Những ngày này toàn ngủ trong Gaza. Tư Lượng nói làm tôi bỗng nhận ra một điều. Có lẽ có thể tập hợp mọi người lại, xây dựng một nơi trú ẩn, vừa cải thiện điều kiện sống, vừa giúp mọi người không còn lo lắng. Về nhà, tôi mở hệ thống lên, quả nhiên có một nơi trú ẩn, nhưng khi thấy giá cả thì tôi lập tức từ bỏ. Một căn trú ẩn tốn đến cả triệu xu hệ thống, chắc để dành đến 5 khỉ mới đủ. Có vẻ phải nghĩ cách khác thôi. Ngay tận thế băng giá ập đến, tôi thức tỉnh hệ thống máy bán hàng. Mỗi khi thêm một người vào đội, điểm thưởng hàng ngày từ hệ thống cũng tăng lên. 50 điểm là ăn được một bữa lẩu. 500 điểm là đổ đầy một bình xăng. 2.000 điểm là đổi được một khẩu súng. Người khác còn đang đói rét run rẩy, còn cuộc sống ngày tận thế của tôi mới chỉ bắt đầu. Một đoàn 4 chiếc xe cải tạo đi tới hồ chứa ở phía nam thành phố, vì vị trí hẻo lánh. Đường đi cũng rất gồ ghề, khiến nhiều người nhìn thấy đều ngần ngại không dám tiến lên. Xe jeep của Tử Dương thử đi trước, mọi người đợi ở đây nhé. Dù đã lắp xích chống trượt, nhưng dốc quá lớn. Sau hơn nửa tiếng, cuối cùng chiếc xe đầu tiên đã leo lên thành công, còn lại thì đơn giản hơn, chỉ cần nối dây kéo lại với nhau. Dùng xe trước kéo xe sau làm lần lượt đưa 3 chiếc xe còn lại lên cùng. Anh Phàm nói thấy trên vài cái cây có dấu vết dây buộc, như kiểu đã từng có người dùng cách này leo lên, có vẻ như đã từng có người lên đây bằng phương pháp này. 6 cây số tiếp theo, mọi người mất hơn 3 tiếng mới lại đến bờ hồ chứa nước. Khi đến đây mới phát hiện một đội xe khác đang đóng quân lại. Có thể thấy xe họ đã đậu ở đây rất lâu rồi. Chào bạn, tôi có thể lên nói chuyện không? Chỉ cần một người lên thôi, chúng tôi không có ác ý, bị mắc kẹt ở đây, không thể ra ngoài. Các bạn đến đây bao lâu rồi? Nửa tháng rồi, may mà hồ này có đủ nước mưa, nên chúng tôi mới duy trì được đến giờ. Lúc vào có một đoạn dốc xuống khoảng 300 mét. Quả thực rất lạnh, khi về thì phải leo dốc lên. Xe của họ không thể leo lên được. Hiện tại chúng tôi đã bắt được khoảng 600 cân cá. Nếu có thể giúp chúng tôi thoát ra ngoài, chia cho các bạn một nửa, được không? Được, nhưng tôi phải xem xét tình hình đã. Khi chúng tôi đi sẽ mang các bạn theo. 10 mấy phút sau, trong căn nhà nhỏ bên hồ, mọi người ngồi quanh đống lửa. Tôi đã biết được, người đứng đầu nhóm này tên là Tần Nguyệt. Trước khi tận thế là đội trưởng đội xe buýt. Còn những người khác là những người sống sót trong khu nhà tập thể công ty ấy. Dẫn tôi đi xem nơi các bạn đào cá. Đường vào núi khó đi, khó khăn trong việc khai thác, biết vậy chúng tôi đã không vào đây. Quả thật không đáng. Nhưng dấu hiệu đều cho thấy Tần Nguyệt không nói dối. Khi tôi định giúp họ quay về, đổi lấy 300 cân cá làm thù lao, nhóm người này lại bắt đầu cãi nhau. Không có xe thì làm sao chúng ta sống được? Tôi thà ở lại đây còn hơn. Tần Nguyệt, nếu muốn đi thì 300 cân cá đó tự cậu đem đi. Phần của chúng tôi không được động đến. Ra ngoài rồi còn tính cách khác. Ở đây chỉ có một con đường chết thôi. Gia đình bên ngoài các người không quan tâm sao? Nhưng không thể lấy nửa số cá cho Tần Nguyệt được. Chúng tôi đã vất vả đào bởi mấy chục ngày mới có được chút thành của này. Sao một câu của anh lại muốn vứt đi một nửa như vậy? Ông Trần, chắc ông coi tôi là trò cười rồi. Tôi phải giải quyết vấn đề nhà mình trước. Xin ông đợi chút, giờ về còn sớm mà. Tôi sẽ đi một vòng quanh hồ, xem có gì thu hoạch thêm không. Các người cứ rớt đi, chẳng qua là đưa chúng tôi đi một chuyến thôi mà. Nếu muốn chia một nửa thành quả của chúng tôi, anh thật vô nhân tính. Một cái tát đập mạnh vào mặt người phụ nữ quát tháo kia. Chuyện tranh cãi giữa chúng tôi có liên quan gì đến ông Trần? Tần Nguyệt dù đã đánh anh ta, nhưng ý định là để bảo vệ anh ta. Dù sao khẩu súng tôi có, trước khi vào nhà đã bị lộ rồi. Tần Nguyệt, đồ khốn nạn kia, lúc này không giúp chúng tôi. Nói chuyện lại theo phe người ngoài. Tao với mày quyết một phen, để dỗ tôi. Tần Nguyệt và nhóm người đã ra tay giữ anh ta lại. Nhìn cảnh người phụ nữ thê thảm, tôi chỉ biết cười khổ lắc đầu. Rời khỏi căn nhà nhỏ, Tần Nguyệt lập tức chạy ra xin lỗi. Hy vọng ông Trần đừng để bụng chuyện đó. Thời cuộc này dễ khiến người ta phát điên.
tôi không nhỏ nhen vậy đâu, nếu các anh muốn đi trước 3 giờ. Chuẩn bị sẵn 300 cân cá, nói xong, dẫn vài người lái xe đi một vòng quanh hồ. Quay lại căn nhà nhỏ, Tần Nguyệt cùng mọi người đã chuẩn bị xong. Ông Trần, lúc này tôi quá nóng này. Xin ông đừng để tâm lời tôi nói. Tôi vốn không coi đó là chuyện lớn, cười cho qua luôn. Chiều tôi đến khu nhà tập thể công ty xe buýt. Khi lấy vật tư, Tần Nguyệt đến bên tôi. Ông Trần, xe của chúng tôi không thể bỏ lại đó. Nếu không thì chúng tôi không thể sống được. Ngày mai có thể chở chúng tôi vào lại không? 5 ngày sau, chúng tôi sẽ trả 300 cân cá cho ông như lần trước. Thế nào? Tôi suy nghĩ rồi. Gật đầu đồng ý, rồi dẫn đội nhóm rời đi. Anh ấy sao phải tốn nhiều cá như vậy? Để đưa chúng tôi đi một chuyến, tôi tin rằng bất cứ đội nào có khả năng vào được. Chỉ cần 880 cân cá là đủ rồi. Anh hiểu cái gì chứ? Họ hoàn toàn có thể rớt hết chúng ta. Độc chiếm số cá đó, nhưng họ không làm như vậy. Hơn nữa người sáng mắt đều nhìn ra, tôi không có gần 1 tấn cá. Thực tế chỉ đưa 300 cân thôi. Các anh nghĩ ông Trần không biết sao? Ông ta chẳng thèm quan tâm đến số vật tư nhỏ nhoi này của chúng ta. Tôi đưa ra điều kiện này chỉ là để tạo mối quan hệ tốt hơn với ông Trần thôi. Anh Tần Nguyệt, anh có suy nghĩ gì không? Sắp tới chúng ta sẽ còn tiếp xúc với ông Trần. Tôi sẽ tìm cơ hội dẫn mọi người gia nhập cùng ông ta. Mọi người thấy sao? Nghe Tần Nguyệt phân tích vậy, mọi người đều đồng ý. Đêm khuya vẫn nhận được 1.500 đồng hệ thống. Rõ ràng mối quan hệ với Tần Nguyệt này không đủ điều kiện nhận thưởng của hệ thống. Dùng 5.000 mua 3 khẩu súng lục, 6 hộp đạn. Thế giới tận thế lạnh giá, tôi tích đủ 20.000 điểm làm vốn. Chuẩn bị đấu giá với 2 đại gia tộc. Tranh giành nơi trú ẩn cuối cùng. Phàm ca, lẩu này thật chứ? Cả bàn đồ ăn này mang ra ngoài đổi được ít nhất 10 thùng mì ăn liền. Quá xa xỉ rồi. Tôi lấy ra 3 khẩu súng mua tối qua. Trần Bảo Thịnh, Từ Lượng mỗi người 1 khẩu. Ngày mai để Từ Lượng dẫn mọi người luyện tập cách sử dụng súng. Sau này chúng ta những người cốt cán đều được trang bị súng. Vương ca, anh lấy súng ở đâu vậy? Đúng lúc tôi sẽ nói cho mọi người biết. Tôi đảm bảo mọi người không chết đói. Bây giờ cũng phải đảm bảo an toàn cho mọi người. Ăn no uống đủ. Nói đến vấn đề thứ 2 của bữa tụ họp hôm nay. Chúng ta sống rải rác từng nhà từng ngõ. Không chỉ không an toàn, mà còn rất bất tiện. Tôi muốn tập hợp mọi người lại xây dựng một nơi trú ẩn. Phàm ca, tôi cũng đã nghĩ đến chuyện này từ lâu. Các thế lực khác đều tập trung sống chung. Không chỉ tiết kiệm củi sưởi ấm, người ở nhà cũng an toàn hơn. Thời gian này đi kiếm vật tư. Tôi chú ý một số nơi có thể dọn đến. Trung tâm mua sắm Trung Đỉnh cách đây 1 km là nơi thích hợp nhất. Tôi biết chỗ đó, nhưng có một vấn đề. Chu Hiền Đức, vấn đề gì? Nghe nói 3 đại gia tộc chưa? Lý gia, Bạch gia và Tề gia trước tận thế đều là các gia tộc danh giá có bản lĩnh. Đầu tận thế dựa vào lực lượng hùng hậu chiêu mộ người lính, tích trữ vật tư, bây giờ vẫn sống trong cảnh bí mật thu mình. Còn có một gia tộc Lý khá bí ẩn, nắm quyền kiểm soát phiên đấu giá tận thế. 3 thế lực này vẫn sống sót tốt, nhưng với chuyện xây dựng nơi trú ẩn của chúng ta thì có liên quan gì đâu. Chu Hiền Đức, anh nói tiếp đi. Trước đây tôi từng làm vệ sĩ cho thiếu gia nhà Bạch. Bạch gia và Tề gia bên ngoài thì hòa khí, nhưng sau lưng thì xung đột không ngừng. Dù bây giờ là tận thế, nhưng nhiều nơi vẫn có chủ quyền rõ ràng. Ví dụ như vừa rồi nói, trung tâm mua sắm Trung Đỉnh là do Bạch gia quản lý. Nghĩa là nếu muốn xây nơi trú ẩn ở đó, phải được sự đồng ý của Bạch gia. Đúng vậy, vật tư ở nơi này lâu rồi đã được chuyển đi, không lo bị lục soát, nhưng Bạch gia sẽ không cho phép ai chiếm đóng nơi đó làm của riêng. Hiền Đức, vậy có cách nào xây dựng nơi trú ẩn không? Bạch gia và Tề gia toàn kẻ bắt nạt người yếu, phản bội lừa dối người khác. Gia tộc Lý tuy bí ẩn nhưng tiếng tốt hơn nhiều. Phiên đấu giá của họ luôn có những món đồ rất hiếm lạ. Trước đây có người dùng 3 đầu sống thú đấu giá được một nơi trú ẩn nhỏ. Tôi nghĩ chúng ta có thể thử đến phiên đấu giá xem. Ngày hôm sau tôi bắt đầu chuẩn bị cho phiên đấu giá. Phiên đấu giá gần nhất sẽ diễn ra sau 10 ngày nữa. Vừa đúng lúc, có thể tích thêm nhiều đồng hệ thống làm vốn. Tối hôm đó, hệ thống cho tôi một bất ngờ. Chúc mừng chủ thể đạt 20.000 đồng hệ thống. Thưởng một lần cơ hội quay thưởng. Quay thưởng mà còn có thể quay tiếp sao? Hi hi, bắt đầu quay thưởng. Chúc mừng chủ thể, trúng phần thưởng chọn 1 trong 3. 1. Nhận được một chiếc nhẫn không gian. Dung tích 100 mét khối. Thời gian trong không gian ngừng trôi. 2. Thuốc tăng thể chất. Chức năng cơ thể tăng lên 3 lần.
3. Súng ách đến 47 kẻ 100 hộp đạn. Xin chủ thể lựa chọn. Đều là đồ tốt cả, tiếc là chỉ chọn được một. Mỗi khi tăng thêm 20.000 đồng hệ thống, có thể quay thưởng một lần. Chủ thể cần đạt điều kiện ngẫu nhiên đặc biệt mới kích hoạt được quay thưởng. Vậy thì chọn nhẫn không gian vậy. Hi hi, đây là thứ thiết bị chuẩn của đại ca tận thế, cực kỳ thực dụng. 10 ngày sau, đúng hẹn đến phiên đấu giá. Chỉ mang theo Chu Hiện Đức và Tư Lượng vào hội trường. Những người còn lại chờ bên ngoài. Xin chào, vui lòng xuất trình thư mời. Xin lỗi nhé, chúng tôi là lần đầu đến đây, không biết cần phải có thư mời. Không có thư mời thì không được vào. Mời các người quay về. Vâng ạ. Vậy phải có điều kiện gì để lấy được thư mời? Cần kiểm tra tài sản, tích trữ vật tư phải đạt trên 5.000 cân. Hoặc có một quy mô tài nguyên tái tạo nhất định. Lúc này, một nhóm người từ xa đi tới. Phiên đấu giá liền hí hửng chạy tới. Bạch thiếu gia, ông đến rồi. Mời vào nhanh, hôm nay có gì đấu giá vậy? Có một người bí ẩn, mang ra một bộ nơi trú ẩn tối thượng làm vật phẩm đấu giá. Nơi trú ẩn tối thượng, đây quả thật là thứ tốt. Bạch đại thiếu gia, lâu rồi không gặp. Người kia cũng tới rồi. Nghe nói hôm nay vật phẩm đấu giá có thứ hay ho. Gia tộc Tề tôi sao có thể vắng mặt? Tử Lượng, đây chính là hai thế lực lớn Tề gia và Bạch gia mà anh nói sao? Đúng vậy, hai người kia là thiếu gia của mỗi nhà. Đừng nhìn bên ngoài lịch sự, bên trong không biết đang nghĩ mưu đồ gì. Có thể muốn rớt nhau đó, nhìn dáng vẻ họ đều khá quan tâm tới nơi trú ẩn kia. Đúng vậy, trước tận thế, có nhiều người theo Phật học hoặc thuyết tận thế. Xây dựng rất nhiều nơi trú ẩn, bây giờ tận thế đã trôi qua nửa năm. Nơi trú ẩn được chia thành cao, trung, thấp theo quy mô, 3 cấp bậc. Những nơi có thể đem ra đấu giá, dù cấp nào cũng là thứ quý hiếm khó gặp. Có vẻ hôm nay muốn đấu giá nơi trú ẩn tối thượng này không dễ chút nào. Ông ơi, các ông không có thư mời, không thể vào hội trường đâu. Sợ là không thể tham gia đấu giá được. Vậy để đội kiểm tra tài sản của các ông cùng đội của tôi về kiểm tra. Số cá đông lạnh tích lũy trong thời gian qua đã đủ 5.000 cân rồi. Một tiếng sau, đội kiểm tra tài sản gửi về tin tức. Ông chủ ạ, tài sản của ông đã đạt tiêu chuẩn vào cửa, mời ông vào. Quý ông quý bà, chào mừng tham dự phiên đấu giá tận thế lần thứ 19. Phiên đấu giá lần này có tổng cộng 9 vật phẩm. Người dẫn chương trình có thể tiết lộ với mọi người, trong đó có 2 món vật phẩm vô cùng hiếm gặp, sẽ được trình bày vào cuối phiên đấu giá. Bây giờ bắt đầu đấu giá, món vật phẩm đầu tiên. Tổng giám đốc tập đoàn Tân Huy Tiểu Mộng. Vừa quyến rũ vừa lạnh lùng, thông minh trong một người. Hãy tưởng tượng, nữ hoàng thương mại trước đây phục vụ bạn trà rót nước, mật sắc, bấm huyệt sẽ là trải nghiệm như thế nào đây? Giá khởi điểm 500 cân vật tư. Trên sân khấu một cô gái xinh đẹp bị nhốt trong lồng sắt, ánh mắt mơ màng. Người ta cũng có thể đem ra đấu giá. Đúng vậy, chuyện này có xảy ra thật. Nhưng toàn là những nhân vật nổi tiếng trước tận thế, phần lớn là nữ minh tinh. Để thỏa mãn những nhu cầu kỳ quái của người ta sau tận thế, trong lúc nói chuyện giá đấu đã tăng vọt đến 1.000 cân. Trước tận thế Tinh Huy Girl giúp là đối thủ chết chóc của chúng ta. Không ngờ Tiểu Mộng lại bị đem ra đấu giá. Ha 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 ha. Nhà Bạch tôi ra giá 1.500 cân. Nhà Bạch ra giá rồi, xem ra chúng ta không liên quan rồi. Đúng vậy, Tiểu Mộng bị nhà Bạch đấu giá thành công. Dựa vào mối thù nhiều năm của hai gia tộc, kết cục chắc chắn rất thảm khốc. Mục tiêu của tôi là nơi trú ẩn. Ban đầu không muốn tham gia mấy việc này. Ai ngờ một tiếng nói vang lên. Chúc mừng chủ nhân đã kích hoạt nhiệm vụ ngẫu nhiên. Nhiệm vụ yêu cầu trong phiên đấu giá phải mua được Tiểu Mộng. Phần thưởng cho chủ nhân một lần cơ hội quay thưởng. Không thể nào, tôi mua cô gái này để làm gì? Tôi không phải người mê gái như thế. Cơ hội quay thưởng thì cũng khá hấp dẫn. Nhưng vốn dĩ tôi không có nhiều vốn. Lúc này người dẫn chương trình trên sân khấu gọi giá 1.500, một lần 1.500, 2 lần 1.000. Tôi ra 2.000 nhé. Người kia là ai vậy? Dám chống lại Bạch gia? Chưa từng nghe thấy ai như vậy. Thằng nhóc ký của mày là gì? Là muốn đối đầu với Bạch gia sao? Phiên đấu giá vốn là người trả giá cao nhất sẽ thắng. Xin hỏi thiếu gia Bạch, tôi không được ra giá sao? À, được. Dám nói chuyện với tôi như vậy. Đã thành công làm tôi tức giận rồi. Người dẫn chương trình, nhà Bạch tôi ra 2.500 cân. Quả không hổ danh nhà Bạch, dùng 2.500 cân vật tư để đấu giá một người con gái. Đúng vậy, dù đây là một mỹ nhân hàng đầu, nhưng trong tận thế này, vật tư còn thiết thực hơn nhiều, chứ đừng nói đến nhiều vật tư như vậy. Tôi ra giá 2.600. 3.000, Bạch gia đừng nóng vội. Lần này, mục tiêu của chúng ta là nơi trú ẩn. Bạch gia cũng bình tĩnh lại đi. Gia tộc lần này tổng cộng mang theo 30.000 cân vật tư. Phải chắc chắn chiếm được nơi trú ẩn này. Bây giờ chỉ còn cách giữ sức mạnh. Lúc này tôi cũng rất hoang mang.
Kho hàng chỉ còn khoảng 5-6 nghìn cân vật tư, 2 vạn hệ thống tiền chỉ có thể mua khoảng 20.000 cân vật tư. Tiêu hao càng nhiều, việc đấu giá sau này càng khó khăn. Quý ông này đã ra giá 3.000, Bạch Gia. Ông có muốn tăng giá không? Ừ, không tăng nữa. Thằng nhóc, đợi đấy, dám gây thù với nhà Bạch, mày sẽ hối hận. 3.000 một lần, 3.000 hai lần, 3.000 ba lần. Giao dịch thành công, chúc mừng ông Trần đã mua được vật phẩm đầu tiên. Từ Lượng và người kia hoàn toàn bối rối, không nhịn được nói ra. Phàm ca, em không hiểu lắm, tại sao lại dùng nhiều vật tư như vậy để đổi lấy một người con gái, tôi cũng không biết phải giải thích thế nào. Yên tâm đi, làm vậy chắc chắn có lý do của tôi. Lúc này trên sân khấu đang trưng bày vật phẩm thứ hai. Một chiếc xe địa hình Hummer 2 cỡ lớn. Tôi không có nhu cầu xe cộ, tôi thẳng thắn mở bảng hệ thống ra xem. Chúc mừng chủ nhân hoàn thành nhiệm vụ ngẫu nhiên. Phần thưởng một lần quay thưởng. Đừng làm tôi thất vọng nhé, tôi đã bỏ ra rất nhiều vật tư, còn chọc tức một đại gia tộc nữa. Chúc mừng chủ nhân trúng thưởng 3 chọn 1. 1. 100 thùng nước khoáng. 2. 10 khẩu ách đến 47 kè 100 bằng đạn. 3. 10 thùng hạt giống lúa mì chất lượng cao, xin chủ nhân chọn lựa. Tôi không do dự chọn 10 khẩu ách. Thẳng tay bỏ vào nhẫn không gian. Còn nước khoáng và hạt giống lúa mì, tôi hoàn toàn có thể mua trực tiếp trong hệ thống cửa hàng. Lúc này, người dẫn chương trình bắt đầu giới thiệu vật phẩm thứ tư. Đây là khẩu súng bắn tia ôm. Trang bị 100 viên đạn tả mưa, 6mm Magnum, tầm bắn hiệu của 1.500 đến 1.700m. Giá khởi điểm 2.000 cân vật tư, 2.100 cân, 2.200 cân, 2.500 cân. Chỉ trong chốc lát, giá đã được gọi lên 3.000 cân, mà vẫn tiếp tục tăng giá. Súng bắn tỉa có tầm bắn xa, sức mạnh lớn dù thời tiết băng tuyết không tiện dùng lắm, nhưng có sức uy hiếp rất mạnh. Đúng vậy, nếu đối thủ ai đó có thứ này, sợ rằng không thể ngủ ngon. Lúc này, súng bắn tỉa đã bị hai nhà con trai ra giá đến 700 lần. Bạch Gia, món này đừng tranh với tôi. Tề Gia, mày bỏ đi, cái này tôi nhất định phải có. Trong lúc đang nói, mày liếc tôi một cái thật sắc bén. Coi như thằng nhóc này tranh súng là định đối phó với tôi, hê hê, vậy tôi sẽ cho mày trả giá đắt. Tôi ra 8.000. Thời kỳ tận thế băng giá đến rồi, tôi tích góp đủ 20.000 điểm để làm vốn, chuẩn bị tham gia đấu giá cùng hai đại gia tộc, tranh giành nơi trú ẩn tối thượng. Ngươi thật sự muốn đối đầu nhà họ Bạch ta đến cùng sao? Công tử Bạch, người sáng suốt đều thấy rõ, ngươi đấu giá khẩu súng đó là để nhằm vào ta cũng chỉ vì tự vệ thôi, thật sự là bất đắc dĩ. Bạch Trạch tức đến run người. Lúc này Tề Kỳ Vũ lại bắt đầu khiêu khích. Bạch Trạch, không phải ngươi nói chắc chắn thắng à? Sao giờ không tiếp giá nữa? Ha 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 ha. Tề Kỳ Vũ đúng là muốn ngồi xem hai bên tranh đấu đây mà. Tề Kỳ Vũ im miệng lại. Ta ra giá 9.000, 10.000, ta chỉ có thể ra đến đó thôi. Công tử Bạch, nếu ngươi còn tăng giá nữa thì ta xin rút lui. Ngươi có chắc ngươi có đủ vật tư không? Không đưa ra được vật tư thì nhà đấu giá sẽ xử lý, không cần ngươi lo. 10.000 điểm, khẩu súng này thuộc về ta rồi. Giang Hải chúng ta khi nào lại có nhân vật như thế xuất hiện vậy? Dám đối đầu trực tiếp với nhà họ Bạch. Phải đấy, khẩu súng này giá trị cùng lắm là 5.000, vậy mà bị đẩy lên hơn 10.000 rồi. Ngay lúc đó, tôi lại nói 11.000. Này này, không phải anh nói sẽ không trả giá nữa sao? Hi hi, tôi chỉ lừa anh thôi, đồ ngốc. Và tôi nói cho anh biết, phát súng đầu tiên từ khẩu này, tôi sẽ dành tặng anh. Bạch Trạch nghe vậy không khỏi rùng mình. Tề Kỳ Vũ đứng bên âm thầm quan sát. Tên Bạch Trạch này, cứ liên tục bị người ta qua mặt như vậy. Ha ha, đấu càng căng càng tốt. Tốt nhất là cả hai bên đều tổn thất. 13.000, có ai muốn ra giá tiếp không? 14.000, 15.000, 16.000, 17.000. Giao dịch thành công, nhường cho người đó. Tiếng búa đấu giá vang lên. Bạch Trạch lúc này mới bừng tỉnh khỏi cơn tức giận. Không đúng, không thể như vậy được, tên kia chơi chiêu rồi, không tính, phải đấu lại. Công tử Bạch, ý ngài là gì vậy? Ngài cũng biết rõ quy tắc đấu giá mà. Chẳng lẽ ngài muốn phá vỡ quy tắc? Bạch Trạch hiểu rất rõ, không thể đắc tội với nhà đấu giá, nếu không sẽ trở thành kẻ thù của cả ba phía. Được rồi, tôi chịu thua. Nhóc con, chờ buổi đấu giá kết thúc đi, chúng ta còn gặp lại. Tiểu Phàm, chúng ta gây thù với nhà họ Bạch vậy có ổn không? Đã đụng một lần thì sợ gì lần thứ hai. Chờ phiên đấu giá kết thúc, lập tức team Bầu Thịnh cùng bọn họ chuẩn bị chiến đấu. Yên tâm, tôi có vũ khí bí mật. Mấy món đấu giá tiếp theo tôi đều không quan tâm. Cho đến món thứ 8, sau đây là vật phẩm đỉnh cao của phiên đấu giá lần này. Nơi tránh nạn tối thượng.
bao gồm 5 tầng trên dưới đất, diện tích sử dụng 1000 m², có thể chứa được 30 đến 40 người sinh sống, trang bị hệ thống điều hòa nhiệt độ, sử dụng điện năng lượng mặt trời, cấp độ phòng thủ Anh, cấp độ tấn công Si. Giá khởi điểm 20.000 đơn vị vật tư, khởi điểm đúng 20.000. Chúng ta những người nhỏ bé chỉ có thể xem cho vui thôi. Mọi người có mặt ở đây chắc cũng chẳng còn nhiều chip đấu giá rồi nhỉ. Tôi ra 20.000, ai còn dám tăng giá không? Gia đình Tề tôi tự động bỏ cuộc. Bạch Trạch chỉ còn 10.000. Những người khác thì càng không đáng ngại. Còn cậu ta kia, tôi không tin hắn có thể vượt qua 20.000 đơn vị vật tư. Nhưng hắn rất tự tin. Như thể nơi tránh nạn tối thượng đã nằm trong túi hắn rồi. Hi hi, chắc là khiến công tử Tề thất vọng rồi đây. Tôi, Trần Phàm, ra giá 20.100. Gì mà tăng 100? Anh chỉ tăng có 100 thôi mà. Công tử chẳng phải đã nói rồi sao? Ai tăng giá thì anh cũng tăng theo. Có nói gì là không được tăng 100 đâu. Cậu ta rốt cuộc là ai? Vừa mới đắc tội với nhà họ Bạch, giờ còn dám đối đầu với tôi nữa. Được, tôi, Tề gia, nói được làm được. Không phải gia đình Tề bỏ cuộc. Cậu ta đã tìm chớt rồi. Thì tôi sẽ giúp cậu ta hoàn thành ý định Ngoài đó. hội trường, tôi sẽ trực tiếp lấy lại món đồ này. Hôm nay lão già giao cho tôi, đội vũ trang dưới quyền chỉ huy của tôi. Gia đình Tề bỏ cuộc, còn ai muốn tăng giá không? Người dẫn chương trình hỏi. Hắn cũng không ngờ, vật phẩm đỉnh cao của châu Á lại chỉ được bán đúng giá khởi điểm, nếu không ai tăng giá. Vật phẩm này thuộc về ông Trần Phàm. Tiếp theo là món hàng cuối cùng, một tấm bản đồ. Nghe nói địa điểm được đánh dấu trên bản đồ có rất nhiều vật tư và một kho vũ khí, nhưng địa hình rất hiểm trở. Và còn có bẫy bên trong, cho đến nay chưa ai khám phá thành công. Giá khởi điểm 2.000. Món hàng cuối cùng lại là một tấm bản đồ kho báu. Ai dám liều lĩnh chứ? Còn có cả tia laser, không khéo tiêu tốn vật tư lại mất mạng. Chốt vì gan lớn, sống vì gan nhỏ. Bản đồ cuối cùng vẫn bị Tề Kỳ Vũ mua với giá 8.000 vật tư. 9 món hàng hôm nay đều đã bán hết. Sau đó, bên tổ chức đấu giá sẽ bàn giao cho mọi người. Mong mọi người tuân thủ quy định đấu giá, không gây rối trong khu vực. Nếu có mâu thuẫn cá nhân, ngoại trừ đấu giá tự giải quyết. Có vẻ tiếp theo sẽ là một trận chiến ác liệt. Ra ngoài khu vực, tôi lấy vật tư từ không gian rồi phát cho mọi người. Rồi mua thêm 2 vạn cân gạo từ hệ thống. Cho vào xe, cùng với một phần cá đông lạnh. Tổng cộng 23.100 cân. Anh em, tôi sẽ giải thích rõ với mọi người về những thứ này sau. Trần Phàm, vũ khí bí mật mà cậu nói chính là cái này. Đúng vậy, Hiền Đức ca, anh từng làm lính nên hiểu về súng. Trước tiên cho mọi người làm quen, rồi mang vật tư trở lại đấu giá. Sau khi nhân viên kiểm tra vật tư, ông Trần, số gạo này của ông từ đâu ra? Ý ông là gì? Gạo này không thể dùng để giao dịch sao? Nhưng ông hiểu lầm rồi. Gạo của ông rất ngon, rất hiếm gặp, giờ hầu hết đều là thịt đông lạnh. Thật lòng mà nói, giá trị gạo của ông hoàn toàn có thể trở thành vật phẩm đấu giá, giá trị ngang với món hàng trong đấu giá của chúng tôi. Vậy tỷ lệ đổi thành vật tư là bao nhiêu? Có thể đổi với tỷ lệ 1:5, 2 vạn cân gạo, có thể đổi thành 10 vạn cân vật tư bình thường. Hoặc giao cho chúng tôi làm vật phẩm đấu giá lần sau. Tôi nghĩ có thể đấu được giá cao hơn. Sau khi nói chuyện lâu với người dẫn chương trình, đã để lại số gạo còn lại ở đây để làm vật phẩm trưng bày trong lần đấu giá tiếp theo. Ông Trần, hôm nay ông đã chọc giận người của 700 lưỡng. Tôi nghĩ họ giờ đang mai phục bên ngoài đấu trường, chờ ông ra ngoài thôi. Không sao, chỉ là 2 con kiến mà. Haha, cũng chưa chắc đâu. Nói xong rồi dẫn mọi người rời đi. Lúc này một bóng người bước ra từ góc tối. Thanh niên này không đơn giản. Khi cần thiết, có thể bí mật hỗ trợ anh ta. Vâng, ông chủ. Tôi đã dùng một lượng lớn vật tư ở nhà đấu giá thời mạt thế, đấu giá thành công một nơi trú ẩn tối thượng. Đồng thời cũng rước lấy sự trả đũa từ 2 đại gia tộc. Nhóc con, cuối cùng ngươi cũng ra rồi. Ta còn tưởng ngươi sẽ trốn mãi trong nhà đấu giá cơ đấy. Lũ kém cỏi các ngươi, ta chưa từng để vào mắt. Trong nhà đấu giá không làm gì được ngươi, ra ngoài mà còn dám ngạo mạn như vậy sao? Khôn hồn thì giao nơi trú ẩn tối thượng ra đây. Bạch Trạch, nơi trú ẩn đó là của nhà Tề chúng ta, ngươi đừng chen vào nữa. Những kẻ khác, ta khuyên nên rút lui thì hơn, nếu không ta không ngại xử lý cả bọn đâu. Tên Bạch Trạch kia, ngươi còn dám ra tay với ta sao? Hai vị này, hai người có thể tôn trọng chút ý kiến của tôi không? Ít nhất cũng nên hỏi xem tôi nghĩ gì chứ. Nhóc con, dù ngươi có giở trò gì đi nữa, hôm nay ngươi cũng phải chớt. Sao ngươi dám chắc người chớt sẽ là ta? Ngươi quên ta đã đấu giá được khẩu súng bắn tỉa rồi sao? Giờ nó đang nhắm thẳng vào đầu ngươi đấy. Chỉ cần ta muốn, ta có thể bắn nổ đầu ngươi ngay lập tức. Có gan thì bắn đi. Ta cá là khẩu súng đó không có đạn đâu. Nếu ngươi muốn chớt, ta sẽ giúp ngươi tọa nguyện. Đệ tử, ra tay đi. Bạch Trạch vừa dứt lời, súng đã nổ vang. Nhưng ta vẫn đứng yên tại chỗ. Người ngã xuống lại là vệ sĩ của Bạch Trạch.
Đại Cường, ngươi đang làm gì vậy? Ngươi bắn cái gì thế? Hi hi, có vẻ như xạ thủ bắn tỉa của công tử Bạch không chính xác lắm nhỉ. Mê mơ, con đứng đó làm gì? Đại Cường, mau hạ gục tên kia cho ta. Tiếp đó lại vang lên 2 tiếng súng nổ. 2 tên vệ sĩ lập tức ngã gục. Chuyện gì vậy? Rốt cuộc ngươi đang làm gì thế? Sở dĩ xảy ra chuyện này là vì ngay sau khi rời khỏi nhà đấu giá, ta đã cho Chu Hiền Đức đi tìm vị trí tay súng bắn tỉa, dễ dàng chiếm được vũ khí của đối phương, rồi thiết lập lại vị trí bắn. Xin lỗi nhé, có vẻ như tình thế đã thay đổi rồi. Giờ ta là thợ săn, còn các ngươi là con mồi. Bạch Trạch, chúng ta hợp tác đi. Tên nhóc này nguy hiểm quá rồi, giải quyết hắn trước đã, rồi nói chuyện sau. Hợp tác trước đi, nói sau. Hai bên vẫn giương vũ khí lên, lao thẳng về phía chúng tôi. Chuẩn bị vũ khí, chiến đấu. Mấy người đồng loạt rút ra khẩu ách. Dù chưa được huấn luyện, nhưng khoảng cách gần, người lại quá đông, chỉ trong chớp mắt đã bị hạ gục. Những người còn lại lập tức phản ứng. Sao bọn họ lại có nhiều ách cấp 4 như vậy? Hoàn toàn không hợp lý. Thầy ơi, vậy còn đánh kiểu gì được nữa? Con sống sót đã là may rồi. Trước hỏa lực quá mạnh, tất cả đều không còn ý chí chiến đấu, ai nấy đều bỏ chạy. Chỉ trong giây lát, xác người nằm la liệt. Tiếc là Tề Kỳ Vũ và Bạch Trạch đã được vệ sĩ hộ tống thoát thân. Hi hi, Phàm ca, món này thật quá đã. Đừng có đắc ý, chỗ này không an toàn. Rút lui trước đã. Ở phía bên kia, một nhóm người trốn vào tòa nhà bỏ hoang. Sao lại như thế này được chứ? Ở Hoa Quốc đã cấm súng rồi mà. Hơn nữa trong đại khủng hoảng, chính quyền đã thu hết vũ khí. Giờ thì ngay cả súng ngắn cũng có thể dùng thoải mái. Bạch Trạch, người đúng là vô dụng. Súng bắn tỉa chưa nóng tay đã bị cướp mất rồi. Tề Kỳ Vũ, người cũng chẳng khá hơn, suốt ngày chỉ biết khiêu khích. Cuối cùng cũng bị người ta cướp mất nơi trú ẩn. Xem về rồi giải thích với gia tộc ra sao đây? Hừ, lạnh lùng hừ một tiếng, rồi ra hiệu về phía cửa. Ngay sau đó, 4 người mang vũ khí đầy đủ bước vào. Trên tay còn cầm súng ngắn. Tề Kỳ Vũ, ngươi định làm gì? Ha ha, tất nhiên là tiễn người đi một đoạn rồi. Muốn hại ta? Ngươi không sợ hai nhà Bạch và Tề khai chiến sao? Giết ngươi xong, ta sẽ đổ tội cho Trần Phàm, để các ngươi liều mạng đấu đá lẫn nhau. Ha ha, kế hoạch quá hoàn hảo luôn. Đừng làm hại ta, Tề Kỳ Vũ, ta sẽ không đối đầu với ngươi nữa. Xin tha cho ta, quỳ xuống dập đầu 100 cái cho ta. Có khi ta sẽ suy nghĩ lại và tha mạng cho ngươi. Được, ta làm ngay. Hừ, ngây thơ thật đấy. Cơ hội tốt thế này sao ta có thể bỏ qua được. Tiểu Phàm, rốt cuộc là chuyện gì đang xảy ra vậy? Chuyện này thật quá kỳ lạ. Kể từ sau khi cha mẹ ta mất, ta bị trọng thương và trốn về nhà. Ngay lúc cận kề cái chết, ta bất ngờ thức tỉnh một năng lực, có thể tạo ra thực phẩm và thuốc từ hư không. Từ khi gia nhập nhóm các ngươi, năng lực của ta lại càng phát triển. Những vật phẩm tạo ra ngày càng nhiều. Ta giờ đã hoàn toàn chắc chắn, năng lực này của tôi sẽ tăng lên theo số lượng người đi cùng. Tôi đã suy nghĩ rất nhiều và quyết định dùng lý do siêu năng lực để công khai bí mật bản thân. Mọi người cùng sống chung. Bí mật này sớm muộn gì cũng không giấu được. Phàm ca đúng là ngầu thật. Tốt quá rồi, Tiểu Phàm, chúng ta lại có hy vọng rồi. Sở dĩ tôi nói với mọi người là bởi vì năng lực này có thể cảm nhận được ai thật lòng đi theo mình. Nếu không, tôi cũng không dám nói với tất cả. Chính là sự chân thành của các bạn khiến tôi tin tưởng. Tiểu Phàm, cậu yên tâm, cậu là hy vọng của chúng tôi. Dù có phải hy sinh tính mạng, tôi cũng bảo vệ cậu đến cùng. Đúng đấy Phàm ca, cậu cứ yên tâm. Từ khi chúng tôi đi theo cậu, cuộc sống mỗi ngày đều khá hơn. Cậu còn quan trọng hơn cả mạng sống của tụi tôi. Mọi người đều vô cùng phấn khởi. Thấy sự chân thành ấy, tảng đá trong lòng tôi cuối cùng cũng được dỡ bỏ. Hôm nay nhóm kia, tuy nhờ vào hỏa lực mạnh mà giành được thắng lợi, nhưng sau này chưa chắc, chúng ta không gặp đối thủ mạnh hơn. Anh Hiền Đức, em muốn lập một đội vũ trang riêng. Anh sẽ là đội trưởng. Được thôi Tiểu Phàm, anh nghe theo sắp xếp. Đúng rồi, anh còn vài người anh em cũ. Nếu cần thiết, anh sẽ tìm cách liên lạc họ. Tốt quá rồi. Năng lực của anh hôm nay mọi người đều thấy rõ. Có thêm những người như anh, chúng ta sẽ an toàn hơn rất nhiều. Hệ thống nhiệm vụ khiến tôi tại buổi đấu giá đã trả giá cao mua một nữ tổng tài xinh đẹp, không ngờ lại thu hoạch được bất ngờ. Tại sao anh lại mua tôi? Chẳng lẽ cũng giống đám người kia, có ý nghĩ bẩn thỉu đó sao? Tôi có lý do của mình, nhưng không phải như cô nghĩ. Giờ cô có thể rời đi rồi đấy. Gì cơ, anh muốn thả tôi sao? Chứ còn sao nữa, giữ cô lại, tôi còn phải tốn thêm phần vật tư cho một người. Được, cảm ơn anh, sau này có cơ hội tôi sẽ báo đáp anh. Tiểu Mộng mang theo tâm trạng nghi ngờ, cẩn thận bước ra khỏi phòng. Cô ấy cứ đi mãi, mà không ai ngăn cản. Không khỏi cảm thấy kỳ lạ, anh ta mua tôi, rồi lại thả tôi đi.
Rốt cuộc anh ta muốn gì? Đầu Gia đối đầu với Bạch Gia, mà còn toàn thân thoát lui. Có lẽ anh ta có thể giúp tôi báo thù. Bên phía khác, tôi dẫn người đến khu trú ẩn vừa mua tại buổi đấu giá, lên xuống các tầng kiểm tra nhiều vòng. Phàm ca, chỗ này đúng là xa hoa quá, cái gì cũng có đủ, quan trọng là nhiệt độ lên đến hơn 20 độ. Lâu rồi chưa được ấm áp thế này. Tôi xem qua hệ thống phòng thủ của khu trú ẩn này đúng là hàng đầu. Muốn tấn công từ bên ngoài vào, súng đạn thông thường hoàn toàn vô dụng. Tôi có một ý tưởng, tôi định lấy nơi này làm trung tâm mở rộng khu trú ẩn, giúp nhiều người sống sót trong tận thế. Phân thưởng của hệ thống là càng nhiều người càng tốt, dù không rõ vì sao lại như vậy, nhưng chắc chắn là có lý do. Có lẽ tôi chính là vị cứu tinh được chọn. Phàm ca, sau này người đông lên, làm sao đảm bảo kim thủ chỉ của anh không bị phát hiện? Phía sau khu trú ẩn chính là trung tâm thương mại, chúng ta phong tỏa nơi đó lại, khiến người đến sau cho rằng nguồn vật tư được cất giữ ở đó là được. Mê mông, cách này rất hay. Bí mật trên người tôi sớm muộn cũng không thể giấu mãi, chỉ cần chúng ta đủ mạnh thì không cần sợ ai nhòm ngó. Tiểu Phàm, tôi đã liên hệ được 3 chiến hữu đáng tin. Có họ ở đây sẽ càng đảm bảo an toàn cho cậu và mọi người sau này, còn cả mối thù của cha mẹ cậu nữa. Chu Hiền Đức chưa từng quên lời hứa năm xưa với tôi. Nếu huynh ấy là người mà anh tin tưởng thì hãy liên hệ bảo họ đến đi. Mọi người cùng bàn bạc về việc xây dựng khu trú ẩn an toàn và một số hạng mục liên quan, cùng với việc cần nhân sự thiết kế xây dựng ban đầu và các nhu cầu thiết yếu như trồng trọt, chăn nuôi, y tế, bảo trì máy móc. 5 năm, ngày mai chúng ta sẽ đăng tin tuyển dụng trước. 2 cân lương thực đổi lấy một lao động trưởng thành, làm việc 10 tiếng đồng hồ. Thức ăn gồm 60% là gạo, 20% thịt, 20% đồ chay. Chi phí khoảng 9 đồng hệ thống, đủ cho 3 người ăn trong một ngày. Khi trở về kho thì trời đã xế chiều. Tiểu Phàm, sau khi các cậu đi không lâu thì Tiểu Mộng đã quay lại, nói là muốn gặp cậu. Đi xem thử đi. Không phải tôi đã thả cô đi rồi sao? Sao lại quay lại? Tôi muốn ở lại chỗ anh. Mê mông, cho tôi một lý do. Ở đây tôi không nuôi người vô dụng. Hơn nữa anh cũng thấy rồi đấy, tôi không thiếu phụ nữ. Tôi có một kho bí mật, bên trong có đủ lượng lớn lương thực và một lô vũ khí nóng. Cô có những thứ đó thì người muốn bán mạng vì cô chắc chắn không thiếu. Sao lại bị bắt đem đi đấu giá? Là vị hôn phu của tôi, vì muốn có được kho bí mật đó, bất chấp bao năm gắn bó, xúi giục thuộc hạ của tôi phản bội, cướp đi bản đồ kho báu của tôi. Nhưng không có tôi, họ không thể vào được. Tôi thà chết cũng không hợp tác. Hắn ta tức giận nên đưa tôi đến nhà đấu giá. Bản đồ kho báu chẳng lẽ chính là vật cuối cùng ở buổi đấu giá? Đúng vậy, cha tôi rất tin vào ngày tận thế, luôn tích trữ lương thực và vũ khí nữa. Hi hi, người khác bỏ ra 8.000 cân vật tư đổi lấy bản đồ kho báu, kết quả lại để tôi nhặt được món hời. Cùng lúc đó, tại biệt thự nhà Tề, nhóc này, bản đồ kho báu mà em đấu giá được không phải là đồ giả chứ? Không đâu, buổi đấu giá sẽ không dùng hàng giả để lừa người. Ngày mai em sẽ dẫn một đội người đến xem lại. Tại biệt thự nhà Bạch, Bạch Khánh Quân vẻ mặt nghiêm túc. Đã điều tra ra thiếu gia rốt cuộc là chất như thế nào chưa? Gia, nghe người chạy thoát trở về kể lại, hôm đó sau khi rời khỏi nhà đấu giá, thiếu gia đã chặn người mua khu trú ẩn. Không ngờ đối phương hỏa lực quá mạnh, chưa kịp giao chiến đã bị đánh tan. Lúc tìm thấy thì thiếu gia đã bị bắn vào đầu, có lẽ bị đối phương tìm thấy rồi sát hại. Là ai? Ở đâu? Thông qua người của ta trong nhà đấu giá, đã tra được địa chỉ khu trú ẩn tối thượng đó. Tốt, lập tức sắp xếp đi. Ta phải báo thù cho con trai ta. Vài ngày sau đó, Tư Lượng và mọi người bận rộn tuyển dụng lao động, còn lập cả trung tâm giao dịch của khu trú ẩn. Mọi người có thể dùng vật liệu xây dựng đổi lấy lương thực. Một là tiết kiệm nhân lực ra ngoài tìm vật tư, hai là để khu trú ẩn nhanh chóng nổi tiếng. Hôm nay có thêm 8 người gia nhập, giữ lại 7 người làm việc. Một người tôi đã đuổi đi vì hoàn toàn không biết làm gì, chỉ toàn là kẻ lười biếng, lén lút ăn. Hiện tại đã có 6 xe vật liệu xây dựng được kéo về để giao dịch với chúng ta. Tôi gật đầu. Số người ít hơn so với dự đoán của tôi, nhưng không sao cả. Theo thời gian trôi qua, số người nghe đến danh tiếng của khu trú ẩn sẽ ngày càng nhiều. Gần đến hoàng hôn, Tần Nguyệt mang theo 3 xe thép đến đổ lấy vật tư. Mấy hôm trước đã nói với anh ấy về việc gia nhập khu trú ẩn. Lão Tần, ngày mai đưa cả nhà qua đây đi. Người không thể ra ngoài thì giúp xây dựng khu trú ẩn. Ai có thể ra ngoài thì đi tìm vật tư. Còn nít nhà anh, tôi cũng sẽ giúp chăm sóc. Anh Trần Phàm cứ yên tâm. Lũ nhỏ nhà tôi đứa nhỏ nhất cũng đã 10 tuổi rồi. Đứa lớn nhất thì sắp 20, không có ai ăn bám đâu. Những việc trong khả năng, chúng đều làm tốt cả. Hôm nay cũng không còn sớm, mau về đi thôi. Trên đường nhớ chú ý an toàn. Người của công ty xe buýt vừa rời đi, Chu Hiền Đức mang theo 3 đồng đội cùng gia quyền đến. Sau khi tìm hiểu sơ qua tình hình của họ, tôi đã đồng ý để họ gia nhập. Nửa đêm đúng 0 giờ, tôi đầy mong chờ mở bảng hệ thống ra. Chúc mừng ký chủ nhận được phần thưởng hàng ngày 15.000 đồng hệ thống.
Quả nhiên lại tăng gấp đôi rồi. Hiện tại tổng số người gia nhập đội là 30 người, tính cả bà nội đã qua đời của Tứ Huyên. Mê mơ, sao lại thiếu 500 vậy? Không phải tôi tính toán chi ly chuyện thiếu 500 đồng, mà là tôi muốn hiểu rõ cơ chế. Không ngờ phát hiện lần này lại đóng vai trò quan trọng về sau. Khi tận thế băng giá giáng xuống, khu trú ẩn tôi mở rộng, số người đã lên đến 70 người. Lượng người tăng nhanh khiến hệ thống điện không thể gánh nổi. Tiểu Phàm, bệnh viện chúng tôi có một máy phát điện công suất lớn. Lúc mất điện, cũng có thể duy trì toàn bộ hoạt động của bệnh viện. Nếu được thì chúng ta thử đi xem có thể mang nó về không? Đề xuất của Vương Mộng làm mọi người vô cùng phấn khởi. Vì thế mọi người quyết định đến bệnh viện nhân dân xem thử. Sáng hôm sau, trước khi đến bệnh viện, chúng tôi ghé xưởng sửa xe của Hoàng Diệp Tân trước. Anh Trần, có lẽ sau này chúng tôi không thể giao dịch được nữa. Nói thật với anh, trước đây chúng tôi tìm được một điểm hút dầu bí mật. Nhưng hôm qua phát hiện, nơi đó đã bị hút cạn rồi. Anh Trần, tôi biết anh là người có bản lĩnh lớn. Cầu xin anh, để tình hợp tác trước đây. Thu nhận chúng tôi, mười mấy mạng người này. Quả nhiên đúng như tôi dự đoán trước đó. Trật tự xã hội đã sớm sụp đổ. Làm gì còn điểm lấy dầu vô tận như vậy, để bọn họ cứ lấy mãi không hết. Ông Hoàng Diệp Tân, hiện tại khu trú ẩn của vẫn chúng đang trong giai đoạn xây dựng. Rất cần nhân lực. Đặc biệt là những người có kỹ năng sửa chữa ô tô như các anh. Chúng tôi nhất định sẽ ưu tiên tiếp nhận. Tốt quá rồi, đến lúc đó toàn bộ thiết bị trồng trọt của chúng tôi, cả xưởng sửa xe cũng là của anh Trần. Chỉ cần anh có thể đưa mọi người sống sót. Sau vài câu trò chuyện, tôi chào tạm biệt ông Hoàng Diệp Tân. Anh Tân, tại sao nhất định phải gia nhập hắn ta? Chẳng phải hắn chỉ có nhiều súng hơn chúng ta thôi sao? Lỡ một ngày nào đó hắn hết tài nguyên, liệu chúng ta có bị trở mặt không? Các cậu đã từng nghĩ chưa? Tại sao suốt thời gian qua không ai dám động đến chúng ta? Vì chúng ta có nguồn cung dầu ổn định cung cấp cho mọi người. Và còn có thể bảo dưỡng xe cho họ. Đúng, nhưng bây giờ chúng ta không còn dầu nữa. Dầu máy cũng sắp hết. Chỉ còn lại nông trại trong nhà, khiến những người sống sót khác thèm khát. Kẻ hiền không có tội, nhưng giữ của quý thì lại mang họa. Chắc không cần tôi nói thêm. Các cậu cũng hiểu mà. Tôi hiểu rồi, ca ca. Ý anh là dùng nông trại làm lễ ra mắt, gia nhập vào đội của anh Trần. Anh Trần là người đáng để tin tưởng. Ngoài kia có quá nhiều thế lực. Có thế lực nào được như anh Trần, không dùng sức mạnh trong tay để làm điều xấu. Bên kia, chúng tôi đến bệnh viện nhân dân. Vừa bước vào sảnh liền nghe thấy tiếng máy phát điện. Tốt quá, trong bệnh viện vẫn còn người. Quả nhiên không bao lâu, 3 người cầm gậy chống bạo động liền chạy đến. 3 vị không cần căng thẳng, chúng tôi không có ác ý. Các anh đến để khám bệnh sao? Khám bệnh, ý anh là bệnh viện vẫn còn hoạt động. Đúng vậy, sau khi chính quyền rút lui, bệnh viện dựa vào chữa trị cho người sống sót để đổi lấy lương thực. Cho đến tận bây giờ. Chào mọi người, tôi từng là bác sĩ ở đây. Xin hỏi ai là người phụ trách hiện giờ? Hiện giờ nơi này do Lưu Dương, khu Lưu Uyển Thành quản lý. Anh ấy có ở đây không? Tôi là học trò của thầy ấy đến Vương Mộng. Anh có thể giúp tôi nhắn lại một tiếng được không? Nghe Vương Mộng nói vậy, 3 người kia đương nhiên không từ chối. Hiện giờ có thể thiết lập quan hệ với nhóm người có vũ khí nóng, cũng là thêm một lớp đảm bảo. Tất nhiên là không vấn đề gì. Cô gái này, xin chờ một chút tại đây. Tôi sẽ đi thông báo một tiếng. Không bao lâu sau, anh ấy quay lại cùng một người. Trong mấy người ai là Tiểu Mộng? Thầy ơi, em ở đây. Tiểu Mộng, em còn sống. Tốt quá rồi, viện trưởng Lưu. Tiểu Mộng, chúng ta vào trong nói chuyện nhé. Bên ngoài lạnh làm đến đúng đúng. Cô xem tôi kìa. Tiểu Mộng và mấy vị nữa, mời vào trong. Điều kiện còn thiếu thốn, mong mọi người thông cảm. Sau khi tìm hiểu sơ tình hình mấy tháng qua của Vương Mộng, Lưu Dương chủ động bắt chuyện với tôi. Cậu là Tiểu Trần đúng không? Chào thầy, ba của Tiểu Mộng là sư huynh của tôi. Em ấy là người tôi nhìn lớn lên từ nhỏ. Giờ tình hình thế này, có cậu chăm sóc nó tôi cũng yên tâm rồi. Tiểu Mộng, hôm nay mấy em đến đây là vì chuyện gì? Em đã xây dựng một khu trú ẩn. Hiện nay thiết bị điện càng lúc càng nhiều, cần một máy phát điện công suất lớn. Trong bệnh viện này có một cái như vậy, cho nên chúng em mới đến xem thử. Vừa nói đến đây, tất cả người trong bệnh viện lập tức căng thẳng. Đây chính là nền tảng để họ tồn tại. Nhưng thầy và mọi người vẫn ở đây. Bệnh viện chưa bị bỏ hoang. Chúng em dĩ nhiên sẽ không ép lấy. Em tin rằng những bệnh viện khác cũng có thiết bị tương tự. Bọn em sẽ đi tìm thêm vài nơi nữa. Lời của tôi khiến tất cả thở phào nhẹ nhõm. Dù sao nếu chúng ta cướp thật, họ cũng chẳng có cách nào cả. Thầy ơi, thầy đi cùng bọn em đi. Khu trú ẩn mà em đang xây dựng, dư sức lo cho thầy một phần vật tư. Nghe thấy vậy, Vương Mộng liền nhìn tôi đầy biết ơn. Thầy ra rồi. Không cần lãng phí đồ ăn trên người thầy nữa đâu. Hai đứa sống cho tốt vào. Biết đâu một ngày nào đó tận thế này sẽ qua thôi. Chỉ một câu nói đơn giản cũng khiến tôi công nhận Lưu Dương. Đột nhiên một người gác chạy vào la lớn. Viện trưởng Lưu, bên ngoài có mấy người bị thương, cần cấp cứu ngay. Bác sĩ đâu rồi?
Mau người đến đây. Nếu là trước đây, Lưu Dương và những người khác chắc chắn đã đưa bệnh nhân vào cứu ngay. Nhưng hiện giờ, một người trong số họ lại bước lên và thương lượng giá cả. Lưu Dương trông đầy vẻ xấu hổ. Vài phút sau, bên bệnh viện đã thỏa thuận xong, chuẩn bị tiến hành cấp cứu, thì đột nhiên có hơn chục người xông vào. Đám người này hét lên, không được cứu, ai dám cứu, bọn họ là kẻ thù của chợ nông sản Hồng Tinh bọn tao. Tận thế băng giá lạnh ập đến, khu trú ẩn tôi mở rộng. Số người đã lên đến 70 người. Đám người này không được cứu. Ai dám cứu, họ chính là kẻ thù của chợ nông sản Hồng Tinh chúng tôi. Chu Hiền Đức và ba chiến hữu lập tức đứng vào vị trí, che chắn cho tôi phía sau, từng này đồ đạc cũng nhường cho mấy người rồi, các người còn muốn gì nữa? Mới ngày đầu ra ngoài mà không sao, lần này người của tụi bay thiệt hại rồi. Sau này chẳng phải sẽ trả thù sao? Hừ, anh em, giết cỏ tận gốc, xông lên cho tao. Khi hai bên sắp lao vào nhau, một tiếng súng vang lên khiến tất cả dừng lại. Nhìn thấy mỗi người bọn tôi đều cầm ách. Tất cả đều chốt lặng. Ban lãnh đạo bệnh viện và các vị chỉ huy. Thật sự xin lỗi, chúng tôi có thủ riêng với bọn chúng. Nóng giận quá, không kiềm chế được, chúng tôi đi ngay đây, mấy người còn đứng đó làm gì? Nhân lúc lãnh đạo chưa nổi giận, mau xin lỗi đi, rồi cút theo tôi. Chu Hiền Đức và những người khác thấy tôi không có ý kiến gì, liền để mặc cho họ rời đi. Nhân viên công ty điện lực liền buông vũ khí, cúi đầu cảm ơn chúng tôi. Trước hết vào trong chữa trị đi. Tiểu Phàm, cảm ơn em, thấy khách sáo quá rồi, đó là điều em nên làm. Chỉ những người đi cùng tôi mới biết, tôi vì sao lại cứu bọn họ, là bởi vì họ là người của công ty điện lực. Sau sự việc lần này, mọi người trong bệnh viện lại lần nữa thấy rõ sức mạnh của vũ khí, cộng thêm kế hoạch về khu trú ẩn do Vương Mộng kể. Mọi người cuối cùng không ngồi yên được nữa. Tiểu Trân, thầy mặt dày cầu xin cháu, có thể dẫn người bệnh viện chỗ thầy. Đến khu trú ẩn kia không? Mọi người à, hiện giờ khu trú ẩn của tôi thực sự cần nhân lực, càng cần người biết y thuật. Nghe đến đây ai cũng mừng rỡ trong lòng. Nhưng cả đời tôi, câu tiếp theo lại khiến lòng họ tụt xuống như tàu lượn. Khu trú ẩn không nuôi kẻ ăn không ngồi rồi. Thời gian đầu chưa có việc y tế, thì ai việc nấy mà làm. Phân phối công bằng, đoàn kết thân ái. Đừng tưởng có thân phận trước tận thế mà lên mặt. Ai chấp nhận được thì theo, không chấp nhận thì ở lại, tôi không ép. Giờ là thời thế nào mọi người đều rõ. Một khi xáo phạm quy định của khu trú ẩn, tôi tuyệt đối không để những ai biết bí mật của khu trú ẩn được rời đi. Lời đe dọa trắng trợn này bây giờ là chuyện bình thường. Tất nhiên, vừa đánh bằng gậy, cũng phải cho củ cà rốt. Chỉ cần ai tham gia cùng tôi xây dựng trú ẩn, tôi cam đoan họ được an toàn, gia đình được ăn no mặc ấm và có nhân quyền. Cuối cùng, 53 người của Bệnh viện Nhân dân, không ai ngoại lệ đều đồng ý gia nhập khu trú ẩn của tôi. Mấy người là nhân viên công ty điện lực. Dạ đúng, thưa sếp. Các anh biết tháo lắp thiết bị năng lượng mặt trời không? Không vấn đề, ngài cứ dặn gì chúng tôi làm nấy. Mấy ngày tới các anh phối hợp với người bệnh viện, tháo dỡ máy phát điện của bệnh viện và các thiết bị y tế khác. Những thứ này, không phải tôi có thể mua được bằng chút tài sản hiện tại. Mang đi được thì nhất định phải mang đi. Sau đó sẽ dùng để dựng các cơ sở thiết yếu cho khu trú ẩn. Trong thời gian đó tôi sẽ trả lương bằng lương thực. Rồi dựa theo năng lực, xem xét có nên cho gia nhập khu trú ẩn hay không. Tất nhiên, điều này là hoàn toàn tự nguyện. Mọi người lập tức gật đầu đồng ý. 2 tiếng sau, tôi dẫn theo Lưu Dương, 5 bác sĩ, 4 y tá theo đoàn xe là nhóm đầu tiên đến khu trú ẩn. Sáng hôm sau lúc ăn sáng, tôi đã gọi những người biết bí mật của tôi lại một chỗ. Phàm ca, ý anh là trong số người mới có kẻ phản bội sao? Cũng không đến mức phản bội, chỉ là 2 người đó không đồng lòng với chúng ta thôi. Tiểu Phàm, nếu em biết 2 người đó là ai, em sẽ làm gì? Xử lý thẳng tay sao? Tiểu Chu, khi tận thế mới bắt đầu em đã bỏ gia đình để cứu mọi người. Sau tận thế cũng không dùng sức mạnh bắt nạt dân thường. Chú Triệu rất khâm phục người như em, hãy giữ vững giới hạn của một người lính. Tiểu Phàm, lòng tốt không sai, sai là sai ở chỗ thời điểm này quá đặc biệt. Tin vào năng lực đặc biệt của em, nó sẽ không cảnh báo vô cớ đâu. Cứ yên tâm mà làm việc, chuyện này để mấy ông già tụi tôi xử lý là được rồi. Triệu Quảng Sinh và anh ta đều là anh em theo cha tôi hơn 10 năm. Trong mắt họ, chúng tôi vẫn chỉ là lũ trẻ, những việc bẩn cứ giao cho họ là được. Tôi và Chu Hiền Đức nhìn nhau, chỉ một ánh mắt là hiểu rõ. Đây là một cách bảo vệ khác của các bậc cha chú. Tuần tiếp theo, mọi việc đều diễn ra đâu vào đấy. Nhưng phần thưởng hệ thống mỗi ngày vẫn chỉ là 295.000. Vì vậy trong khu trú ẩn xảy ra 2 sự cố ngoài ý muốn. Một là người thân của nhân viên công ty xe buýt, khi dùng cần cầu nâng vật liệu xe lên tầng 2, anh ta đứng phía dưới và bị đè chớt. Một người khác là bác sĩ, nghe nói bất cẩn trượt ngã, đầu va phải vật nhọn và tử vong. Trong khu trú ẩn không ai nghĩ đến việc bị sát hại.
Dù sao điều kiện thi công hiện tại đúng là rất tạm bợ. Sáng hôm sau, bác sĩ và người nhà từ bệnh viện nhân dân cùng người của công ty điện lực mang theo máy phát điện lớn và thiết bị y tế trở về khu trú ẩn. Đồng thời, trại trú ẩn thành lập một đội vũ trang 23 người. Chu Hiền Đức làm đội trưởng. Điều khiến tôi bất ngờ là tiếp xúc lâu như vậy tôi mới biết Chu Hiền Đức từng đạt 2 huân chương hạng 2 cá nhân và 1 huân chương hạng nhất tập thể, đến là một chiến thần thực thụ. Cảm ơn bạn đã ghé thăm kênh. Đừng quên nhấn subscribe để không bỏ lỡ bất kỳ khoảnh khắc nào bạn nhé. Kỷ nguyên tận thế băng giá đã đến, ta đã tiêu 3 triệu xu hệ thống, mua 2 chiếc xe chuyên dụng chống bão tuyết, cùng với 30 bộ trang bị chiến đấu cá nhân. Chúc mừng ký chủ, số lượng thành viên đội ngũ đã đạt 200 người, nhận được 1 lần quay thưởng. Tổng tiêu xài đạt 5 triệu xu hệ thống, nhận thêm 1 lượt quay thưởng. Có muốn bắt đầu quay thưởng không? Không ngờ lại được 2 cơ hội quay thưởng liền. Coi như không uổng công vất vả thời gian qua, hôm nay tổng số người trong trại cuối cùng cũng đạt 200. Quả nhiên hệ thống lại nâng cấp phần thưởng, tăng vọt thêm hơn 2 triệu xu hệ thống. Ban đầu định mua xe bọc thép hầm hố iPhone, nhưng nhìn cái giá từ 3,5 đến 20 triệu xu thì ta lập tức dẹp bỏ ý định đó. Nghèo, vẫn là quá nghèo. Hesi, quay thưởng đi hệ thống. Chúc mừng ký chủ nhận được quyền nâng cấp nhận không gian. Sau khi dùng, dung lượng không gian tăng gấp 10 lần. Nhận được dược tề tăng cường thể chất. Toàn bộ chức năng cơ thể tăng gấp 3 lần. Ngay lập tức toàn thân tràn đầy sức mạnh. Tư duy cũng trở nên minh mẫn hơn. Hi hi, không biết cái khoản đó có phải cũng mạnh gấp 3 lần không? Nói xong ta chui vào chân của Vương Mộng. 6 tiếng sau mới yên tĩnh trở ra, quá phê. Sáng sớm hôm sau, Tiểu Phàm, giờ năng lực của ngươi mạnh đến mức cả thứ này cũng có thể tạo ra rồi à? Đúng vậy, năng lực của ta đã tăng, vừa hay tạo ra được 2 thứ to lớn này. Ta định dẫn cô ấy, Tiểu Tiểu đến kho nhà cha cô ấy xem thử. Tiểu Hoàn tối qua bắt được 2 kẻ khả nghi. Ta nghĩ ngươi sẽ rất có hứng thú đấy. Là ai? Người nhà Bạch ra sao? Bạch Trạch bị rớt rồi. Cha hắn Bạch Khánh Quân cho là chúng ta làm. Xem ra là tiểu tử Tề Kỳ Vũ muốn đổ tội rớt người rồi. Xuất phát đến địa điểm có bản đồ kho báu. Nhược điểm duy nhất của xe tuyết là tốc độ tối đa chỉ có 60. Nhưng ưu điểm là luôn duy trì được tốc độ 60. Nếu là trước đây, kiểu điều khiển thế này chắc bị ta chê lên chê xuống. Nhưng giờ thì thoải mái, nghiền nát mọi đoạn đường gập ghềnh, phê vãi cả linh hồn. Tử Lượng, cậu lái lại về đúng đường được không? Tử Lượng chỉ cười nhẹ, rồi lái xe từ đống tuyết bên đường trở lại đường chính. 3 tiếng sau, vượt qua ngọn núi cuối cùng cũng đến nơi. Không ngờ lại gặp người quen cũ. Đại công tử, cánh cửa này vẫn không mở được à? Một lũ phế vật, 2 ngày rồi, vẫn không phá nổi một cánh cửa nào. Những người còn lại tức giận không thể kìm. Nhà Tề đã làm hỏng 7 chiếc xe địa hình, thương vong hơn 10 người, mất công mới tới được đây. Kết quả bị một cánh cửa chặn suốt 2 ngày. Giờ lương thực mang theo cũng gần cạn kiệt. Nếu không vào được, tất cả sẽ chỉ còn chờ chết. Hi hi, đại công tử tự cho mình thông minh, giờ sống cũng khá thê thảm. Dùng ngần ấy vật tư mua tấm bản đồ vô dụng kia. Đừng nói là phá không nổi, dù có phá được, bên trong toàn là bẫy. Họ vào cũng chỉ có đường chết. Lui sang kia, đi chào hỏi bạn bè cũ của chúng ta đi. Bạch đại công tử, lâu không gặp rồi. Là ngươi thật sự tới đây làm gì? Tất nhiên là tới lấy vật. Ý gì thế? Tấm bản đồ kho báu là ta đã đấu giá được. Nơi này dĩ nhiên cũng thuộc về ta. Ngươi bị điên à? Đã là lúc nào mà còn dạy tao quy tắc chứ? Hay là ngươi muốn đấu đến cùng với tao? Ha, ngươi ở hạng nào chứ? Đừng có đem chuyện sống chết ra nói với tao. Ngươi không thể rớt ta, bố ta sẽ không bỏ qua cho ngươi. Yên tâm, chẳng mấy chốc sẽ đưa cha ngươi tới đoàn tụ với ngươi. Những người kia nào nghĩ được, kẻ luôn coi người khác là đồ chơi, lại chết một cách như vậy. Nhận diện hoàn tất, tiểu chủ. Chào mừng về nhà. Cha ta thuê công ty an ninh hàng đầu thế giới xây dựng hệ thống bảo vệ cho nơi trú ẩn này. Người ngoài chưa được ủy quyền đột nhập là chết chắc. Tiếc là ta đã tin nhầm người, hại chết cha mẹ rồi cũng hại chết chính mình. Nơi trú ẩn xây trong hầm tránh bom, không gian rất rộng. Bước vào kho, cảnh tượng trước mắt khiến mọi người kinh ngạc. Vô vàn lương thực và thuốc men, vật tư sinh hoạt, xe cộ, tàu thuyền có đầy đủ. Hàng chục thùng súng đạn. Điều đáng kinh ngạc nhất là còn có cả chiến đấu cơ và xe bọc thép. Cha ngươi thật mạnh mẽ, ngay cả trước tận thế. Muốn thu thập được những thứ này, không phải chỉ có tiền là làm được. Dựa vào những vật tư này, xây dựng một đội quân cũng dư sức. Dù một không gian đã tăng gấp 10 lần sau khi nâng cấp,
nhưng cũng chỉ chứa được một phần rất nhỏ của vật ở đây. Sau đó trở về và đến điểm đến thứ hai của hôm nay, hội sở giải trí. Ca, cậu có chắc mấy chiến hữu này đứng đắn không? Lúc trước họ nói sống trong tòa nhà này. Tôi cũng không biết ở đây có một câu lạc bộ. Đi thôi, vào xem thử đã. Một phòng tổng thống 40 mét vuông chật ních hơn 20 người. 8 người đàn ông, 17 người phụ nữ. Những cô gái này là tiếp viên hoặc phục vụ ở đây. Chúng tôi vì phải lo gia đình, nên lúc lớn di cư không thể theo kịp đại đội. Ban đầu tập trung sống cùng nhau cũng khá ổn. Nhưng có một ngày đi tìm vật tư về nhà, phát hiện người thân đều bị rớt. Đau lòng nhất là chúng tôi không biết ai đã làm việc đó. Sau đó khi tìm vật tư thì đến cái hội sở này. Họ mời chúng tôi cùng chia sẻ máy phát điện, tiện thể nhờ bảo vệ giúp họ. Nghe xong câu chuyện của mấy người, Chuka bắt đầu trình bày điều kiện và yêu cầu của nơi trú ẩn. Nghe tới điều kiện trú ẩn, đôi mắt mấy cô tiếp viên lóe lên ánh vàng tham vọng. Nhưng khi nói chỉ tiếp nhận các quân nhân và không đồng ý nhận các tiếp viên vào thì cả phòng im bặt. Lâu lắm, một người trong số họ đại diện lên tiếng, ông Trần ơi, cảm ơn lời mời của ông. Sau khi bàn bạc, chúng tôi quyết định ở lại. Nghe đồng đội cũ của mình bỏ rơi như vậy, Chu Hiền Đức liền tức giận chửi luôn. Chúng ta đi thôi. Chu Hiền Đức thở dài, mang theo hận ý quay người rời đi. Chu định ra cửa, tôi bỗng dừng bước. Nếu họ không muốn đi, thì các mỹ nữ có muốn theo chúng ta không? Nơi trú ẩn của chúng ta thiếu phụ nữ. Lời đó khiến mấy chiến binh tỏ sắc siết chặt nắm đấm ngay lập tức. Nhưng điều khiến họ không ngờ là rõ ràng biết đi theo sẽ phải trả giá bằng thân thể. Những người phụ nữ ấy vẫn không do dự đồng ý. Chuka, cậu với đồng đội bàn thêm đi, tôi ra ngoài đợi 10 phút. 10 phút sau chúng ta trở lại. Mấy chiến binh thẳng thắn không có nghĩa là họ ngu. Ngày xưa còn tức vì cách làm của tôi, giờ họ ngay lập tức hiểu ý đồ của tôi. Vài phút sau, toàn bộ đồng đội của Chu Hiền Đức đều bước ra khỏi hội sở. Hi hi, đi thôi, về nhà, trở về doanh trại. Chu Hiền Đức dẫn vài người tham quan xong nơi trú ẩn. Cơ hội mà người khác cầu cũng cầu không được. Thế mà lúc trước các người đã từ chối. Tôi thật muốn đập chết các người. Nhìn bộ dạng xấu hổ nhẫn nhục của đồng đội mình. Thôi nào, ông Trần không phải người nhỏ nhen vậy đâu. Sớm đã định đưa mọi người đi ăn rồi. Thế giới tận thế băng giá đã đến. Trên con phố hoang tàn của thành phố, một đoàn xe đang di chuyển chậm rãi. 2 chiếc xe bọc thép dẫn đầu, phía sau chở theo 4 chiếc quan tài. Ngài Trần cứ yên tâm, chúng tôi có 40 người có vũ trang, hoàn toàn đủ khả năng báo thù cho cha mẹ ngài. Từ khi thành lập bộ vũ trang, Chu Hiền Đức cũng bắt đầu gọi tôi là ngài Trần. Cảm ơn, mọi người cẩn thận nhé. Lúc 5 giờ sáng, chúng tôi đến tòa văn phòng bị công ty chiếm đóng. Cùng vài người khác, đưa thi thể cha mẹ tôi và cha mẹ của Tào Tứ Huyên lên xe, cho vào quan tài đã chuẩn bị sẵn. Ê, các người đang làm gì đấy? Một nhân viên trực ban từ trong tòa nhà bước ra, khi thấy rõ đội hình của chúng tôi và 4 chiếc quan tài phía sau. Hắn hoàn toàn hiểu ra là chúng tôi đến để thu hồi thi thể người thân. Biết rằng có giải thích cũng vô ích, hắn lập tức phản bội những người trong tòa. Trong tòa nhà có tổng cộng 123 người, cùng với 87 người phụ nữ bị bắt làm tù nhân. Xin tha cho tôi cũng ngu quá mà. Nhưng quân đội đã đến đây rồi, thông tin hắn cung cấp đã không còn giá trị. Dù bên trong có bao nhiêu người đi nữa, hành động hôm nay cũng sẽ không dừng lại. Vũ khí nóng trang bị đầy đủ. Đối đầu với vũ khí lạnh là tuyệt đối áp đảo. 40 người tấn công vào tòa nhà. Từ dưới nhìn lên, bộ vũ trang như cơn gió mạnh càn quét từng tầng một. Ngài Trần, người trong này đã biết họ bị bao vây rồi. Phần lớn đã trốn lên tầng cao nhất đến tầng 20. Chuka, nếu đối phương dùng 87 phụ nữ làm con tin, anh sẽ lựa chọn thế nào? Nếu là Chu Hiền Đức của trước đây, chắc chắn sẽ do dự. Nhưng bây giờ anh ta trả lời dứt khoát. Tôi sẽ không chỉ lo cứu con tin mà để đồng đội bị động, là điều tôi tuyệt đối không cho phép. Nghe câu trả lời đó, tôi hài lòng gật đầu. Ngay sau đó, tầng trệt của tòa nhà rung chuyển dữ dội. Tiếng súng nổ đan xen với tiếng gào thét xé lòng. Ngài Trần, toàn bộ thế lực địch đã bị tiêu diệt. Với tư thế tuyệt đối áp đảo, chúng tôi đã kết thúc hành động báo thù này. Nhưng tôi không hề cảm thấy chút vui mừng nào sau khi trả thù. Toàn đội vừa chuẩn bị lên xe trở về. Khoảng 20-30 người phụ nữ bước ra từ tòa nhà. Vẻ mặt họ mơ hồ và bất lực. Trong lòng họ vô cùng mâu thuẫn. Một mặt cảm ơn tôi đã giúp họ thoát khỏi địa ngục. Mặt khác, họ đã mất đi nguồn thực phẩm do công ty thu nợ cung cấp. Giờ đây không biết phải sống tiếp thế nào. Nếu còn dũng khí để sống tiếp, thì hãy đi theo chúng tôi. Những người phụ nữ ban đầu ánh mắt trống rỗng. Nghe xong lời tôi nói, ánh mắt họ tràn đầy khát vọng được sống. Cuối cùng, 17 người phụ nữ đã lên xe. Vẫn còn vài người đứng yên bất động, vẻ mặt họ vô cảm, lặng lẽ cởi bỏ quần áo. Chỉ trong chốc lát đã bị đóng băng ngã xuống đất. Ai cũng biết người chết trên hành tinh này không thể mang đi được. Có lẽ đó là nơi họ thuộc về.
Đi thôi, đến đoàn xe vừa rời khỏi khu vực xung quanh. Những người sống sót liền đổ xô vào tòa nhà đó, bắt đầu cướp đoạt vật tư của công ty thu nợ. Tòa nhà 6, căn 802, khu tiểu khu Lệ Giang đến. Ba mẹ ơi, con đưa ba mẹ về nhà rồi. Tâm trạng mà tôi luôn cố kìm nén cuối cùng cũng bùng nổ. Tôi quỳ trước quan tài cha mẹ và bật khóc không thành tiếng. Bác trai, bác gái, cháu sẽ chăm sóc Tiểu Phàm thay hai bác. Giờ Tiểu Phàm giỏi lắm rồi. Nó có thể dẫn dắt tụi cháu sống tiếp. Xin hai bác phù hộ cho tất cả chúng cháu được bình an. Từ đó, ở đây có thêm một khu trú ẩn dẹp loạn diệt ác. 5 ngày sau, vào buổi tối, khu trú ẩn triệu tập một cuộc họp khẩn cấp. Vì nhiệt độ ở Huyền Thành lại lập mức thấp kỷ lục mới. Nhiệt độ tiếp tục giảm. Đây là một dấu hiệu cực kỳ nguy hiểm. Nếu cứ tiếp tục thế này, ngoài người trong trại của chúng ta ra, Huyền Thành sẽ không còn bất kỳ sinh mạng nào khác sống sót. Lão Phương muốn duy trì sưởi ấm cho toàn bộ khu trú ẩn trong trung tâm vật liệu xây dựng và cả điện nữa thì cần bao nhiêu máy phát điện như ở bệnh viện? Cần 16 máy. Ngài Trần, tôi không biết ngài dự trữ được bao nhiêu nhiên liệu, nhưng tôi dám chắc rằng ngay cả khi chúng ta có đủ số máy phát đó, cũng không thể duy trì được lâu dài, vì 16 máy phát lại đó, mỗi giờ tiêu hao gần 10.000 lít dầu diesel đến. Tiểu Phàm, em có tự tin không? Ngươi hiểu rõ khả năng của tôi, đều biết Triệu Quảng Sinh đang ám chỉ đến gian lận hệ thống của tôi. Liệu tôi có gánh nổi mức tiêu hao này không? Hiện tại tôi có hơn 300 người sống sót, mỗi ngày kiếm được gần 20 triệu xu hệ thống. 16 máy phát điện vận hành một ngày, tiêu hao nhiên liệu chỉ khoảng hơn 1 triệu xu, có thể chấp nhận được. Nhưng nếu muốn mua thêm 16 máy phát quy mô lớn như vậy, tổng giá phải lên tới 980 triệu. Nếu 4 khu nhà được trang bị đầy đủ hệ thống năng lượng mặt trời, thì tương đương với bao nhiêu máy phát điện 2.000 kW vậy? Sản lượng điện tương đương diện tích mặt đất bên ngoài 4 khu khoảng 900.000 m². Với khí hậu hiện tại, tối đa chỉ tương đương sản lượng của 65 máy phát điện. Nhưng chỉ dựa vào hệ thống năng lượng mặt trời trong tương lai, cũng hoàn toàn có thể duy trì sưởi ấm và cung cấp điện cho cả 4 khu nhà. Ngài Trần không cần quá lo lắng. Sau khi nghe xong, mọi người đều thấy được một tia hy vọng. Nhưng tôi thì không nghĩ như vậy. Vì Bạch Tiểu Linh Kiện từng nói, thiết bị năng lượng mặt trời chỉ hoạt động được tới trừ 70 độ C, mà bây giờ đã gần chạm mức trừ 70 độ rồi. Có ai biết đài khí tượng ở đâu không? Tôi biết, được rồi. Ngày mai chúng ta đến xem thử, xem còn nhân viên nào sống sót không. Tôi cần tìm được những người như vậy, mới biết nên lên kế hoạch gì tiếp theo. Ngày hôm sau, chúng tôi đến đài khí tượng, nhưng đáng tiếc nơi này đã hoàn toàn bỏ hoang. Sau khi hỏi thăm, mới biết những nhân viên chính thức chưa rời đi, đều đã tập trung sống tại nhà thi đấu ở khu Thanh Sơn. Chúng tôi mất hơn 1 tiếng đồng hồ, cuối cùng cũng đến được nhà thi đấu ở khu Thanh Sơn. Chuyện gì vậy? Bên kia đồng ý cho chúng tôi vào để đàm phán với người phụ trách, nhưng không được mang theo bất kỳ vũ khí nào. Họ cũng không muốn xảy ra xung đột. Thị trường Huyền Thành cũng ở trong đó. Đến giờ này rồi mà còn vênh mặt thế à? Nhưng rõ ràng bên kia cũng không phải là dạng vừa. Những người ra ngoài đều là quân nhân, còn có cả một chiếc xe cảnh sát, chắc chắn có vũ khí. Còn bên tôi mặc dù có xe bọc thép, nhưng xe không thể vào được, không tạo ra được mối đe dọa gì cho họ. Hỏi thử họ, liệu 200 cân thịt có thể ra ngoài để đàm phán được không? Chẳng mấy chốc tôi đã được họ cho cơ hội tiếp đón. Nhưng người đàn ông kia chỉ là một giám đốc văn phòng. Cậu trai, các cậu là người từ trại trú ẩn phía nam thành phố phải không? Các cậu đến đây có chuyện gì? Tôi ngay lập tức nói với họ về nhu cầu tìm chuyên gia khí tượng của chúng tôi. Người của đài khí tượng thực sự sống cùng chúng tôi. Nhưng những người này hiện giờ là những nhân tài quan trọng trong thế giới tận thế. Thêm 100 cân thịt nữa nhé. Cậu trai không tồi. Chúng tôi đợi vài phút, 3 người đến. Một người khoảng 60 tuổi, 2 người còn lại khoảng 40 mấy tuổi. Giám đốc Lưu suốt từ đầu đến cuối không hề nhìn thẳng vào họ. Rõ ràng người của đài khí tượng trong trại trú ẩn của họ đã trở nên không còn quan trọng nữa. Chào ông, tôi là người từ trại trú ẩn phía nam thành phố, mong muốn mời các chuyên gia khí tượng của các ông đến trại trú ẩn của chúng tôi. Ban đầu họ chỉ nghĩ chúng tôi chỉ là mấy người không biết từ đâu kiếm được xe bọc thép, rồi lại ra vẻ ấy phong. Nhưng khi họ thấy cảnh quay từ trại trú ẩn của tôi, họ rất ngạc nhiên vì quy mô lớn như vậy. Ngài Trần, tôi muốn biết mục đích các cậu tìm chúng tôi là gì. Hiện tại nhiệt độ vẫn đang giảm, tôi cần nhân viên khí tượng tiếp tục công việc giám sát khí, tạo ra kế hoạch có nên di chuyển hay không. Lúc này tôi sẽ cố gắng thu hút nhiều người có thể đi cùng chúng tôi. Cái này sẽ càng có lợi cho tất cả mọi người. Sau khi nghe vậy, bỗng nhiên họ cảm thấy kính trọng tôi hơn. Được rồi, chỉ cần cậu nói có thể dẫn theo những người không thể rời đi, tôi sẽ đi cùng cậu. Haha, chào mừng ông gia nhập cùng chúng tôi. Ông về nhà chuẩn bị cho gia đình đi, chúng tôi sẽ đợi ông bên ngoài. Ông vừa nói gia đình. Đúng vậy, chúng tôi không thể bỏ mặc gia đình của những thành viên này. Lúc này, khóe mắt của Hào Triều Dương bắt đầu ướt đẫm, bởi vì vừa nãy anh đã chuẩn bị sẵn tinh thần để lại gia đình ở đây. Chỉ một mình dẫn theo vài chuyên gia ra đi, chỉ để tạo điều kiện cho nhiều người khác có thể di chuyển. Anh không nói nhiều, đội bạn ở câu lạc bộ chờ sẵn để đi. Không biết nguyên giám đốc cục nông nghiệp Tôn Ngọc Dũng có còn ở trong trại trú ẩn không? Ông ấy là họ hàng xa của tôi cũng chợt nhớ ra ông ấy có thể đang ở đây.
Giám đốc Tôn à, có đấy, nhưng phải trả 100 cân thịt. Ông Trần, tôi không có ý đó. Ý tôi là giám đốc Tôn hiện đang bệnh nặng. Có thể không ra ngoài gặp ông được. Tôi có thể cho người của tôi vào đón ông ấy ra được không? Yên tâm, chúng tôi sẽ không mang vũ khí vào. Giám đốc Lưu đồng ý ngay. Tôi lập tức gọi Chu Hiển Đức, giải thích tình hình cho anh ta. Chu Hiển Đức ngay lập tức dẫn theo vài người đi vào trại trú ẩn chính thức. Cảm ơn bạn đã ghé thăm kênh. Đừng quên nhấn subscribe để không bỏ lỡ bất kỳ khoảnh khắc nào bạn nhé. Trần tiên sinh, trong lúc thế này mà vẫn có thể giang tay giúp đỡ dân thường, khiến cho phía chính quyền chúng tôi cảm thấy vô cùng hổ thẹn. Người này dù hóa thành cho tôi cũng nhận ra, Tiêu Vệ Minh đến sư trưởng quân đoàn Thập Thành, chính là nhờ ông ta lên nắm quyền 10 năm trước, mà các công ty quanh đây mới bị đàn áp, thay bằng người của phe cánh ông ta tiếp quản. Sư trưởng hết lời khen ngợi, sau đó còn trò chuyện tới tận 5 phút, lời nói lẫn ý ngoài lời đều là đang thăm dò xem tôi có sẵn lòng gia nhập chính quyền hay không. Tôi sẽ nghiêm túc cân nhắc đề nghị của ông Tiêu. Lúc này, Chu Hiển Đức cõng một người được cuốn chăn, đi ra khỏi khu trú ẩn, mê mông. Tiểu Trần vẫn còn người thân trong chính quyền chúng ta à? Tôi không trả lời thẳng, mà nhìn về phía Chu Hiển Đức, đợi người kia lên xe rồi mới quay đầu nhìn Tiêu Vệ Minh. Thái độ không còn dè dặt nữa. Sư trưởng, người tôi cần tìm đã đến rồi, hẹn gặp lại sau. Tiểu Lưu, người cậu ta đưa đi là ai vậy? Đối với việc người ở khu trú ẩn rời đi, Tiêu Vệ Minh hoàn toàn không ngăn cản, giảm bớt nhân khẩu vô dụng, vốn là nguyên tắc mặc định của bọn họ. Một vài người của cục khí tượng, con người cuốn trong chăn kia là cựu cục trưởng cục nông nghiệp đến Tôn Ngọc Dũng. Vừa dứt lời, sắc mặt Tiêu Vệ Minh lập tức thay đổi, đập mạnh một cái lên bàn. Tôn Ngọc Dũng là ai? Phó thị trưởng Viên Ưng Thành, là người của phe đối địch với ông ta. Nếu không xảy ra biến cố năm đó, vị trí thị trưởng chắc chắn không đến lượt ông ta. Phái người giám sát động thái của thế lực đó. Chỉ cần có chút động tĩnh, phải lập tức báo cáo lại cho tôi. Lúc này tôi nắm chặt lấy bàn tay gầy gò của Tôn Ngọc Dũng. Nhìn vị trưởng bối từng như anh em với cha tôi, thậm chí còn hơn cả anh em ruột. Khi cả hai nhà đều gặp nạn, ông vẫn dốc toàn lực giúp đỡ cha tôi. Giờ đây lại thành ra thế này. Con ngoan, con còn sống là tốt rồi. Tiểu Phàm sẽ chữa khỏi cho con mà. Không sao đâu, về tới doanh trại đã 5 tiếng rồi. Cửa phòng cấp cứu cuối cùng cũng mở ra. Thầy ơi, chú cháu thế nào rồi? Tiểu Phàm, con phải chuẩn bị tâm lý trước. Vốn dĩ bệnh tình của bệnh nhân không nghiêm trọng, nhưng vì trì hoãn điều trị quá lâu, không được cứu chữa kịp thời, lại thêm thời gian dài không được bổ sung dinh dưỡng, các cơ quan nội tạng của ông ấy đã suy kiệt nghiêm trọng. Thầy à, dù cần loại thuốc nào cũng được, thiết bị gì cần thiết, chỉ cần thầy nói, cháu đều có thể mang đến. Hai. Tiểu Phàm, thầy chỉ có thể cố gắng kéo dài thêm chút thời gian cho ông ấy thôi. Nghe đến đây, tôi lập tức hiểu rằng đã lực bất tòng tâm rồi. Tiểu Phàm nói, có cháu ở đây. Nam tử Hán đại trượng phu khóc lóc sướt mướt thì ra cái thể thống gì. Kể cho chú nghe chuyện cái khu trú ẩn này xem nào. Tôi từng chi tiết kể lại toàn bộ quá trình trải qua của mình. Tốt lắm, ông trời thật có mắt với thằng danh này. Đúng là con của vận mệnh. Chú kể cho cháu nghe tình hình của khu trú ẩn chính quyền đi. Trên danh nghĩa thì đúng là khu trú ẩn của chính quyền, nhưng thực tế thì đã trở thành nơi tiêu xài của phe phái và gia tộc họ Dân. Tôn Ngọc Dũng kể sơ cho tôi về tình hình của khu trú ẩn chính quyền. Tiểu Phàm, tiếp theo cháu định làm gì? Ban đầu, cháu chỉ mong có một nhóm người đáng tin cùng nhau sinh tồn, không sợ gì đám chó săn bên ngoài. Dần dần người đi theo cháu ngày càng nhiều, cháu hy vọng sớm xây dựng được một hệ thống. Dù sau này có mất đi năng lực này, thì những người đi theo cháu vẫn có thể tự cung tự cấp, vượt qua thảm họa lần này. Dần dần, cháu phát hiện năng lực của mình ngày càng mạnh mẽ. Mạnh tới mức trở thành gánh nặng cho chính mình, bởi vì cháu không biết năng lực này sẽ duy trì được bao lâu. Lo sợ một ngày nào đó năng lực này đột nhiên biến mất, phải đối mặt với ánh mắt thất vọng của mọi người. Khi đó cháu phải làm sao để kiểm soát được đội ngũ này? Họ còn có nghe theo sự quản lý của cháu giống như trước kia nữa không? Lần đầu tiên cháu yếu đuối trước mặt người khác, bởi vì người trước mặt là vị trưởng bối mà cháu hoàn toàn tin tưởng. Con à, chú rất tự hào vì được chứng kiến con trở thành một người đàn ông kiên cường. Con mới chỉ 24 tuổi, có những lo lắng như vậy là điều bình thường. Sau này con phải giấu đi mãi mãi mặt yếu đuối đó của mình. Chú dùng những hơi thở cuối cùng để dạy con cách tạo ra một vị thần. Tạo thần, đúng vậy. Tạo ra thần để con trở thành vị thần của tận thế này. Thảm họa lần này giống như sự trừng phạt của Thượng Đế với lục đại. Suốt hàng nghìn năm qua, loài người vẫn luôn tự tiêu hao lẫn nhau không ngừng. Chiến tranh, tôn giáo, mâu thuẫn giữa các chủng tộc, tất cả đều là công cụ do những kẻ cầm quyền tạo ra để củng cố quyền lực của họ. Hành xóm ngu muội như vậy,
đã kìm hãm sự phát triển của nhân loại một cách nghiêm trọng. Chúng ta thử tưởng tượng một cách ngây thơ. Nếu nhân loại không có những tranh chấp này suốt hàng nghìn năm qua, mà cùng nhau đoàn kết phát triển, biết đâu trình độ công nghệ của chúng ta đã sớm không còn sợ hãi trước thảm họa này. Có thể bạn cho rằng tôi nói như vậy không thực tế. Vậy tôi sẽ đưa ra một ví dụ. Nếu toàn nhân loại biết về thảm họa này trước 50 năm, bạn còn nghĩ rằng chúng ta không thể vượt qua tận thế này sao? Không cần đến 50 năm, chỉ cần 10 năm hoặc 5 năm là đủ. Thật ra chỉ cần 1 năm cũng có thể làm được. Thời gian dài hay ngắn chỉ phụ thuộc vào số lượng mạng sống được bảo vệ mà thôi. Mục tiêu của chúng ta không phải bảo vệ tất cả mạng sống, mà là bảo vệ loài người này. Tôi đã bắt đầu hiểu được. Tôn Ngọc Dũng muốn nói gì rồi? Tiểu Phàm, dùng khả năng của cháu dẫn dắt một phần loài người sinh sôi, tồn tại tiếp tục. Đây là sứ mệnh của cháu. Khi thời cơ đến, khả năng của cháu không cần phải giấu giếm nữa. Hãy tưởng tượng thế giới này đột nhiên có thần linh giáng thế. Người ấy coi sự sống của mọi người là trách nhiệm của mình. Họ có thể biến hóa ra những thứ không thể tái tạo, dẫn dắt con người xây dựng lại quê hương. Liệu mọi người sẽ ủng hộ chính quyền cũ, hay sẽ tôn thờ vị thần linh tối cao này? Dù vị thần này cuối cùng không thể tạo ra kỳ tích mới, mọi người sẽ vẫn coi người ấy như một thần linh. Dù vị thần ấy đã không còn thần lực, họ vẫn không coi người ấy là người phàm. Đừng nghĩ rằng đã lâm vào tình trạng bệnh tật, tinh thần không còn minh mẫn. Tôi biết rõ mình đang nói gì. Ánh mắt của Tôn Ngọc Dũng rất kiên định. Tiểu Phàm, nếu cháu muốn dẫn dắt mọi người sống sót, cháu phải từ bỏ sự khiêm nhường và tào nhã vốn có trong người Việt Nam. Dùng phương pháp mạnh mẽ để cả thế giới biết rằng cháu chính là vị cứu tinh. Cháu là thần linh duy nhất trên thế giới này. Để đạt được mục tiêu này, dù trong quá trình đó cháu trở nên lạnh lùng, vô tình, trở thành giả dối, cháu vẫn phải kiên quyết đi tiếp. Hãy mạnh dạn thực hiện. Nhân cơ hội này tạo ra một thế giới lý tưởng. Hãy nhớ rằng từ lúc này trở đi, cháu chính là thần. Mặc dù tôi vẫn bình tĩnh bên ngoài, nhưng trong máu tôi có ngọn lửa đang cháy. Hai người im lặng một thời gian dài. Rồi cửa phòng mở. Một người phụ nữ khoảng 30 tuổi, có vẻ mệt mỏi bước vào. Trịnh Kiệt, vào đi. Nói xong, cánh cửa phòng bí mật được mở ra. Một người phụ nữ xinh đẹp khoảng 30 tuổi, có vẻ hơi tiểu tụy bước vào. Tiểu Phàm, đây là thư ký cũ của chú đến Trịnh Kiệt. Chào anh Trần. Tôi có một vài người thân cận trong nội bộ khu tị nạn chính phủ, nhưng tôi chỉ đưa Chu Hiển Đức ra ngoài là vì tôi không muốn Tiêu Vệ Dân nghi ngờ tôi. Chút nữa tôi sẽ ghi lại một đoạn video. Sau khi những người đó xem video, họ sẽ cam tâm tình nguyện đi theo cháu. Nếu không phải vì tận thế này, cuộc phản kháng mà chúng tôi chuẩn bị bấy lâu đã có thể bắt đầu. Thật tiếc. Những ngày sau đó, tôi gần như ở lại phòng bệnh của Tôn Ngọc Dũng. 7 ngày sau, Tôn Ngọc Dũng ra đi. Ông ấy đã dùng 7 ngày cuối đời để dạy tôi một bài học. Bài học đó ảnh hưởng sâu sắc đến tương lai của tôi. Trong thời gian đó, Tôn Ngọc Dũng đã gặp riêng Chu Hiển Đức 2 tiếng đồng hồ. Không rõ họ đã nói gì, chỉ biết từ hôm đó, đi đến đâu tôi cũng có người theo sát. So với trước kia, ý thức bảo vệ của Chu Hiển Đức tăng lên rất nhiều. Hiện tại, toàn bộ khu vực sảnh 1 của khu tị nạn đã có điện trở lại. Dưới sự chỉ đạo của tôi, một nhà lều tạm để sưởi ấm được dựng lên bên ngoài. Nhiệt độ trong nhà lều giữ ở khoảng 10 độ Bách phân. Những người sống sót thường xuyên đến đó trú tạm, chờ cơ hội. Hành động nhân đạo của tôi có thể giảm đáng kể số người chết trong vùng. Ngày hôm đó, khi tôi xuất hiện trước cổng khu tị nạn, tất cả mọi người đều tự giác nhường lối. Hiện tại, khu sảnh 1 của khu tị nạn đã hoàn thành xây dựng, có thể chứa 350 người. Chúng tôi sẽ sớm công bố thông tin tuyển chọn, nhưng ai không được chọn đợt đầu cũng đừng nản lòng. Số lượng người được vào sẽ tăng theo từng đợt mở rộng. Chúng tôi sẽ cố gắng để ai cũng có cơ hội sống sót. Gia đình nào có trẻ em dưới 13 tuổi có thể gửi vào khu tị nạn. Tôi sẽ chịu toàn bộ chi phí ăn mặc sinh hoạt cho các em và tuyển dụng giáo viên, đảm bảo các em được tiếp tục học tập cơ bản. Cả hiện trường lập tức im phăng phắc. Sau giây phút yên lặng là tiếng vỗ tay vang dội. Dù nhiều người không còn con cái, hoặc con họ đã mất, nhưng hành động của tôi thực sự rất khó có được trong thời điểm này. Lúc này mà vẫn có người vô điều kiện chăm lo sức khỏe cho trẻ em, thậm chí còn đảm bảo việc học. Nếu không phải là thánh nhân thì là gì? Sáng hôm sau, 561 học sinh từ trường trung học Dung Thành được đưa vào khu tị nạn, thậm chí còn cung cấp giáo dục. Nếu không phải thánh nhân thì là gì? Sáng hôm sau, 561 học sinh trường trung học Ưng Thành vào trú ẩn tại khu tị nạn, trong đó 285 nam sinh đều gia nhập bộ phận vũ trang. Lứa tuổi của họ đúng là độ tuổi đầy nhiệt huyết. Sau khi đào tạo,
Họ sẽ trở thành lực lượng chủ chốt của bộ phận vũ trang. Buổi chiều trong văn phòng, tôi muốn dùng thực phẩm đổi lấy vài người từ khu tị nạn chính phủ. Sau lần trước đưa chủ Tôn về, có lẽ Tiêu Vệ Minh sẽ đề phòng chúng ta hơn. Nếu lần này đi, họ hoặc hét giá cao, hoặc thậm chí không thả người. Anh nghĩ nên xử lý thế nào tốt hơn? Ý anh là chúng ta có thể cần dùng đến vũ lực để đe dọa, mới có thể đưa người ra ngoài được. Lo lắng sẽ không biết đối mặt với lính canh ở đó như thế nào. Kiến Châu thẳng thắn như vậy, tôi gật đầu thừa nhận. Đối phương cũng là quân nhân như tôi, nhưng nếu biết khu tị nạn chính phủ hiện nay đang hành xử như tay sai cho kẻ ác, tôi chẳng còn gì phải băn khoăn. Giữa mâu thuẫn cá nhân và nghĩa lớn, tôi biết phải chọn thế nào rồi. Còn việc này anh cần gì? Xe tăng chủ lực tôi cung cấp có dùng được không? Trịnh Kiệt bên cạnh ngạc nhiên mở to mắt. Xe bọc thép đã đủ uy hiếp, khu tị nạn lại còn có xe tăng chủ lực. Chỉ có tôi và Chu Hiền Đức biết điều đó. Anh hỏi là anh có thể biến ra xe tăng chủ lực không? Tôi hiểu ý anh. Xe tăng đó nằm ở sảnh 3. Tôi sẽ đi mở khóa cho anh vào lấy. Nếu dùng nòng pháo của nó hướng về khu tị nạn chính phủ, tôi nhất định sẽ đưa người ra ngoài hết. Khi tôi vừa bước đi, Long Thâm chửi Chu Hiền Đức là đồ phá gia chi tử. Một chiếc xe tăng chủ lực cần tiêu hao 25 triệu đồng hệ thống tiền tệ. Nhìn thấy cỗ máy ai phong lẫm liệt, có thể thấy số tiền đó xứng đáng. Khu tị nạn chính phủ Thanh Sơn. Sư trưởng, có chuyện không hay rồi. Bên ngoài có một đội quân, còn có cả xe tăng. Xe tăng gì cơ? Xe tăng ở đâu ra? Có thật không? Nòng pháo đã hướng về cổng chúng ta. Đội đầu tiên nói là muốn anh ra ngoài hành động. Tiêu Vệ Minh đã run sợ. Nhưng mọi người đều nhìn anh chỉ có thể bất đắc dĩ bước ra khỏi khu tị nạn. Hi hi, thị trưởng Tiêu, lâu rồi không gặp nhé. Lâu rồi không gặp nhé. Ông Trần Ký ông là gì vậy? Vẫn muốn dùng vật tư để đổi lấy vài người chứ gì. Ông đó là muốn đổi người đấy. Rõ ràng là đến cướp rồi đúng không? Một lát sau, trưởng phòng Lưu dẫn vài người đến trước mặt tôi. Ông Trần, danh sách của ông chỉ còn vài người này sống sót. Mấy vị là do họ Tôn sai đến. Các người lên xe cùng người của tôi trước đi. Sư trưởng, trong số vật tư này có gửi kèm. Đừng nói tôi không biết điều nhé. Hẹn gặp lại. Tiêu Vệ Minh nhìn đống thịt 10 cân vừa để lại, cảm thấy vô cùng nhục nhã, nắm chặt tay, nghiến răng nhổm ra 3 chữ, Tôn Ngọc Dũng. Quay lại doanh trại, mấy người đi như dân quê lên thành phố, sững sờ suốt chặng đường. Bỗng một giọng nói trong trèo gọi họ lại. Bộ trưởng Đồng chào giám đốc, thị trưởng Lâu chào đón các vị về nhà. Đương nhiên họ nhận ra, chỉ là lúc đó chưa dám nhận, bởi vì người trước mặt tuần trước còn bết bát như họ, giờ lại ăn mặc lịch sự, chỉnh tề. Cùng với sự gia nhập của mọi người, khu tị nạn bắt đầu đi vào nề nếp. Lần lượt thành lập bộ phận vũ trang, bộ phận xây dựng và kỹ thuật, bộ phận nông nghiệp và bổ nhiệm quản lý các bộ phận. Chỉ cần gắn bó với việc xây dựng khu tị nạn, các anh có thể tự do tưởng tượng. Tôi hứa với các anh, vật tư các anh cần tôi đều có thể cung cấp. Hiện tại số người trong khu tị nạn đã vượt quá 1.000, mỗi ngày có thể cung cấp hơn 60 triệu đồng hệ thống. Rất có tự tin. Ông Trần, khu tị nạn chính phủ đã cử người đến trú ngụ gần đó. Khu dân cư đó đã phong tỏa chúng ta 3 ngày rồi, tăng cường hỗ trợ cho những người sống sót bên ngoài, từ thỉnh thoảng một bát cháo thịt đến 2 phần mỗi ngày. Bộ trưởng Châu, ông Trần muốn giúp ông tăng thêm nhân lực. Tăng thêm nhân lực cho tôi. Khu tị nạn chính phủ cử người giám sát chúng ta, chỉ là muốn dò xét xem chúng ta có lực lượng thế nào. Nếu họ muốn biết, chúng ta sẽ cho họ thấy. Bên trong khu tị nạn chính phủ, phần lớn là những người bình thường có lương tri, bị ép không thể thoát ra, cộng với vũ khí trong tay nhóm Tiêu Vệ Minh, nên đành phải chịu đựng. Những người bị cử đến giám sát chúng ta, sớm muộn cũng sẽ truyền tai. Những điều kiện tốt ở đây cho người không thể thoát ra ngoài, như vậy, chỉ càng làm cho họ thêm quyết tâm thoát khỏi đó. Vậy người nào sẽ là kẻ nổi loạn đầu tiên? Chắc chắn là những người lúc đầu ở trong Ưng Thành, gia nhập khu tị nạn chính phủ. Những quân nhân đó, nếu họ dám nổi loạn, thì chứng tỏ họ không muốn làm tay sai cho kẻ ác. Cả về phẩm chất lẫn tính cách đều đã được kiểm chứng. Ha ha ha, không ngạc nhiên khi lần đầu vào khu tị nạn chính phủ, khi dẫn ông Tôn đi, ông Trần đã để lại cho tôi một bộ đàm. Chắc người cầm bộ đàm là ông Tôn hoặc Bí thư Châu. Người đáng tin cậy, đúng không? Ngày mai sắp xếp người của anh đến khu tị nạn, cách đó 3 km, nhận thông tin từ họ, đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ. Trong một khu dân cư cách khu tị nạn 1 km. Sao những người đi đường sống sót ngoài kia ăn uống còn hơn chúng ta? Chúng ta làm vậy để làm gì? Hay anh muốn bỏ vợ con lại, bị bọn họ hành hạ, một mình đi theo họ? Hừ, mấy thằng chó đẻ đó làm được à? Có chút sức mạnh đi, ít nhất bọn họ trên mặt còn không dám làm chuyện quá đáng. Đúng vậy, nghe nói bên ngoài có người tự phong làm hoàng đế rồi, tin anh hơi lỗi thời rồi. Lực lượng anh nói đã bị người trong khu tị nạn của Trần Phàm tiêu diệt rồi.
Chưa đầy 5 phút, chiêu đại hơn 50 người đã bị đánh sụp. Người tự xưng hoàng đế kia mắc kẹt. Trước khi chi S còn hét lớn, hoàng đế băng rồi. Ha ha ha, đúng là cười chi S tôi rồi. Nói thật, người trong khu tị nạn này giống chính phủ hơn. Nếu một ngày tôi đưa bố mẹ tới được đây, chắc chắn sẽ xin họ gia nhập. Hay chúng ta về bàn với lớp trưởng. Tôi tin đa số mọi người cũng nghĩ giống chúng ta. Thế thì về làm thôi. Dù sao hai thứ bên khu tị nạn chính phủ đó tôi cũng đã không chịu nổi rồi. Cùng lúc đó, lớp trưởng bên khu tị nạn chính phủ đã tra ra chỉ huy đội không chết do tai nạn mà là bị anh ta giết, vợ tôi đấy. Người đó giật mình, không biết trả lời sao. Không cần nói nữa, tôi hiểu rồi. Người khác đã liên lạc được chưa? Liên lạc được rồi, họ đã muốn nổi loạn từ lâu rồi. Ngày mai che chắn cho tôi liên lạc bên ngoài, rồi lên kế hoạch tiếp. Lớp trưởng làm vậy có phải quá nguy hiểm không? Vợ và con gái tôi đều ở đây mà. Ở lại đây sớm muộn gì cũng chết. Cố một lần thì vẫn còn đường sống. Tôi tin ông Tôn, ông ấy không cần thiết phải lừa chúng ta đâu. Nói là làm, cố gắng hết mình. Sáng hôm sau, tôi vừa đến văn phòng thì ông Trần báo có 350 người đã qua phỏng vấn đậu. Họ đã đến trình diện, hiện đang sắp xếp cho họ rửa mặt và ăn uống. Ai đó đưa cho tôi một chiếc máy tính bảng. Trong đó là hồ sơ chi tiết từng người, công tác tuyển dụng rất chu đáo. Tiếc là trong số này, phần lớn chỉ có kỹ năng đơn giản, chưa có nhân tài thực sự đỉnh cao, bởi vì người loại đó đã bị chính phủ đưa đi từ lâu rồi. Ông Trần nghi ngờ trong 350 người này, có 4 người là trà trộn từ khu tị nạn chính phủ vào. Điều tra tình báo thì không sao, dù sao chúng ta còn cố tình để lộ thông tin cho họ biết. Tôi lo là họ đến để ám sát. Bị Tiêu Vị Minh từ chối 2 lần rồi. Với tính cách của anh ta, có ý giết người cũng không lạ. Nhưng sau lời nói của Chu Hiển, tôi có một suy nghĩ khác. Tôi đã gọi trưởng nông thị cùng vài người vào. Cùng lúc đó, các thành viên vũ trang ngoài khu tị nạn chính phủ nhận được tin từ La Triều Long. Sau khi giao nhiệm vụ của tôi cho họ, họ lập tức trở về báo cáo. Ông Trần, chúng tôi đã thông báo việc ông giao cho đối phương. Tốt rồi, sau này còn nhờ các anh vất vả, hàng ngày đúng giờ nhận thông tin, cho đến khi kết thúc. Cuối thế giới không có tình người, nhưng tôi thay mặt toàn thể người trong khu tị nạn, chào mừng mọi người đến đây. Từ hôm nay, chúng ta là một gia đình, là đồng đội thân thiết nhất. Tôi nói luyên thuyên vài phút, rồi tự nhiên bước đến bên mọi người, thân mật trò chuyện với mọi người. Trong đám đông, có người dựa sát 2 người nghi là gián điệp, đút cho anh ta một vật cứng giống con dao găm. Khi Trần Phàm đến gần anh phải ra tay giết anh ta, không thì gia đình anh sẽ không sống qua đêm nay. Nói xong, người đó nhanh chóng biến mất trong đám đông. Anh Hổ, người đó vừa nói gì với anh? Anh Hổ lý nhí truyền lại lời đe dọa của người mặc thường phục. Lặp lại một lần, anh phải chăm sóc bố mẹ tôi đấy. Thằng nhỏ kiểu này thật không cho ai đường sống. Anh Hổ, để anh đến đi được không? Anh bảo tôi đến mà. Tiểu Vi chết rồi, anh còn có chị dâu. 2 người họ không nghi ngờ gì, cho họ danh tính cảnh sát mặc thường phục. Không ngờ thử đại một lần mà lại trúng thật. Báo cho ông Trần theo kế hoạch tiến về Bắc Kinh. Ngay sau đó, theo chỉ dẫn của vệ sĩ, tôi tiến gần 2 anh em. Khi cách họ 1 mét, vệ sĩ cố tình để lộ một khe hở. Anh Hồ thấy thời cơ đến, rút con dao găm ra và đâm về phía. Ngay lập tức mọi người bị hoảng loạn, hiện trường trở nên hỗn loạn. May mà tôi bị thương nặng nên được khiêng đi. Anh Hổ không chỉ bị giữ chặt tay chân, mà còn bị bịt miệng. Con dao găm làm bằng bìa cứng trên tay anh ta bị lấy đi. Dưới đất có thêm một con dao găm thật không thuộc về hắn. Đồng thời bị bắt đi còn có đại ca Trần Tiên Sinh. Nếu anh đi đóng phim, chắc chắn tôi sẽ mua vé đi xem. Ha ha ha. Lúc máu của Đường ca phụt ra bất ngờ, tôi sững sờ luôn. Sau một hồi dạy dỗ, Chu Hiển rốt cuộc cũng khai Trần Tiên Sinh bọn họ đã nhận tội. Tiêu Vệ Dân đã khống chế cha mẹ, vợ con gái của họ, đe dọa họ làm nội gián cho chúng ta. Còn mục đích của Tiêu Vệ Dân là gì, họ cũng không biết. Hay thời gian qua tôi coi như nghỉ phép. Chuyện tiếp theo giao cho các người. Trong phòng thẩm vấn, anh Hồ một mực giải thích với người bên quân giới. Trong tay tôi căn bản không phải dao găm, là có người hãm hại tôi. Hơn nữa tôi hoàn toàn không động vào Trần Phàm. Có tin tức gì mới không? Là hắn, chính là hắn. Người đưa tôi con dao giả đó chính là hắn. Không sai, là tôi. Tôi đã đoán được anh không dám lấy dao ra kiểm tra trước mặt nhiều người như vậy. Các người nghe thấy chưa? Hắn thừa nhận rồi, mau bắt hắn lại. Tôi tố giác có công, không đến mức bị xử tử đâu. Anh Hổ, đừng la nữa. Người giết Trần Phàm là bọn họ. Hừ, coi như anh thông minh. Đại ca, nếu Trần Phàm là kẻ thù chung của chúng ta,
Về sau anh em bọn tôi có thể vì ngài mà liều mạng. Người trong cục đều biết là do các người làm, các ngươi sao làm việc cho ta được. Nhưng mà... Thưa ngài là người có bản lĩnh lớn, xin đừng giết chúng tôi, có gì cần làm xin ngài cứ nói thẳng. Chỉ cần tha cho chúng tôi một con đường sống. Ha ha ha, cởi trói cho hai huynh đệ này đi. Của thật ta có việc cần các ngươi làm. Sau khi thành công, ta có thể tìm lý do giúp các ngươi thoát tội, để các ngươi và gia đình được sống yên ở đây. Cảm ơn ngài. Về sau chúng tôi xin làm trâu làm ngựa cho ngài. Biết vì sao ta sắp đặt ám sát Trần Phàm không? Dạo trước Trần Phàm đến nơi trú ẩn của chính phủ, nhận vài người về, các ngươi biết chứ? Biết ạ. Tiểu sư trưởng còn nổi trận lôi đình vì chuyện này nữa. Sau khi bọn họ đến thì đã trở thành nhân sự quản lý cốt lõi của nơi trú ẩn. Còn chúng tôi những người từ sớm đã bắt đầu vì Trần Phàm mà bán mạng, hoàn toàn không được trọng dụng. Gần đây, mấy người mời đến đó nắm giữ một nửa quyền binh. Hừ, rõ ràng là bọn họ và Trần Phàm phòng chúng ta. Trong lịch sử tất cả vua mới lên ngôi đều dùng biện pháp mạnh để đoạt lại quyền binh. Bây giờ Trần Phàm đã chết, giữa tôi và mấy người mới đó có một cuộc đấu. Tôi muốn các người về nói rõ với Tiêu Vệ Minh, bảo ông ta điều người tới giúp tôi, chỉ cần không quá quắc. Tôi đều có thể đáp ứng, đợi khi nơi trú ẩn này hoàn toàn nằm trong tay tôi sẽ thực hiện lời hứa với các người. Đêm đó hai người này bị vứt ra ngoài như xác chi ếch. Trong nơi trú ẩn chính thức, hai người kể lại toàn bộ quá trình cho Tiêu Vệ Minh nghe. Sư trưởng, ông có cho lời họ đáng tin không? Họ có nói vài ngày nữa sẽ tới gặp mặt mà. Trước hết ta tính xem lấy họ bao nhiêu vật tư và tìm cách điều người tới trại trú ẩn của Trần Phàm, do thám một chút rồi quyết định. Tôi trước mặt mọi người đã bị ám sát, sinh tử bất định. Này, Bộ Vũ trang và nhóm lãnh đạo mới do Long Kiến Văn đứng đầu bắt đầu đấu tranh công khai lẫn ngấm ngầm. Hôm nay chúng ta nhất định phải gặp được Trần tiên sinh, nếu không chúng tôi đình công. Dù thế nào đi nữa, chúng tôi cũng không cho phép nơi trú ẩn lục đục. Nơi trú ẩn là nhà của chúng tôi, là hy vọng để chúng tôi sống tiếp. Không lâu sau, Long Kiến Văn và Chu Hiền Đức cùng xuất hiện an ủi mọi người. Hai người còn công khai ôm nhau trước mặt mọi người, thể hiện là không có mâu thuẫn. Nhưng họ càng cố tỏ ra như vậy thì hành xáo che đậy càng lộ, khiến mọi người càng nghi ngờ. Vì vậy mọi người bầu chọn một vài bô lão làm đại diện, đi tìm Chu Hành La để trao đổi. Nơi trú ẩn là do tôi và Trần tiên sinh khó nhọc dựng nên, không thể dễ dàng giao tay cho mấy người sau này quản lý. Chúng tôi biết ông công lao to lớn, nhưng giữ vững thiên hạ không chỉ nhờ đánh đấm. Mấy người mới đến này, trước thời tận thế vốn là cán bộ chính quyền, kinh nghiệm quản lý phong phú, có lẽ giao cho họ nhận trách nhiệm quản lý nơi trú ẩn cũng chưa hẳn là điều xấu. Ông thấy sao? Tôi chỉ có thể đảm bảo sẽ không dùng đến vũ lực, sẽ cố ý phá hoại bất kỳ thiết bị nào trong nơi trú ẩn. Các ông yên tâm, dù làm loạn thế nào cũng không được đem nơi trú ẩn ra làm trò đùa. Kiếm Châu dường như không còn sạch sẽ nữa, mấy người lại đi tìm ông Kiến Văn mà. Hắn chỉ là một viên đại đội trưởng, biết cách quản lý sao? Biết cách phân bổ tài nguyên không? Các ông yên tâm giao mạng sống của mọi người cho một kẻ hành động theo cảm tính được sao? Mấy người từ miệng họ không lúc nào thoát khỏi chuyện sinh tử của Trần Phàm. Những người sống sót khác biết rằng tiếp tục gây lộn như vậy sẽ không tốt cho toàn bộ nơi trú ẩn, vì thế lại dấy lên bất ổn. Chúng tôi phải được gặp Trần tiên sinh một lần. Nơi trú ẩn này chúng tôi chỉ công nhận mỗi Trần tiên sinh một người, mạng của chúng tôi đều do ông ấy cứu. Nếu tôi nói, nếu Trần tiên sinh không còn nữa, nhiệm vụ trước mắt là phải điều tra ai đã sai khiến người đó giết Trần tiên sinh, báo thù cho Trần tiên sinh. Đúng, việc gấp hiện giờ là báo thù cho Trần tiên sinh, chứ không phải ăn cắp lục lọi ở đây. Liên tiếp 4 ngày, những chuyện bên trong nơi trú ẩn đã truyền đến tai người ở nơi trú ẩn chính thức. Trưởng đội Tiêu, tôi thấy chuyện này có lẽ đã ổn rồi. Tiêu Vệ Minh gật đầu. Bây giờ ông ta đã hoàn toàn tin rằng Trần Phàm đã chết. Chu Hiền bao giờ đến? Ngày mai được không? Ngày mai xem hắn có thể đưa ra điều kiện gì. Hai người đó không phải ai khác, chính là hai chủ gia tộc nhà Bạch và nhà Tề. Con trai của họ đều chi ết vì tôi, sau đó lại bị đội trừ gian của tôi đánh đến không kịp chống cự, đành phải đầu hàng Tiêu vệ dân. Trần tiên sinh mau giải quyết đi, tôi thả lao mình chắn đạn. Cũng không muốn bị mọi người trách mắng như vậy. He, yên tâm đi, lúc tới sẽ trả cho ông một sự trong sạch. Chu Hiền Đức nhìn Mông Kiến Văn mặt vẫn bình thản, bất đắc dĩ cười. Nông dân già còn thua mấy người làm quan các ông thật có bản lĩnh. Ha, được thôi. Lập kế hoạch lại một lần nữa, ngày mai không được có chút mệt mỏi nào. Ngày hôm sau Chu Hiền Đức lái 4 chiếc xe xích đến nơi trú ẩn chính thức. Trên xe có 3.000 cân hàng thực phẩm, khiến Tiêu Vệ Minh cùng những người kia vui mừng khôn xiết. Bộ trưởng Chu phải không? Tuyệt chiêu nhỉ, liên quan tới cả người đã cứu mạng mình mà còn dám làm như vậy. Sư trưởng, 3.000 cân lương thực này làm tiền đặt cọc, giúp tôi đoạt lấy quyền quản lý trại tránh Trần Phàm, sau đó sẽ thêm 7.000 cân, tổng cộng 10.000 cân, được không?
Bộ trưởng Chu, thù lao không thành vấn đề. Trước hết nói về kế hoạch của anh đi. Các người sẽ cử người đến trại xử lý gây rối. Lý do là khi người của các anh đi tìm vật tư, đã xảy ra xung đột với người của chúng tôi. Có người chi ết, cần có câu trả lời. Bây giờ muốn lấy lòng dân như vậy, chắc chắn sẽ ra mặt đàm phán trực tiếp. Lúc đó người của các anh giả làm thân nhân, mất kiểm soát rồi giết hắn. Quá trình này người của tôi sẽ không cản trở. Bộ trưởng Chu làm vậy, chắc chắn quyền quản lý sẽ nằm trong tay anh. Đừng để xáo phạm quy tắc vợ chồng nha. Chỉ cần hắn chi hết. Nhưng nếu hắn không nghe tôi sẽ cho hắn im miệng ngay. Kiếm Châu dường như hết cách rồi. Tiêu Vị Minh cũng không còn do dự. Ha ha ha, đã vậy. Bộ trưởng Chu, việc này nhờ anh rồi. Tôi Tiêu này xin thua. Trước tiên đi làm khó sư trưởng. Tôi phải về rồi. Đợi đã Bộ trưởng Chu. Về chuyện thù lao còn chưa thương lượng xong. Lúc nãy không phải đã nói rõ rồi sao? 10.000 cân lương thực làm thù lao mà. Bộ trưởng Chu, đó là anh một mình đưa ra điều kiện thù lao. Bên tôi, vẫn chưa kịp mặc cả với anh nữa mà, thôi đi. Sư trưởng, ông vui lòng nói rõ đi, muốn bao nhiêu? 20.000 cân lương thực, 1.000 cân hạt giống rau, 500 con gà, vịt sống, 20 con lợn, không được thiếu dù chỉ 1 cân. Không thể được, tuyệt đối không thể. Nếu Bộ trưởng Chu không thành thật, thì lần này giao dịch thôi. Hy vọng Tân thị trưởng xử lý tốt việc này. À, để tránh Bộ trưởng Chu thực hiện được, cuộc gặp hôm nay đã được ghi hình toàn bộ. Hừ, Bộ trưởng Chu cũng không muốn chen phàm, trong trại tránh biết chuyện này đâu. Tôi muốn giao khoản cuối. Ngày hôm nay nếu chuyện này để dân trong trại biết, xe tăng và xe bọc thép của tôi sẽ khiến trại tránh chính thức mất đi một phần. Tiêu Vị Minh không tức giận trước lời đe dọa của Chu Hiển Đức. Ngược lại, Chu Hiển Đức càng như vậy, càng chứng minh hắn đã cùng đường. Bộ trưởng Chu nói đùa đấy, tôi Tiêu này một lời là một lời. Tiểu Lưu tiễn Bộ trưởng Chu ra ngoài. Trong kho vài người vệ sĩ Tiêu tụ tập trước cửa kho, ăn những thực phẩm hôm nay Chu Hiển Đức gửi tới. Một vài phụ nữ ngồi lên đùi họ, tự do nói những lời tục tĩu. Còn bên kia, trong tầng hầm, một đám đông như bầy đàn tụ tập trên chăn. Cảnh nằm ngủ trên nền đất khiến người ta sửng sốt. Một thanh niên khoảng 30 tuổi đặt một cái nồi bên cạnh chăn. Trong nồi đang nấu, chiếc thắt lưng của anh ta đã rách nát không còn nguyên vẹn. Anh ta đã nấu được 2 ngày, nhưng mãi chưa nỡ ăn. Mỗi lần chỉ uống vài ngụm, nước canh tỏa ra mùi thối của thắt lưng, rồi lại thêm vài viên tuyết lạnh vào. Đây chính là cảnh khổ đau của tầng lớp thấp nhất trong trại tránh chính thức. Đêm đó, 40 tay súng và 150 học viên đã thuần thục kỹ năng bắn súng, xếp hàng ngay ngắn dưới chân. Tôi sẽ cho nổ tan trong lúc chen tán thoát ra. Nhóm người đó lập tức reo hò vui mừng. Các đồng đội thân mến, trước kia, khi mọi người còn đang vật lộn vì sinh tồn, nhìn thấy những kẻ xấu xa hoành hành bừa bãi, chúng ta bất lực. Ngày hôm nay chúng ta đã có tư cách sống sót mãi mãi trong sự tàn nhẫn này. Giữ vững sức mạnh khiến kẻ xấu phải khiếp sợ, có điều kiện để người sống sót bình thường lên tiếng tố cáo. Hãy đoàn kết lại. Trong sự tàn nhẫn này, tạo thêm một chút sự tranh cãi muộn màng. Từ xưa đến nay, chính là ngọn đèn soi đường cho tất cả các ngôi sao. Giờ đây, tôi, người sở hữu 1 tỷ tiền hệ thống, có đủ tư cách để không cho đồng đội gặp nguy hiểm. Tôi quyết tâm chi 100 triệu mua thêm 4 chiếc xe. Và thêm 40 triệu mua 5 xe bộ binh chiến đấu. Nghe này, ông Trần, anh làm chúng tôi tưởng như đang đi tự sát vậy. Ai ngờ lại như dùng đại bác bắn mũi. Sáng ngày thứ 5 tôi đến đây, đội ngũ của sư trưởng đã chuẩn bị xong. Xin chỉ thị. Tiêu Vệ Minh nhìn đội hơn 80 người, gật đầu hài lòng. Mọi người vất vả rồi, tôi sẽ thiết đãi ở nhà chờ mọi người chiến thắng trở về. Sư trưởng, nếu Chu Hiển Đức trách chúng ta, khoan, liệu người còn lại có nên ở lại phòng thủ không? Nếu trong trại tránh bọn họ nổi loạn thì sao? Không biết làm sao bây giờ, bên trong những người này, gần đây không biết bị tác động gì. Thật sự rất không yên ổn, chỉ nên để lại nhiều người hơn để đàn áp họ. Ông Trần, với lực lượng của chúng ta đối đầu trực diện, Tiêu Vệ Minh họ cũng không có cơ hội thắng. Tại sao phải tốn công sức đến vậy? Vì những chuyên gia trong trại tránh chính thức muốn trại tránh phát triển khỏe mạnh và bền vững. Việc khai thác từ một người có ngón tay vàng không thể lâu dài được. Tôi hiểu rồi, như vậy phối hợp trong ngoài có thể giảm tối đa thương vong. Đúng, mua xe tăng và xe bọc thép. Cũng chính là vì hành động lần này, đội của chúng ta không bị tổn thất. Số 1 phát hiện mục tiêu, báo cáo xong. Xe chỉ huy nhận được tin này, ý thức được người chạy tránh chính thức đã lọt vào vòng vây của Chu Hiển Đức và thuộc hạ. Nhóm xe tăng số 1 bắt đầu theo dõi và chặn đường rút lui đối phương. Nhóm xe tăng số 1 đã nhận lệnh, mục tiêu đã vào khu vực số 2. Báo cáo xong.
Xe chỉ huy nhận được báo cáo về vị trí bên trong nhóm xe tăng số 2. Nhóm xe tăng số 2 đã nhận lệnh cùng với từng mệnh lệnh được truyền đi. Đoàn xe chạy tránh chính thức bị bao vây trước, sau, trái, phải. Phía sau đội trưởng xuất hiện một chiếc xe tăng và xe bọc thép. Chắc là đội của Chu Hiển Đức. Chạy tránh chính thức, đội trưởng hành động lần này thắc mắc. Tại sao quân Chu Hiển Đức không báo trước đã đến đây? Đội trưởng, chúng ta có vẻ đã bị bao vây rồi. Người chạy tránh chính thức đã hoàn toàn nhận ra. Đây là một trò dụ rắn ra khỏi hang. Cho các anh 10 giây vứt vũ khí ra ngoài cửa sổ xe, rồi xuống xe ôm đầu ngồi xổm, nhìn khẩu súng lục nhỏ trong tay, rồi nhìn nòng súng và súng máy đen kịt bên ngoài cửa sổ. Cộng thêm không có thù sâu như biển máu, chỉ có kẻ ngốc mới liều mạng. Từng người vứt súng đi, rồi hai tay ôm đầu bước ra ngoài. Tôi đã luyện súng 1 tuần rồi đấy. Tôi còn tưởng hôm nay được thực chiến đã đời. Chắc họ còn muốn chi S nhiều hơn chúng ta đúng không? Đúng, chúng tôi đầu hàng rồi. Anh làm gì được tôi? Khi lính già đi khỏi, một học viên bước tới lấy súng đùa cợt anh ta. Có còn đen không? Đen nữa cho tôi xem nào. Có đen không? Anh biết hành động này nguy hiểm thế nào không? Nếu đối phương cướp súng trên người anh, dùng anh làm con tin bắt chúng tôi thả hắn đi, rồi quay về trại tránh chính thức báo tin. Lúc đó, cổng trại tránh chính thức sẽ đóng kín, chúng ta sẽ phải tấn công mạnh vào. Anh biết sẽ có bao nhiêu người chi hết không? Bị lính già mắng xong, học sinh trung học mới thực sự nhận ra lỗi của mình. Tôi chỉ cười khi thôi. Anh làm gì được tôi? Báo cáo, ha. Báo cáo ông Bộ trưởng Chu, thu giữ được 31 khẩu súng, trong đó có 28 khẩu súng lục, 3 khẩu súng không nòng, phần còn lại là dao. Cởi quần áo của họ ra và mặc vào. Lúc này, trong trại tránh chính thức, nhóm của La Triều Long bắt đầu hành động. Khi đội Chu Hiển Đức tiến vào cổng, họ sẽ giải quyết đối phương từ bên trong, tạo ra sự phối hợp trong ngoài. Sư trưởng họ đã trở lại. Dữ dội thật. Chẳng lẽ có biến cố gì? Tiêu Vệ Minh nghĩ rằng kế hoạch của Chu Hiển Đức thất bại, dẫn đến người của mình không có công về. Hoàn toàn không nghĩ tới, đội của mình không bắn phát nào đã đầu hàng. Đi ra xem thử. Dù kết quả thế nào, tiền công Chu Hiển Đức hứa hẹn, tôi sẽ không buông tha. Sư trưởng nói đúng. Dù sao thì người của chúng ta đã ra ngoài, lên đến tầng 2 mới thấy không ổn. Ở xa không chỉ có đội của họ trở lại, phía sau còn có đội Chu Hiển Đức theo sau. Bỗng nhiên tiếng súng vang lên, hai bên dường như giao tranh. Các người làm gì vậy? Sao lại bị họ truy đuổi vậy? Sư trưởng là tôi đây, chúng tôi đã lừa âm thanh, nhanh mở cửa. Khoảng cách còn kịp, để chúng tôi rút lui. Tiêu Vệ Minh nghe xong, nổi giận mắng Chu họ gian manh xảo quyệt. Nhanh mở cửa đi. Tiêu Vệ Minh tự tin tường sân vận động chắn. Người của họ chỉ cần giữ một cổng. Ngay cả Chu Hiển Đức cũng không có khả năng tiến vào. Chỉ là anh ta bỏ qua một điều. Tôi là La Triều Long, xin hỏi chúng ta có bắt đầu hành động không? Thấy có đoàn xe vào, các anh có thể bắt đầu. Đó là người của chúng ta. Không lâu sau, đoàn xe thuận lợi tiến vào trại tránh chính thức. La Triều Long. Đây là cái giá của việc chiến đấu, nhanh chóng áp chế, hạ gục những người sống sót và hơn chục người trong kho. Sao trong cổng có tiếng súng? Nhanh xuống xem thử. Sư trưởng, tình hình không ổn. Những người vừa trở về lại bắn vào chúng ta. Không để Tiêu Vệ Minh có thời gian suy nghĩ, giả dạng người của trại tránh chính thức mở cửa. Cảm ơn bạn đã ghé thăm kênh. Đừng quên nhấn subscribe để không bỏ lỡ bất kỳ khoảnh khắc nào bạn nhé. Các người đã bị bao vây rồi, ngoan ngoãn đầu hàng đi. Nếu không thì đừng trách vô tình, những người quay lại này chắc chắn là giả mạo. Xong rồi, mọi thứ đều xong rồi. Thị trưởng Tiêu, chúng ta đầu hàng đi. Tất cả im miệng cho tôi. Tôi muốn nói chuyện với Chu Hiển Đức. Tiêu Vệ Minh, đừng chống cự vô ích. Vứt súng xuống lầu, sau đó giơ tay lên đầu và đi xuống. Ý anh là gì? Chúng tôi với anh không thù không oán. Dựa vào đâu mà dùng vũ lực xông vào? Còn vương pháp không? Còn pháp luật không? Lúc này La Triều Long đang dẫn theo đồng đội bị thương, tiến về phía Chu Hiển Đức. Trên vai buộc vải trắng là ký hiệu đã hẹn trước. La Triều Long báo cáo với Bộ trưởng Chu. Tốt lắm, các cậu đều rất giỏi. Tiếp theo giao lại cho chúng tôi. Chu Hiển Đức quay người lại, chuẩn bị ra lệnh cho lực lượng vũ trang tấn công lên tầng 2. Bộ trưởng Chu, chúng tôi đầu hàng, bây giờ sẽ vứt súng xuống dưới. Rất tốt, tất cả giơ tay lên đầu rồi đi xuống. Chẳng mấy chốc hơn chục người lục tục đi xuống. Bộ trưởng Chu, tôi là Tiểu Lưu đây, ha ha ha. Tiêu Vệ Minh đến tên tội phạm đầu sỏ, tội ác đầy mình, đã bị chúng tôi khống chế, chờ ngài xử lý. Lúc này Tiêu Vệ Minh nhìn những kẻ từng nịnh nọt mình, nay trở mặt còn nhanh hơn lật sách. Tức giận mắng chửi ầm lên. Lão Lưu này, ta thật sự bái phục ngươi.
Là hai người bạn cũ đấy. Cũng trói lại luôn đi. Tiểu Chu, không, Bộ trưởng Chu là tôi đây. Anh còn từng làm vệ sĩ cho tôi mà. Tha cho tôi đi, tôi với họ Tiêu không thân gì đâu. Không thèm để ý đến hắn. Ra lệnh mang ra một chiếc máy chiếu và một bộ loa. Sau khi lắp đặt thiết bị xong, trên máy chiếu hiện ra một khung cảnh khu trú ẩn sinh động trong thời kỳ tận thế. Cuối video hiện lên một chàng trai trẻ tuấn tú. Chào mọi người, vừa rồi các bạn xem chính là khu trú ẩn được cải tạo từ trung tâm thương mại Trung Đỉnh. Tôi là người xây dựng và sở hữu khu trú ẩn này. Trần Phàm, tôi và đội ngũ của tôi lấy tôn chỉ tập hợp tất cả người sống sót ở Giang Hải, đoàn kết xây dựng một khu trú ẩn bền vững để sinh tồn. Hiện tại sản lượng thực phẩm tại khu trú ẩn, năng lượng và vật tư thiết yếu có thể duy trì cuộc sống lâu dài cho 4 đến 5 vạn người. Khi các bạn nhìn thấy đoạn video này, đội ngũ của tôi đã kiểm soát được tình hình, tổ chức giả danh chính quyền do Tiêu Vệ Minh cầm đầu, thế lực tội ác đó. Trước đó đội ngũ của tôi cũng đã quét sạch toàn bộ Giang Hải, các thế lực đen tối, chỉ có như vậy mới khiến Giang Hải trở nên trong sạch. Giúp những người sống sót vốn đã khó khăn có thêm cơ hội để tiếp tục sống sót. Ngay sau đó Long Kiến Văn cùng Tưởng Quốc Cường và những người khác lần lượt hành động, có được danh tính của họ làm bảo chứng. Những người trong khu trú ẩn chính thức đã tin tưởng rằng Chu Hiển Đức và nhóm của ông không cùng loại với Tiêu Vệ Minh. Sau đó Chu Hiển Đức bắt đầu buổi xét xử nghiêm khắc như vị Thanh Thiên Chu nổi tiếng. Những người do Tiêu Vệ Minh cầm đầu xếp thành mấy hàng, trong đó có cả những kẻ bị bắt trên đường, để những người sống sót bình thường trong trú ẩn nhận diện từng người. Cuối cùng, chỉ trong vòng 1 giờ, đã có 36 người bị chỉ điểm, toàn bộ đều chuẩn bị sẵn sàng nổ súng. Những cựu binh và sinh viên không hề do dự, cùng giơ cao khẩu ách trong tay, nhắm thẳng mục tiêu. Mệnh lệnh của Chu Hiển Đức không cho phép ai chần chừ. Tiếng súng lạnh lùng vang lên lần nữa. Sau một loạt tiếng súng vang rền, thế lực do Tiêu Vệ Minh chiếm đóng nơi này, suốt 4 tháng sau khi chính quyền rút lui, đều bị tiêu diệt hoàn toàn. Mọi người đồng loạt reo hò vang dội, tưởng rằng đến đây mọi chuyện đã kết thúc. Không ngờ mệnh lệnh của Chu Hiển Đức lại vang lên lần nữa. Tiếp theo, mọi người có thể tố giác kẻ ác trong nội bộ. Vừa nói xong, như thể thả một quả bom giữa đám đông. Có người hung dữ trừng mắt nhìn các nạn nhân, tưởng rằng như vậy có thể dọa họ im lặng, không dám nói ra những hành xấu xấu xa trước đây. Lại mất thêm 1 tiếng đồng hồ nữa, số người từ 4.000 giảm còn khoảng 3.500. Thông tin cá nhân của mọi người chúng tôi đã sắp xếp xong. Tiếp theo tôi sẽ mang tài liệu trở về khu trú ẩn để chọn lọc những người cần thiết cho trú ẩn. Dự kiến ngày kia chúng tôi sẽ quay lại đây, đến lúc đó sẽ gọi tên theo danh sách. Tất nhiên, nếu có ai không muốn đi, chúng tôi cũng sẽ không cưỡng ép. Cuộc nổi loạn trong trú ẩn bùng phát, người từng bị đồn là đã bị ám sát đến tôi đây, lại kỳ tích xuất hiện trước mắt mọi người. Ngài Thẩm, ngài không sao thật tốt quá. Đúng vậy, ngài là chỗ dựa tinh thần của chúng tôi. Không có ngài, chúng tôi thật sự không biết phải sống thế nào. Đã khiến mọi người lo lắng rồi. Tôi không sao, và đã đại khái kể lại nguyên nhân mọi việc. Khi Chu Hiển Đức và Dương Kiến Văn bước lên sân khấu, mọi người xung quanh đều vỗ tay chúc mừng họ. Anh Chu, xin lỗi anh. Mấy ngày nay trong lòng tôi đã mắng anh cả 100 lần rồi. Tôi xin lỗi anh. Nhìn đứa nhóc cung kính hành lễ kìa, ha ha ha, mọi người đều cười ồ lên. Hôm sau, Trần Phàm ngủ nướng một giấc. Khi tỉnh dậy tâm trạng rất tốt, bởi vì đêm qua nhóm La Triều Long đã gia nhập. Hiện tại, 208 thành viên bộ vũ trang đều đã được hệ thống công nhận. Tiểu Phàm, nhiệt độ cao nhất lại tăng thêm 0,7 độ. Tính được thời gian chưa? Khoảng 3 đến 5 tháng. Nhanh nhất là 3 tháng sao? Tôi chìm vào suy nghĩ. Một lúc lâu sau, mới nhận ra, Hạo Triều vẫn đang đứng cung kính trước bàn làm việc. Tôi lờ đễnh rồi, Hạo lão, ngài cứ tiếp tục công việc, không sao đâu. Vậy tôi xin phép làm việc trước. Sau khi anh ấy rời đi, tôi bắt đầu ghi chép lại thông tin trước máy tính. Hệ thống đúng là vô dụng, không chịu nhân gấp 5 lần cho tôi. Giờ tôi mới tích góp được 1 tỷ. Xem ra phải nhanh chóng tuyển thêm người. Khi tôi đang mải mê suy nghĩ, thì cửa văn phòng bị gõ. Ngài Trần, chúng tôi đã sàng lọc xong đợt 2 gồm 1.650 người. Trong đó, 1.000 người là những người xin việc bên ngoài khu trú ẩn gần đây. 650 người là nạn nhân từ khu trú ẩn chính thức bị bỏ lại. Mời ngài xem qua, các anh tự quyết định là được. Vậy tôi sẽ báo Bộ trưởng Chu lập tức xuất phát. Sau khi Trịnh Kiệt rời đi, tôi lại bắt đầu bận rộn. Mỗi khi suy nghĩ mà gặp điều không thể hiểu, tôi sẽ bảo vệ ngoài gọi người chuyên môn lên trả lời câu hỏi. Không có mạng internet, không có phần mềm tìm kiếm, chỉ có thể làm vậy. Dựa vào hành sáu hôm nay của tôi và những câu hỏi tôi đã hỏi, những người khác dần dần ráp nối ra một manh mối quan trọng. Ngày mùng 5 tháng 8 năm 2030, lễ thất tịch. Hôm nay, tôi sẽ đưa ra một quyết định trọng đại. Nhờ vào nỗ lực của chúng tôi, khu trú ẩn tòa nhà số 2 đã hoàn thành. Năng suất sản xuất đã vượt xa nhu cầu cơ bản của dân số hiện tại. Hiện nay trong bán kính hàng chục km quanh Giang Hải, hầu như không có lương thực. Nên tôi quyết định mở cửa tòa nhà số 3.
Để tiếp nhận người sống sót ở Giang Hải, chúng tôi sẽ chọn ra từ số người này những người phù hợp, đưa vào các vị trí công việc, còn những người không đủ điều kiện gia nhập, tôi sẽ tạm thời quản lý tập trung và cung cấp đảm bảo sinh hoạt cơ bản cho họ. Tại hiện trường lập tức bàn tán xôn xao. Chắc phải nhiều người lắm đây, thật sự cần thiết phải thu nhận hết sao? Mọi người tuy lo lắng, nhưng không ai dám lên tiếng phản đối. Chỉ là tôi lại bị gán thêm một cái nhãn, hốt người thừa. Xin chào mọi người, tôi là bác sĩ tâm lý Tô Vận. Tiếp theo nào bà con, khu trú ẩn sẽ chào đón một lượng lớn người sống sót. Trước khi họ gia nhập, mọi người ở đây cũng từng như họ, nếm đủ cay đắng của sự lạnh nhạt. Vì vậy tính cách của họ có thể sẽ trở nên cực đoan. Những người như vậy cần sự ấm áp, cần được quan tâm. Chỉ khi họ trở lại với trật tự văn minh, tâm lý tiêu cực mới dần tiêu tan. Và khối lượng công việc như vậy, chỉ với 3 bác sĩ tâm lý trong Bộ Y tế, là không thể nào kham nổi. Tôi cần sự giúp đỡ của mọi người. Trước tiên tôi hy vọng mọi người không kỳ thị, thậm chí bắt nạt những người sống sót này. Hãy dùng thái độ thân thiện nhất của chúng ta để bao dung họ, dành cho họ sự quan tâm. Ví dụ như chú Vương bên Bộ Nông nghiệp khi mới đến. Tô Vận dịu dàng kể vài ví dụ cho mọi người nghe. Tất nhiên những người được lấy làm ví dụ đều đã đồng ý trước. Lần tiếp nhận số lượng lớn này, nếu không xử lý tốt mối quan hệ hai bên, sẽ dễ gây ra xung đột không đáng có. Mọi người có thể làm theo yêu cầu của bác sĩ Tô chứ? Lời nói của tôi nhận được tiếng hô vang của tất cả mọi người. Ngài Trần cứ yên tâm, chúng tôi hiểu rõ giới hạn mà. Toàn bộ khu trú ẩn bắt đầu chuyển động. Những người chờ nhận nhiệm vụ bên ngoài khu trú ẩn rất thắc mắc. Tại sao hôm nay lại mở cửa trễ hơn thường lệ? Một tin tức cực kỳ tốt lành truyền đến tai bọn họ. Từ hôm nay, khu trú ẩn sẽ lặp trại tiếp nhận người sống sót. Tất cả mọi người đều có thể nhận quyền cư trú tạm thời trong khu trú ẩn và được hưởng chế độ ăn uống cơ bản. Cảm ơn ngài Trần. Ngài Trần muôn năm. Nhưng ai vào tòa nhà số 3 của khu trú ẩn phải tuân thủ nội quy quản lý bên trong, không được gây rối gây sự. Một khi không tuân thủ quy định, sẽ bị đưa vào danh sách đen và bị trục xuất khỏi khu trú ẩn. Nhân viên đã phổ biến rất nhiều quy định chi tiết. Cùng lúc đó, hơn chục xe của Bộ Vũ trang bắt đầu di chuyển khắp các con phố lớn nhỏ ở Giang Hải, phát thông báo qua loa phát thanh và cứ đi một đoạn lại dừng lại mười mấy phút để đón những người không có phương tiện di chuyển. Không kịp chuyến đầu cũng không sao. Trong 7 ngày tới, nhiệm vụ chủ yếu của Bộ Vũ trang chỉ là việc này thôi. Thành viên chính thức của khu trú ẩn, hôm nay khối lượng công việc vô cùng khổng lồ. Chỉ riêng ngày đầu tiên, đã có hơn 10.000 người đến khu trú ẩn báo danh. Mọi người phối hợp một chút, đừng đứng chắn trước cửa, đi vào nhanh một chút. Sau này còn nhiều thời gian để tham quan. Ai tắm xong rồi thì mang quần áo đi giặt. Nhớ bật chế độ giặt nhanh. Ê cô gái, mặc quần áo vào đi, ngực to cũng không được như thế nhé. Tắm xong rồi thì xếp hàng đến Bộ Y tế kiểm tra sức khỏe. Hôm nay Bộ Y tế cũng bận bù đầu. Đừng vùng vẫy nữa. Trường hợp của anh buộc phải cắt bỏ chi. Đừng lo, ngài Trần đã nói rồi. Dù cơ thể có tàn tật, chúng tôi cũng sẽ tiếp nhận. Dưới sự lãnh đạo của Dung Kiến Văn, ngay từ ngày gia nhập khu trú ẩn, họ đã bắt tay vào xây dựng một bộ quy tắc vận hành và quản lý. So với việc quản lý cả một thành phố trước tận thế, quản lý vài nghìn người ở đây dễ dàng hơn nhiều. Điều tôi quan tâm nhất là phần thưởng hệ thống lúc 0 giờ tối nay. Xem những người này có thể mang lại bao nhiêu tiền hệ thống. Sau khi vượt mốc 10.000 người có được nhân 50, hôm nay nhận được 1.038 tỷ tiền hệ thống. Vui lòng kiểm tra, số dư hiện tại 2.123 tỷ. Tin tốt là chỉ một ngày đã nhận được 1 tỷ. Tin xấu là dù đội ngũ đã vượt 10.000 người, hệ thống vẫn không nhân 5 lần. Xem ra chỉ có thể thành thật phát triển dân số và công nghệ. Lúc tôi đang ngủ, cả khu trú ẩn vẫn hoạt động liên tục. Thành viên chính thức tự động chia làm 3 ca. Ngày thứ hai lại có thêm 6.700 người đến. Ngày thứ ba là hơn 2.300 người. Ngày thứ tư còn lại hơn 1.200 người. Ngày thứ năm thì tụt dốc thẳng xuống chỉ còn 22 người. Trước tận thế, dân số thường trú ở khu vực trung tâm Giang Hải là khoảng 4-5 triệu người. Tháng 3 năm nay, chính quyền đã tổ chức di rời quy mô lớn đến huyện Xích Đạo, đưa đi gần 3 triệu người. Kể từ thời điểm chính phủ rút lui, 1,5 triệu người còn lại ở Giang Hải có thể sống sót đến bây giờ chỉ còn lại 2-3 vạn người thôi. Trịnh Kiệt được phân công đến khu nhà số 3 kiểm tra. Khi tôi xuất hiện, hiện trường bùng nổ với những tiếng reo vui. Nhìn từng sinh mạng mới mẻ, tràn đầy niềm vui. Lúc này tôi mới thực sự nhận ra việc mình làm có ý nghĩa lớn lao thế nào. Tiền bạc quyền lực so với tâm trạng này thì chẳng đáng kể gì. Sau 2 tháng xây dựng, nguồn nước tại khu nhà số 3, cung cấp điện và sưởi ấm đã hoàn thành từ hôm qua. Xin lỗi mọi người đã chờ lâu. Không ngờ câu đầu tiên của tôi
lại là lời giải thích hơi áy náy với mọi người. Trước đây không phải không tiếp nhận họ, mà là khu trú ẩn chưa đủ điều kiện. Nhưng ai lại trách tôi chứ? Nếu không có tôi dựng nhà kính, nếu không có tôi ngày nào cũng biến mất, họ đã không thể sống sót đến giờ. Hiện tại khu trú ẩn đã đạt quy mô dân số cấp xã. Thu nhập hệ thống hàng ngày của tôi là 1,67 tỷ, tổng số dư 8,5 tỷ. Sáng sớm hôm nay, báo cáo đo nhiệt độ của Hạo Triều Dương cho biết, Giang Hải đã xuất hiện nhiệt độ âm 70 độ. Chúng ta cần chính thức cân nhắc việc di cư về phía Nam. Thời gian di cư lý tưởng nhất là trong vòng 1 tháng rưỡi tới, bởi nếu để lâu hơn, khó khăn trong việc di chuyển sẽ tăng lên gấp bội. Ngày mai tôi sẽ công bố quyết định di cư. Mọi người chuẩn bị cho việc di cư về Nam. Để tìm kiếm một tia hy vọng sống sót trong tận thế giá lạnh này, tôi quyết định dẫn hơn 20.000 người sống sót tại khu trú ẩn, di cư tập thể đến huyện Xích Đạo, nơi có khí hậu tốt nhất. Anh Hàn, anh có thể đảm bảo khi đến Xích Đạo, nhiệt độ ở đó đủ cho chúng ta xây dựng một khu trú ẩn đủ lớn và có thể tự cung tự cấp không? Báo cáo phân tích của nhóm khí tượng dự đoán, nhiệt độ hiện tại tại huyện Xích Đạo khoảng từ âm 35 đến âm 40 độ. Giả sử chúng ta mất 1 tháng rưỡi mới đến được điểm lý tưởng, lúc đó, nhiệt độ địa phương sẽ khoảng âm 40 độ trở lên. Các bạn còn nhớ thời tiết âm 40 độ chứ? Lúc đó rất nhiều hoạt động ngoài trời vẫn diễn ra. So với gần âm 70 độ bây giờ thì dễ chịu hơn nhiều. Ngày hôm sau, tôi với hơn 100 tỷ tiền hệ thống, lại hóa thân thành chủ tịch mua sắm Tiểu Trần. Điều đầu tiên cần quan tâm là phương tiện di chuyển. Mỗi chiếc xe của ông Trần cần được lắp thêm nhà vệ sinh, cùng các biện pháp cách nhiệt và giữ ấm, hệ thống bộ đàm trong các khoang xe, hơn 10 hạng mục nâng cấp. Sau khi hoàn thiện thiết kế như vậy, một xe có thể chở được 65 người. Tổng cộng cần 400 chiếc xe lớn như vậy, hơn 1.000 người còn lại lái xe chiến đấu, xe tiếp nhiên liệu, xe y tế, xe kỹ thuật và các loại xe công vụ khác. Tôi nhìn số tiền cần phải chi. Tổng cộng cộng cả chi phí cải tạo hết 10,7 tỷ. Hệ thống tiền mà tôi luôn tự hào có 100 tỷ, vậy mà vẫn thiếu vài tỷ. May mà có hệ thống, mỗi ngày có thể mang về cho tôi 1,7 tỷ. Thật sự mừng vì có hắc, nếu không thì chẳng làm nổi gì. Hiện tại xe chiến đấu bộ binh của Bộ Vũ trang, xe bọc thép bánh lốp cũng cần bổ sung, để đảm bảo an toàn suốt hành trình. Tôi nghĩ nên tăng mỗi loại lên thành 30 chiếc cho chắc. Dù sao cũng phải vượt qua nhiều quốc gia, không biết tình hình bên đó thế nào. Mang theo hàng xịn vẫn hơn. Hiện tại chúng ta có 6 xe chiến đấu bộ binh và 2 xe bọc thép bánh lốp. Tức là cần bổ sung thêm 52 chiếc đúng không? Nhiều phương tiện như vậy. Năng lực của cậu không thành vấn đề. Tôi cũng không thích mấy trò khoe mẽ rồi bị vả mặt. Có hỏa lực mạnh hộ tống, có thể tránh được nhiều phiền phức không đáng có. Hiện tại Bộ Vũ trang có tổng cộng 500 người. Người mới đến cũng phải trang bị đầy đủ. Không vấn đề gì, sau khi Chu Hiền Đức rời đi, thị trưởng Long đã đến. Ngày Trần, hơn 2 vạn người mới đến hiện giờ. Trang phục hoàn toàn không phù hợp để hành quân dài ngày. Chúng ta cần xem xét trang bị chống rét cho toàn bộ mọi người. Được thống kê số đo của tất cả mọi người rồi báo lại cho tôi. Nhiên liệu dọc đường, lương thực, nước uống và các vật tư, ngài định chuẩn bị sẵn rồi vận chuyển theo? Hay là đến các trạm tiếp tế như ngài nói để bổ sung dọc đường? Nếu đi đường mà cái gì cũng hỏi tôi sẽ phát điên mất. Đưa danh sách cho tôi, trước khi xuất phát chuẩn bị đủ cho 1 tuần, sau đó mỗi tuần bổ sung 1 lần. Sau khi nhận được chỉ thị, thị trưởng Long lập tức đi làm việc, hơn 11 tỷ đã chi hết sạch, hơn 2 tỷ của bộ nhân sự chẳng đáng là bao. Ngài Trần, Bộ trưởng Lưu muốn gặp ngài, lại thêm 1 người đến xin tiền nữa. Tiêu Pham, để đảm bảo thiết bị y tế được vận chuyển, Bộ Y tế chúng tôi cũng cần chuẩn bị một số xe, xây dựng bệnh viện di động, thấy thuốc và thiết bị có thể mang đi thì mang. Tất cả cải tạo lên xe hạng nặng lớn hơn, loại xe bánh xích chạy tuyết, cái này tôi sẽ chuẩn bị cho ngài. Xe của Bộ Y tế cùng với lượng thuốc mang theo, tiêu tốn thêm khoảng 250 triệu nữa. Lúc này Hoàng Diệp Tân, ông chủ xưởng sửa chữa trước đây, khuôn mặt hưng phấn đỏ bừng. Vì đây là lần đầu tiên ông chỉ huy nhiều người đến vậy, gần 2 vạn người nghe theo lệnh ông để cải tạo xe cộ. Tất cả các phòng ban đều phải nhường đường cho việc cải tạo của họ. Sau Phùng Vũ Kiện của Tổ Điện lực, Hoàng Diệp Tân cũng bắt đầu nghi ngờ tôi có năng lực phi thường. Dù sao thì trước tận thế, ai lại tích trữ những thứ không tưởng như vậy. Nhưng ông ta cũng thông minh như Phùng Vũ Kiện, làm việc chăm chỉ, chắc chắn, chuyện không nên hỏi thì không hỏi. Ngay ngày đầu tiên đưa ra kế hoạch, 100 tỷ tiền hệ thống của tôi đã bay sạch, mà còn thiếu 20 tỷ nữa, mới đủ đáp ứng nhu cầu của các bộ phận hôm nay. Hôm nay hệ thống nạp về 1.697 tỷ, vui lòng kiểm tra, số dư hiện tại 1.723 tỷ. Nghèo thật, số tiền hệ thống tối nay nhận được còn không đủ chi tiêu cho ngày mai. Vương Mộng mơ màng trong giấc ngủ, bị kéo chân một cách kỳ lạ. Mạnh bạo hơn mọi khi. Tận thế băng hàn đã đến, tôi dẫn dắt hơn 2 vạn người sống sót còn lại ở Giang Hải, bước vào hành trình di cư về phương Nam. Bộ Xây dựng đã dừng việc thi công nơi trú ẩn hiện tại, bắt đầu triển khai quy hoạch nơi trú ẩn mới gấp rút hơn. Chu Hiền Đức hàng ngày dẫn theo Bộ Vũ trang ra ngoài, làm quen với xe tăng, xe chiến đấu bộ binh, xe bọc thép bánh lốp,
xe bánh xích hạng nặng chạy tuyết. Còn phải tuyển chọn người phù hợp để gia nhập bộ vũ trang, tiến hành huấn luyện cường độ cao, dù sao họ cũng sẽ bảo vệ cả. Một đoàn dài hàng chục km, hiện nay vị trí tài xế đã mở rộng lên hơn 900 người. Tân Nguyệt đã trở thành người dẫn đầu của nhóm tài xế. Tổ y tế cũng không chịu thua, lái xe y tế được trang bị đầy đủ, phối hợp với bộ vũ trang ra ngoài diễn tập cấp cứu dã ngoại. Toàn bộ nơi trú ẩn lúc này như đang dồn nén sức mạnh. Một sức mạnh muốn thách thức cả ông trời. Tết Trung thu ngày 12 tháng 9 năm 2030. 100 đầu bếp trong nhà bếp đang chuẩn bị bữa tiệc Trung thu. Bữa tiệc đêm này vừa là tiệc Trung thu, cũng là tiệc chia ly. Ngày mai họ sẽ lên đường xa xôi, rời khỏi nơi trú ẩn Giang Hải, rời khỏi Hoa Hạ, rời khỏi cô độc. Sáng hôm sau, chiếc xe chỉ huy bọc thép đầu tiên rời khỏi nơi trú ẩn, đánh dấu sự khởi đầu chính thức của hành trình di cư về Nam. Ngài Trần, có 122 người không muốn rời đi. Chuyện gì xảy ra vậy? Sau khi biết rõ đầu đuôi sự việc, tôi lập tức đến bên những người không muốn rời đi. Mọi người đang làm gì vậy? Mau thu dọn đồ đạc lên xe cho tôi. Tất cả đều lặng lẽ cúi đầu. Những người này hầu hết đều là người khuyết tật. Ngài Trần, trong chúng tôi có bác sĩ, có người biết bảo trì thiết bị. Hệ thống năng lượng mặt trời vẫn hoạt động. Chúng tôi chỉ cần phần lớn công xưởng, giữ lại nông trại và vài phòng ở, cũng có thể sống sót được. Chúng tôi, đám người vô dụng này, tới nơi đó cũng không thể tham gia bất cứ việc xây dựng nào. Tha ở lại đây canh giữ nơi trú ẩn của mình. Lỡ như một ngày nào đó tận thế chi tiết này kết thúc, khi các anh quay về vẫn còn một mái nhà. Vừa nói xong, người đó quỳ xuống đầu tiên. Tôi đã nói, cho dù các người phải nằm cả đời, tôi cũng nuôi nổi các người trong nơi trú ẩn này. Không ai coi thường các người, tại sao các người lại coi thường chính mình? Còn đứng được ra làm gì? Cho dù phải trói, cũng phải trói hết những người này lên xe cho tôi. Dù thiếu một người, đoàn xe cũng không được xuất phát. Trong số những người khuyết tật này, có cả cựu quan chức cấp cao và tinh anh xã hội. Họ tưởng mình hiểu rõ lòng người, tưởng rằng tôi đến gặp họ chỉ là hình thức, chỉ để diễn cho những người sống sót khác xem. Nhưng giờ nhìn lại không hề có chút giả tạo nào. Ngay cả ngài Trần còn không chê chúng tôi còn làm mình làm mẩy gì nữa. Xin lỗi ngài Trần, chúng tôi đã gây phiền cho ngài rồi. Mọi người mau lên xe đi, từ nay sẽ cống hiến hết sức báo đáp ngài Trần. 9 giờ sáng, chiếc xe cuối cùng rời khỏi khu trú ẩn Giang Hải. Vợ ơi, mau ra đây xem, bọn ngu kia đi hết rồi. Đi sạch thật rồi à? Để tôi xem với. Mang miếng thịt ra đây, tôi vừa ăn vừa xem. Người phụ nữ đưa cho hắn một miếng thịt hầm lớn. Cái chân này là của đàn ông à? Tôi đã nói với bà bao nhiêu lần rồi, ăn phụ nữ trước mà không nghe. Chân đàn ông nhiều lông quá, lại còn lười không nhổ. Ở góc tối của một khu dân cư khác, cũng có một người đàn ông đang nhìn theo bóng xe đi khuất. Bọn người này cuối cùng cũng rời đi rồi. Cả thanh giờ thịt thà đầy đường đều là của tao. Hừ, tất cả đều là của tao hết. Sau khi đoàn xe rời khỏi khu trú ẩn, lập tức có người lái xe vào trú ẩn. Họ mong muốn có thể để lại một số vật tư cho mình. Mì ăn liền chiết rang là tôi phát hiện trước. Buông tay ra, đến giờ này rồi còn phân ai đến trước ai đến sau à? Sức mạnh mới là điều cốt lõi. Được rồi, không cho tao sống thì đều không ai sống được. Những người còn lại đều là bệnh nhân phổ thông, lúc đầu bị từ chối không được vào trú ẩn. Giờ đám người này tập hợp lại với nhau, không ai chịu nhường ai. Chẳng mấy chốc đã có hơn nửa người gục ngã. Khi nhiệt độ đạt đến một mức độ nhất định, chỉ có cái chi ết đang chờ đợi họ. Hơn 20.000 người sống sót bắt đầu hành trình đến Nam Kinh. Mọi người đều mơ ước sẽ xây dựng lại mái nhà khi đến nơi, nhưng không ai biết chuyến hành trình này sẽ là một cơn ác mộng. Câu chuyện thật sự mới chỉ bắt đầu. Một vài chiếc xe của đội tiên phong 3 tiếng trước đã đến Giang Châu. Sau một vòng tuyên truyền, thành phố nhỏ hơn mười mấy vạn dân này chỉ có 21 người theo đoàn lớn. Cảm ơn các bạn. Xin hỏi đội này thuộc cơ quan chính quyền nào? Chỉ huy Giang Châu cũng có trong đội. Hiện là người quản lý nhóm chúng tôi. Nhưng chúng tôi không phải cơ quan chính quyền. Sau đó chiến sĩ đó kể lại câu chuyện của tôi. Đây tất nhiên là kịch bản do phó binh thuộc ban tuyên truyền giao, dùng để tiếp xúc tất cả người được cứu. Thật tuyệt vời. Lúc nào có cơ hội tôi nhất định sẽ. Cảm ơn ngài Trần. Chúng tôi hiện còn khoảng 20 đến 30 cân thực phẩm đã mang theo. Ngài xem để đâu cho hợp. Chiến sĩ đó nhìn qua. Đó là các loại thực phẩm trộn lẫn thành từng cục. Thậm chí có cả vài loại rễ cây không rõ tên. Trông thật không hấp dẫn chút nào. Nhưng chiến sĩ đó không hề coi thường họ. Nếu không gặp tôi, họ còn không có cơ hội ăn những thứ này. Thật biết ơn mọi người. Tạm để ở đây đã. Họ làm xong kiểm tra sức khỏe trên xe y tế, tắm rửa và thay quần áo cơ bản. 3 lần giận dữ. 1 giờ trưa, đến bước chân cuối cùng ở biên giới Trung đến Việt. Chỉ huy đội nhỏ tại trấn Nam Quan lúc này là Từ Lượng.
đang đàm phán với người liên lạc địa phương. Tôi có thể nói chuyện với người phụ trách bên các anh không? Từ lượng qua bộ đàm báo cáo cho tôi. Tôi đồng ý đối thoại với đối phương. Tôi là người chịu trách nhiệm đội này. Có gì cần hỏi không? Chào ngài chỉ huy, cảm ơn ngài đã cứu người trên đường di tản. Không giống những đội làm điều ác khác, chúng tôi còn khá nhiều vật tư. Có thể đổi lấy điều kiện ưu đãi hơn khi gia nhập không? Trước khi vào vùng lửa, đòi hỏi điều kiện tốt hơn cho đội mình cũng hợp lý. Đúng vậy. Nhưng trại lính này do tôi xây dựng. Vì vậy, chỉ tôi mới có quyền quyết định tuyệt đối. Còn lại đều bình đẳng. Bao gồm cả những người giúp tôi quản lý người sống sót. Cũng vậy, đừng nhìn đội chúng tôi bằng con mắt của thời kỳ tận thế. Hãy thay đổi quan điểm. Đối phương nghe xong lời tôi, không biết nói gì. Lần đầu gặp, không thể kiểm chứng. Các anh mạo hiểm để lộ thông tin về vật tư, vẫn chủ động gặp tôi. Chứng tỏ các anh biết rõ, nếu không đi cùng chúng tôi, khi vật tư hết cũng chỉ có chi hết. Vậy các anh không có lựa chọn. Tôi tự tin nói với các anh, dù các anh có nhiều thức ăn đến đâu, với chúng tôi cũng chỉ là muối bỏ biển. Vận chuyển rất phiền phức. Hãy để lại cho những người không muốn đi ở lại. Lời này khiến họ sốc. Đã hơn 9 tháng tận thế, còn dám nói chuyện ngông cuồng thế. Hoặc là điên, hoặc là thực sự có thực lực. Chúng tôi có xe thiết giáp và vũ khí hạng nặng. Nếu muốn giành giật, chúng tôi đã không nói nhiều như vậy. Đối phương nghe xong biết ngay, đây là gặp đúng con tàu lớn. Tàu che của họ còn muốn đàm phán điều kiện. Xin lỗi ngài chỉ huy, tôi nói nhiều rồi, phiền ngài giải thích. Chúng tôi sẽ theo đội ngay. Tương lai hãy xem chúng tôi thể hiện thế nào. Tôi xin chào đón các anh gia nhập trước. Nếu không phải trận chiến này, đó sẽ là trận cuối cùng trước khi ra nước ngoài. Tôi cũng không muốn tỉ mỉ giải thích như vậy. Nếu tôi không thuyết phục được các anh, thì còn phải nhờ ông Trần ra tay. Về sau tôi lại bị mắng rồi. May nhờ có ông Trần. Nếu là người khác gặp các anh mà chần chừ, có thể không thèm bận tâm đến các anh. Thật xin lỗi. Ông Trần vừa nói rồi. Dù sao tận thế, lòng người khó đoán. Ha ha, chỉ đùa thôi. Ông Trần sẽ không trách tôi. Hãy dẫn đường đến nơi trú ẩn của các anh đi. Khi Từ Lượng đến nơi trú ẩn của họ, anh ngạc nhiên mở to mắt, bởi vì thành phố nhỏ này chỉ có vài vạn người. Họ còn sống sót hơn 600 người. Biểu cảm của Từ Lượng trong mắt người đó. Được hiểu là đội tôi không thể chứa nổi nhiều người vậy. Trưởng khu, chúng ta vẫn nên lái xe theo sau. Nhưng dầu xe chúng ta không còn nhiều. Đoàn xe của chúng ta đã chuẩn bị một số xe chống đặc biệt, chính là để chứa những người sống sót như các bạn. Tất cả lên xe đi. Lên hết xe. Ở đây chúng tôi có 35 chiếc xe. Chắc chắn không cần lái đi sao? Sắp tới chúng ta có thể phải vượt qua dãy núi. Xe của các bạn không đủ tốt. Mỗi người chỉ mang theo ít hành lý hoặc không mang cũng được. Chuẩn bị sẵn sàng để rời đi. Ha ha, lúc này Từ Lượng cảm thấy mình rất oai phong. Cuối cùng cũng trải nghiệm cảm giác của một vị cứu tinh trước đây. Một lúc sau, 11 chiếc xe của những người phụ trách gặp mặt đã đến. Chúng tôi có nhiều vật tư như vậy thật sự không mang theo sao? Thời buổi này, ông Trần sao có thể không biết tầm quan trọng của thực phẩm. Những lời ông ấy nói trên bộ đàm không phải khoe khoang. Các bạn cứ yên tâm lên xe đi. Khi phần lớn mọi người đã lên xe, Từ Lượng lại gặp lại cảnh lúc tôi rời khỏi nơi trú ẩn trước kia. Có vài người bị thương không muốn làm gánh nặng, lại khiến Từ Lượng trải nghiệm một lần cảm giác làm người thánh thiện. Mọi người đều phải đi, chúng tôi sẽ không bỏ lại bất kỳ người Hoa nào.